nối nha. Ở đây bây giờ ai còn dùng cái mà cái ổ cứng HDD á, chứ không phải ổ cứng SATA nữa, không phải là cái dây hiện tại bây giờ dây ATA rồi. ATA SATA thì nó còn quen không? Biết nhà quen không? Đó, các bạn nhìn vô nhìn nó giống quen không? Các bạn biết cái nhà đó không? Đó, cái nhà quen là cái nhà hẹp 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 quá hả? Biết hả? Mọi người này biết, có nghĩa biết nè. Nhà quen nó như thế nào? Có nhỏ dần. Trong cái đó là áp dụng theo cái kiểu gì mà mới áp dụng cái kiểu bị quẹt? Nhà bị giải tỏa sao luôn rồi. Một, mình thấy nhà đâu cần bị giải tỏa đâu. Nhà nhỏ hẹp. Hãy biết nhà giấy đó hả? Nhà có chiều đúng rồi, nhà này cái nhà mà chỉ có chiều cao mà nó không có chiều rộng á, không có chiều ngang á, chiều ngang nó ít á, và hay gọi là cái khu mà gọi là cái không có khuôn viên á, thì thường thường ở thành phố Hồ Chí Minh mình muốn có khuôn viên, muốn có chỗ á, thì thường thường là người ta sẽ xây theo kiểu là đi lên lầu, nhưng mà chỉ trong khoảnh đất đó thôi. Và khi các bạn cứ đi lên là các bạn thấy nhìn gì y chang cái hồ quẹt của chúng ta, nó lên cao mà nó nhỏ, nó hẹp. Đấy mới gọi là gì, nhà quẹt. Ở đây mình thấy cũng một số có nhà quẹt đó chứ, nhìn vô cái khu chung cư vậy đó, mà nó nhỏ đó, nó xây lên y chang cái hồ quẹt, chả khác cái gì. Rồi, và cái máy tính của chúng ta là trải qua mấy thế hệ rồi? Trải qua mấy thế hệ? 4 thế hệ, đúng không? Rồi, và ở đây á thì gì, năm 1952 thì máy tính von Neumann được ra đời, và ra đời tại các học viện nghiên cứu tiên tiến của Princeton. Các bạn có biết Princeton không? Nghe đến chưa? Nghe cái Princeton này bao giờ chưa? Hả? Chưa. Nghe chưa? Chưa bao giờ. Chắc chưa? Chắc chưa? Chắc nào? Chắc luôn rồi hả? Chắc không vậy? Thì không? Chưa bao giờ nghe đến chuyện Princeton này luôn á hả? Mình nhớ là mình coi có một bộ phim mà về gì ta, các cái xe, các cái người máy mà bằng xe á, mình nhớ là cái đó là của từ học viện gì Princeton mà ra, đúng không? Cuộc chiến gì á mình không nhớ lắm. Thì các cái xe như là mình thấy có người cầm đầu là gì, container nè, sau đến các xe đua nè, Optimus này, Optimus hay cái gì đó, đó là từ học viện gì, phải Princeton ra không? Hiện tại cũng chưa để ý, chưa coi chưa biết. Chưa coi chưa biết. Có một số bạn chắc cũng coi phim đó rồi. Phải thầy ơi. Phải hả? Ở đó ở đâu ra? Jane Fonda. Jane Fonda, cuộc chiến giữa gì đó, người máy với người hay là cái gì đó, thì nó cũng mình nhớ là hình như nó có liên quan đến cái học viện của Princeton này, và nó nghiên cứu Autobot. Autobots. Rồi, và cái nguyên lý hoạt động của von Neumann đó là trở thành cái mô hình cơ bản của máy tính cho đến ngày hôm nay. Và vào năm 1900, vào những năm 1980 thì hãng IBM đã cho ra đời chiếc máy tính cá nhân đầu tiên, và được sử dụng ở đây là bộ vi xử lý 8 bit 8085, và sử dụng cái chip đó là 8085 của Intel. Nhớ năm 1952 thì máy tính von Neumann ra đời này, và hiện tại giờ là cái thuyết mà von Neumann thì nó trở thành một cái mô hình cơ bản của máy tính cho đến ngày hôm nay. Rồi, và những năm 1980 thì hãng IBM đã cho ra đời cái máy tính cá nhân đầu tiên sử dụng bộ chip đó là xử lý là 8 bit, và sử dụng cái chip đó là 8085 của Intel. Và hiện nay thì trên thị trường máy tính thì có bao nhiêu hãng máy tính nào bạn nào biết nào? Cái IBM này hình như mình nhớ bây giờ là hết rồi, nó không còn sản xuất nữa đó. Thì mình nhớ là gì, các cái máy tính cá nhân bây giờ là gồm có mấy hãng lận, đúng không? Asus nè, rồi gì ta, Dell nè, Bio nè, Bio còn ta, Bio chưa còn, rồi gì nữa, HP. HP giờ HP của Trung Quốc cũng khá. Rồi tiếp tục gì nữa? Lenovo, MacBook, rồi Toshiba, LG, Samsung, Toshiba,
Rồi gì nữa? Dell. Nhiều. Và ở đây thì chắc chắn có nhiều người cũng đã xài rồi đúng không? Và trong đó được gọi là những cái hàng nào được gọi là hàng nội đồng cối đá nào? Hàng nội đồng cối đá nào? Đeo. Đều Đeo với gì? HP. Đeo với HP hồi lâu được gọi là hàng nội đồng cối đá. Vì sao gọi là nội đồng cối đá? Vì nó to nhưng mà nó lại bền, được chưa? Nó to và nó bền, thì nó không giống như là mấy cái hãng khác như là Vaio hoặc là Lenovo hoặc là mấy khác ha. Tại vì là hàng Dell á được gọi là hàng nội đồng cối đá, thì nói tại vì hàng nội đồng cối đá tại vì nó to nhưng mà nó rất chi là bền và gì va đập tốt, nó chịu được cái va đập. Còn mấy cái khác chỉ còn va đập thôi. Một là gì? Ổ cứng sẽ có vấn đề. Hai đó là màn hình sẽ có, cáp màn hình sẽ có vấn đề nha. Nhưng mà còn đối với hàng Dell và hàng HP hồi lâu thì nó gọi là rất chi là bền. Hiện tại bây giờ hàng Dell cũng thế. Các bạn thấy hàng Dell á là nó bây giờ nó có cái nào mỏng, nhỏ và gọn không? Đối với hàng Dell có không? Có cái nào nhỏ gọn không? Các bạn thấy hàng Dell nó thiết kế có cái nào nhỏ gọn không? Như không. có này. Có cái này bây giờ mình mới biết nè. Thì hàng Dell á, mình thấy hầu như là bây giờ nó cứ gỡ cái mà cái ổ DVD đi chăng nữa thì mình vẫn thấy nó to chứ chả thấy nó nhỏ nó gọn đâu ra cả. Rồi xong trong khi đó các cái hãng khác như Asus, Acer, Vaio đồ này kia thì mình thấy nó thiết kế một cách đó là nhỏ gọn và mỏng. Còn mình thấy hàng Dell mình thấy chả thấy mỏng chỗ nào, mình thấy nó vẫn dày là dày. Nó có hai dòng đó thầy. Dòng thứ nhất là dành cho quân sự thì nó nội có đá thiệt, nhưng mà cái dòng dành cho dân sự với thương mại thì nó mỏng, nó khá mỏng. Khá mỏng. Tại vì theo nghiên cứu của mình, theo mình đó thì vì lâu giờ mình đi sổ máy nhiều, mình thấy mỗi lần mà đưa cái hàng Dell tới là mình thấy mình nản luôn. Vừa to, nó to nó với lại nhìn nó thô, nó không có đẹp. Các hàng Dell. Còn hàng HP bây giờ thì SPS mỏng còn các cái hãng khác thì mình thấy càng ngày thì nó cái thiết kế là mỏng, nó gọn, nhìn nó nhỏ, nhìn nó đẹp, mắt hơn. Và trong đó thì thằng Asus là mình thấy nó ra nhiều nhất. Thằng Asus bây giờ nó có cái gì Surface là của thằng nào ta? Surface Book hay là cái gì Book đó, cũng có máy tính đó, nó nhỏ nhỏ gọn giống chai uống chai cuốn sách của mình, cuốn sách của mình đó, cái đó được gọi là cái gì? VivoBook. VivoBook hả? Nó gọi là VivoBook. VivoBook thì mình thấy mấy cái đó thì gì bộ vi xử lý nó cũng là Core i, rồi RAM cũng rất là ok, RAM của nó lên 4 đến 8 GB lận nha. Surface rồi những cái đó thì mình thấy nó nhỏ và nó gọn hơn. Còn không nữa là mình sử dụng một hãng nữa cũng giống như này, máy tính hiện tại bây giờ là gì, các bạn dùng đến máy tính bảng luôn rồi đúng không? Trong máy tính bảng thì nó cũng có gì, cũng cài tất cả các cái hệ điều hành là cũng cài gì, cũng xài hệ điều hành Win 10, cũng cài Office đồ này kia đúng không? Các bạn có thể sử dụng cái gọi là cái mà gì ta, bộ Office thì các bạn có thể trình chiếu đồ này kia được đúng không? Và hầu như là sau từ năm 2016 17 đổ về đây thì hầu như tất cả các máy tính của các bạn Fujitsu này là của thằng Nhật Bản, Fujitsu là của Nhật Bản nè. Nói chung là hàng của Nhật thì rất chi là bền và mình nhớ là từ năm sau 2017 trở về đây thì hầu như là các cái máy tính sau khi ra đời là nó bỏ hết luôn cái ổ đó là ổ DVD, nó chỉ còn có cái ổ của nó chỉ còn có ổ cứng thôi, còn ngoài ra thì nó đi hết, nó gọi là nó lược bỏ và nó tăng cường thêm các cái chỗ mà cắm USB nha. Hồi lâu thì mình đi sửa máy là thường thì cầm theo nguyên một cái hộp đĩa đi, trong đó có đầy đủ từ đĩa boot cho đến đĩa cài Win rồi đến Office còn bây giờ thì gì nó lại tiện và nhẹ hơn, đó là gì, một là dùng ổ cứng di động SSD, hai đó là dùng cái USB rồi sau đó mang đi cài nha.
thấy nó tiện, nó nhẹ mà nó gọn hơn, đúng chưa? Và gì ở mỗi cái máy tính thì có một cái cách mà vô bút khác nhau. Cài máy này thì gì dễ mà, nói chung là mình cũng không giỏi giang gì cho lắm, nhưng mà cài máy đối với mình là chuyện thường. Học máy vi tính thì phải biết cài máy. Ở đây thì nhớ các cái lệnh, mà không nhớ lệnh cũng được, cài thẳng luôn, cài thẳng một repair hay là cài lại mới. Cài lại mới thì bắt buộc phải nhớ lệnh, mà nhớ lệnh ở đây thì nhớ lệnh mai bên MS-DOS, nhớ lệnh format là xóa trắng, format C, format C sqi cs, hoặc là format D sqi, hoặc là format D sqi cs cr. Đó, anh muốn xóa trắng nhưng mà phải biết là nếu như mà cái ổ đĩa của khi cái USB của bạn chạy vô thì nó không được nằm, có thể là ổ D và không được nằm là nó không được là ổ D. Ví dụ các bạn của thường bây giờ các bạn mua máy tính về là ổ của bạn chỉ có 2 ổ thôi, ổ C và ổ D. Nhưng mà khi các bạn bỏ cái USB boot vào thì bắt buộc nó phải là ổ E, thì các bạn mới thực hiện được cái là format C sqi cs. Còn nếu như có ổ D thì các bạn mà nhấn format V sqi cs thì tình cờ vô ly gọi là nó sẽ có một cái bất hợp lý xảy ra. Ở đây đó là gì? Ổ D của bạn là ổ thật, mà bạn quất như vậy thì gì? Vô tình bạn format luôn cả ổ D. Và khi các bạn vô lại thì nó kêu các bạn là sẽ format lại. Lúc mà format thì nếu như ổ D mà không có gì thì không sao, nếu mà ổ D mà nó có cái gì coi như là các bạn gọi là gì, cắn lưỡi ngồi ngậm ngùi luôn tại vì làm cái gì nó cũng là một con dao hai lưỡi hết bên máy vi tính thì được gọi là con dao hai lưỡi hết, được chưa nào? Rồi, và với 70 năm phát triển thì máy tính của chúng ta đã trải qua 4 cái thế hệ. Đầu tiên đó là sử dụng cái đèn điện tử từ năm 43 đến năm 56 nha. Cái thứ hai đó là sử dụng cái nhà đó phải tập tạ, tại vì mỗi lần mà vận chuyển máy tính đi nó nặng lắm. Đúng rồi, hồi màn hình nó giống như trang cái tivi nó lồi ra phía sau nó dùng đèn tia âm cực CRT. Sau đó xài Pentium 3 con gì xài chip gì, Intel bao nhiêu, Intel mấy ghi mấy mê, Intel bao nhiêu mê, giống tivi thùng. Lâu rồi hả? Đó mình cũng xài một cái nữa là mình xài Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4, mình xài 3 đời đầu về là mình xài cái Pentium 2 hàng compact, Pentium 2 quay dầu nặng thì cũng không nói, đến Pentium 3 cũng thế, và rồi đến bên Pentium 4 nữa. Pentium 4 thì nó nhẹ hơn nhiều. Rồi, và ngày nay thì các cái máy tính cá nhân này, các cái máy tính bảng này, các điện thoại thông minh nè, và nó đều có kích thước nó nhỏ gọn và nó cấu hình nó kia là mạnh mẽ, đúng không? Và hiện tại thì các bạn mua Pentium 3700 rồi 3700. Và hiện tại bây giờ là máy tính của các bạn là bao nhiêu nhân? Mấy nhân nào? Máy tính của các bạn bao nhiêu nhân nào? Có ai tháo chip ra coi thử chưa? Có ai tháo cái chip ra coi thử bao nhiêu nhân chưa? Dám chắc ở đây chắc là được đếm, gọi là số người mà tháo ra mà coi chắc đếm được trên đầu ngón tay thôi, dám chắc luôn. Ai tháo ra coi được bao nhiêu nhân chưa? Bao nhiêu nhân? Chưa luôn hả? 4 nhân 8 luôn. Ở đây có người nào 4 nhân 8 luôn nè. 4 nhân rồi, 4 nhân 8 luôn. Cái này vô protein control gì, control Atlas Dell, vô tắt manager, xong kiểm tra. Lúc đầu nếu như các bạn mà vô các bạn kiểm tra chỉ có 4 nhân thôi, không có đến 8 luồng. Khi các bạn tinh chỉnh thì nó mới lên được 8 luồng, còn bình thường nó chỉ có 4 nhân thôi. Và điện thoại các bạn giống như mình nói đến cái điện thoại của các bạn vậy thôi, 16 core 23 Hz, 16 core hả? Ghê vậy hả? Rồi, giống như có máy tính, giống như cái điện thoại của các bạn điện thoại của các bạn hiện tại bây giờ bao nhiêu nhân? Mấy nhân? Loại máy 4 nhân và system kiểm tra, và system luôn cần khỉ như bạn system kiểm tra. Mình cho các bạn kiểm tra đầu tiên, còn cho mình thì nó gọi là đối mình thì mình lần đầu tiên mình cho các bạn kiểm tra của mình là gì thay bao nhiêu nhân. Mình cho các bạn kiểm tra 1 nhân, sau đó mình làm lên 4 nhân vẫn được mà, mình cho các bạn kiểm tra luôn điện thoại của bạn hiện tại bây giờ bao nhiêu nhân, bao nhiêu lõi gì lõi gì nào?
điện thoại thông minh của bạn hiện tại này mình thấy bây giờ là điện thoại của bạn là mình thấy như Oppo, Samsung bên Android với iOS thì bao nhiêu nhân hả? Mấy lỗi nào, lỗi gì hả? Đó 6 nhân, trong đó có Ủa có 6 nhân nữa hả? một lỗi 2 nhân với một lỗi 4 nhân. Mình thấy hầu như các bạn bây giờ cái điện thoại thông minh của các bạn giờ 8 nhân không, chứ làm có thằng nào mà 4 nhân nữa đâu, mình thấy 8 nhân hết rồi. RAM thì khỏi nói, 8 GB RAM, 16 GB RAM là thấp nhất rồi đó. Còn bộ nhớ trong thì nó không khác gì cũng một cái máy vi tính của 256 GB ha, 128 GB, 256 GB, xài vô tư đúng không hả? 6 nhân. Làm cái nào 6 nhân trời? Nó tùy đời máy đó thầy. Cái lỗi tứ có nè, lỗi tứ mình thấy lỗi tứ có lỗi 8 chứ, là có lỗi nào lỗi 6 ta? tức là mình đâu có thấy lỗi nào lỗi 6 đâu. Ví dụ như cái iPhone 10 á, thì nó là có 6 nhân, nó bao gồm là 2 nhân 23% với 4 nhân 70%. Rồi 6 nhân, rồi giờ là 4, 6, 8 nhân. Nhưng mà đối với máy Android hình như mình chỉ thấy là một là 4 nhân, hai là 8 nhân, chứ không có thằng nào 6 nhân hết. Chỉ có iPhone là mới có 4 nhân thôi đúng không? Đúng không? Đúng rồi. Và mình thấy hầu như điện thoại của bạn bây giờ là mình thấy hầu như là gì? Để vô lướt web rất chi là mượt. Mượt ở đây là sau khi các bạn mua về xài cỡ 1 đến 2 năm. Rất kia là mượt, bắt đầu đến năm thứ 3 trở đi ha, cuối năm thứ 2 đầu năm thứ 3 trở đi là bắt đầu nó thành con gì bắt đầu nó thành con gì? Pin hết nhanh hả? Bắt đầu nó thành con gì? Lúc này nó thành con rùa rồi, y chang những máy tính của các bạn vậy thôi ha. Ngay cả các bạn nam đây mình nói luôn, nó là một cái tất cả nói chung thôi, nói chung cho vui thôi nha. Ví dụ như máy tính của các bạn về cũng vậy các bạn mua cái máy tính về cũng vậy, mình thấy là năm thứ nhất, năm thứ hai chạy rất chi là ok, đến năm thứ 3 một phát một là gì? Cứ từ từ là gì? Từ từ mà đi, trong khi đó mình đang vội bằng máy tính cứ từ từ là gì? Trước sau gì nó cũng được ra đi đúng không? Đúng rồi, thì đó là gì? Có hiện tượng con rùa xảy ra. Lý do vì sao con rùa xảy ra ở đây thì thường gặp nhất là ở các bạn nữ là thấy con rùa xảy ra rất là nhanh ví dụ như cái ổ cứng của người ta khoảng là 350 GB. Xin lỗi ở đây cho các bạn nữ, đừng gọi là mình nói ra, đừng gọi là gì thằng biết cái gì thầy chửi ha, nhưng thật ra mình không phải chửi đâu, mình nói cái lỗi của các bạn hay dính thôi nha, chứ mình phải la gì cả. Đó là gì? Cái ổ cứng của người ta là 500 GB. Khi mình mua về là người ta cho mình là 2 ổ, mà 500 GB 2 ổ thì mình cho thẳng luôn, mình lấy thẳng luôn, mình nói thẳng luôn đó là gì? Ổ C 250 GB và ổ D cũng 250 GB, là độ lại cũng 500. Được chưa? Nhưng mà gì? Ổ C là ổ cài thì nó mất là 502 M cho màn hình đối với Win 10 cho các màn hình với cả âm thanh và các cái chương trình để cứu trợ, mất 502 M. Như nào? Nhưng mà gì? Chỉ cần rết là giảm cái tải lượng bộ nhớ là máy nhanh mà, phiên bản Android reset lại ok, không mất dữ liệu. Rồi thì mình thấy các bạn nữ ở đây ổ cứng 250 GB thì xài rất là chi là ok, nhưng mà gì đến năm thứ 2 thôi, xài năm thứ nhất, năm thứ 2 cuối này cái là gì bắt đầu cái máy là gì? Con rùa đã xảy ra, hiện tượng con rùa đã xảy ra rất chi là chậm, đúng không? Và khi mang đến cho mình đó, mình thấy cái ổ C gọi là gì? Full, báo là báo full luôn, full đỏ luôn nha, không thể nào cài thêm bất cứ một cái gì vô nữa. Được à? Đấy, như nào? Mình thấy là gì gọi là cứ full mà tính thôi, đến khi mình muốn cài thêm cái gì vô rất chi là khó. Và khi mình kiểm tra trên đó thì gì? Ôi thôi, không thiếu bất cứ một cái gì trên ổ C, từ tài liệu, từ phim, từ ảnh selfie đầu đến này kia, tất tần tật nằm hết trên ổ C. Còn các bạn nam thì có người thì lưu vào ổ D, có người thì lại quất qua ổ C. Nhưng mà dính một cái các bạn nên nhớ, sau một thời gian các bạn xài thì chắc chắn sẽ có một cái file rác. Khi các bạn bỏ vào cái file rác khi mà các bạn xài một thời gian thì chắc chắn có một số file rác, và số file rác ở đây nó chiếm cái dung lượng bộ nhớ cũng ít dở lắm. Và thứ hai ở đây nữa đó là gì?
mình thấy các bạn là gì, có một cái chương trình được gọi là Windows Update. Các bạn trẻ ở đây là gì, tự nguyện để được lên, tự nguyện để lên luôn, kể cả trên điện thoại thông minh của các bạn cũng phải gọi là tự nguyện, chứ không phải bị ép buộc, gọi là tự nguyện luôn. Thấy cái nào đồ mới lên coi thử như thế nào, lên xong gì cuối cùng không trở về lại được, cứ up lên, cứ một lần up một mớ rác về, cứ một lần up một mớ rác về, và cuối cùng là gì, nó sẽ đầy cái bộ nhớ của các bạn. Đấy, trên cả điện thoại và trên cả máy tính. Đến khi mình kiểm tra nội thì kiểm tra không cần nhiều, mình chỉ kiểm tra một cái phần gọi là phần rác thôi, thì nó lên biết bao nhiêu ghi, lên cả mớ ghi. Rồi mình chưa nói đến chương trình mà Windows Update, mỗi lần Windows Update rồi mình nói thiệt, nào là Net Framework C2 cộng, với một phần nữa đó là cái bản mà update đó, nó chiếm, nó ngốn dung lượng của các bạn cũng ít lắm chứ không có nhiều ha, cũng ít dở lắm ha. Nó là ít nhất phải nửa cái ổ đĩa cứng của các bạn, nửa cái ổ C là của các bạn là ít rồi đó. Nếu không tin thì các bạn cứ thử đi, bạn nào xài Win 10 là các bạn sẽ thấy thôi. Các bạn xài Win 10 nhưng mà cái gì các bạn không tắt cái chế độ update, lúc đầu bạn kiểm tra cái ổ cứng của bạn ví dụ còn trống là 50GB hoặc 60GB, được chưa? Nhưng khi các bạn update về sau, các bạn nhìn cái quá trời và các bạn nhìn kiểm tra lại cái dung lượng ổ cứng của các bạn, xin hứa rằng không còn 50GB trống nữa, mà nó xuống chỉ còn 40 mấy GB, chưa đến 40GB trống, 30GB trống là cao lắm rồi. Các bạn thấy là khi các bạn up về các bạn thấy nó khủng khiếp như thế nào, các cái chương trình nó up về nó khủng khiếp như thế nào, và các bạn cái gì sẽ giật mình cơ quá, mình có làm gì đâu mà sao tự nhiên cái ổ cứng mình càng ngày càng bị mất. Thì ngay cả các bạn cho các bạn lưu qua ổ C cũng thế, lưu qua ổ D luôn, tất cả các tài liệu các bạn đều lưu ổ D, các bạn lưu ổ D luôn. Nhưng mà khi các bạn up về các bạn cũng thấy là dung lượng ổ cứng của bạn chắc chắn sẽ bị mất đi rất là nhiều. Được vậy đây, bữa em up Win 7 lên 10, giờ em lên 10 giờ máy em nó banh luôn. Cấu hình của mấy bạn đó là gì, đọc cấu hình nữa nào, máy gì, cấu hình của mấy bạn là gì nào, nói nghe thử coi. Ra mấy ghi, có coi gì không, coi mấy cái gì 32 GB gì là 32 GB gì ra đây, coi mấy của giá coi i5 mà muốn banh có mấy là thấy trường hợp này là thấy vui rồi. Ra mấy ghi, 4 GB coi i5 thường ra 4 GB, ít khi RAM 2 GB lắm. RAM quý mẹ ơi, RAM 8 GB còn nói gì nữa, nó chạy phà cỡ nào, nó chạy phà cỡ nào, 4 GB rồi 4 GB nó cũng chạy phà luôn. Ổ cứng bao nhiêu GB, ổ cứng bao nhiêu GB, giờ đang hỏi ổ cứng bao nhiêu GB đã. Ổ cứng làm gì có 1 GB, ổ cứng có 1 GB không, ít dữ. Ổ cứng một là 500 GB hoặc là 350 GB. Còn đời mới bây giờ đến 1 TB rồi. RAM 4 GB, RAM đây kêu RAM 4 GB mà RAM 4 GB, coi i5 RAM 4 GB mà chạy như con, mà chạy chậm là rồi xong rồi đó, hiểu luôn rồi đó. Lý do đây cái gì đâu khó. Các bạn có tắt chế độ update đó không? Chắc chắn là không tắt chế độ update rồi, để nguyên chế độ update sang về Trung Quốc phát là gì, thì mà ổ cứng mà không trống thì không đẩy qua được cho RAM và bắt buộc RAM phải chạy, được chưa? Cái thứ hai đó là gì, ở đây mình chưa nói là bạn cài Win 10 bao nhiêu bit nha, mình chưa nói là Win 10 bao nhiêu bit nha. Bạn cài Win 10 bao nhiêu bit, Win 10 bao nhiêu bit, 32 hay là 64, 32 hay là 64 bit đó, 32 là 64 bit. Nói nghe thử coi. Ôi dù 32 bit thì quá phí, bạn xài đây bạn xài quá phí. Đối với 32 bit là gì, dùng cho RAM, những cái RAM nào, những cái máy nào mà đời nó yếu dưới RAM dưới 1 GB, RAM 1 GB, được chưa?
là bạn mới xài cái Win là 32 bit. Còn từ 2 GB RAM cho đến 8 GB RAM là bạn xài ít nhất là 64 bit thì bạn mới xài hết được cái công suất của cây RAM của các bạn. Còn các bạn xài 32 bit làm gì hết được cái RAM 4 GB của bạn đâu. Xin lỗi bạn, chứ bạn xài 32 bit bạn mới xài có 1 GB mấy cho đến 2 GB RAM của bạn thôi. Các bạn còn trong đến 2 GB mấy RAM lận. Cái cùng là 2 GB mấy RAM nó không dùng, cái cùng nó đẩy qua đâu. Nó đẩy qua cái bộ nhớ của các bạn á. Các bạn nên nhớ trên laptop á. Ở đây thì chắc chắn có nhiều người bị dính là khi đi mua này. Bình thường người ta kêu là gì? RAM 4 GB, RAM 5 GB, RAM 4 GB, RAM 8 GB. Nhưng thực chất RAM của bạn nó là RAM ảo. Đầu tiên các bạn vô phải kiểm tra dung lượng bộ nhớ của các bạn còn nhiều hay là ít. Tại vì nếu như dung lượng bộ nhớ của các bạn nhiều thì nó sẽ đẩy qua hết cho RAM. Bây giờ cái dung lượng bộ nhớ của các bạn dư nhiều á, trống nhiều á thì gì? Nó sẽ đẩy qua cho RAM, lúc đó thì nó tăng cái độ. Cái đây là gì? RAM ở đây lúc đó lên gọi là RAM ảo. Nhưng thực chất RAM là RAM ảo. Thực chất RAM của các bạn dù có 4 GB, các bạn nhìn vô thấy 8 GB cho máy chạy ngon đồ này kia, xin hứa rằng các bạn có lấy về đi, chạy vài bữa là đứng ngay à. Yeah. Đây nếu như các bạn nói Core i5 phải mấy cũ đó bạn. Core i5 bây giờ là Core i5 là cũ gì? Cũ mà Core i5 nó vẫn chạy vô tư. Trừ khi nào mà cái chip của bạn nó gọi là gì? Từ khi nào mà gọi là bạn bị gọi là bị lụt đồ thôi. Còn bình thường Core i5 chạy phà phà. Đối với Win 10 chạy vô tư luôn. Máy của mình đây nè, mình nói thì cái RAM 2 GB, Core i3 mình chạy Win 10 64 bit. Bữa mình chơi lên Win 11 mình còn chạy được, nhưng mà nó hơi lát tí thôi. Rồi máy quay sử dụng rồi. Máy quay sử dụng được cũng được, chạy vô tư không sao cả. Máy quay sử dụng mà không biết người đó có thay gì hay không thôi. Nếu thay không đồng bộ thì tự đá nhau, gọi là tự giết nhau đấy. Và cái mà hiện tại mình thấy là các máy tính của các bạn mà các cái điện thoại cá nhân của các bạn hiện tại bây giờ gọi là đỉnh của đỉnh ha. Nhưng mà xài trong một thời gian đó là gì? Xài được một thời gian thì các cái bộ nhớ và các cái bộ nhớ sẽ đi xuống, và lúc đó gì nó sẽ đè nặng lên cho RAM, mà lúc đó RAM nó kéo không nổi chặt ra, sẽ đưa ra xảy ra cái hiện tượng này giật lag ở đây tùy theo cái lỗi, có thể là nặng hay là nhẹ. Và các bạn giật lag ở đây các bạn sẽ có thể tính đo bằng giây, bấm đồng hồ các bạn đo được, được chưa? Đó. Lý do đó là gì? Vì sau quá trình sử dụng thì các file rác nó về rất chi là nhiều, và các bạn gì thường phải xóa bớt các file rác đó đi. Nếu các bạn mà không xóa các file rác là xin hứa ra máy của các bạn càng ngày càng nặng. Và nhất là các bạn nữ ở đây mình cũng khuyên đó là gì? Tất cả các cái dữ liệu phim ảnh đồ này kia làm ơn bỏ hết qua cái ổ đê dùm. Tại vì sao? Mình cài máy nhiều rồi, cho các bạn phụ nữ đây mình cài nhiều lắm rồi, mình cũng gặp một cái trường hợp đó, là gì? Đến là cái ổ đê thì còn trong quang ra, mới sử dụng được có mấy mê mà mấy mê này là mấy mê gì? Chẳng qua là các cái software người ta cài vô thôi, người ta cài vô cái máy để người ta chạy thôi, có bao nhiêu để như nào để y chang như vậy. Còn lại là trời ơi biết bao nhiêu hình, bao ảnh, bao nhiêu đồ đó, trời ơi là trời, quất hết vô cái ổ mà ổ C. Xong hồi nó nặng máy, mình phải kêu là kiểm tra bên ổ C có gì quan trọng không, cóp hết vào ổ D đi. Cũng lay hoay với cái máy, xong rồi kêu dạ em cóp xong rồi. Sau khi có xong mình kiểm tra lại một lần nữa, mình thấy vẫn là ổ D vẫn còn trống, ổ C không biết cóp kiểu gì mà nó đi đâu thì mình không biết. Đi đâu đi, nó vẫn nằm trong ổ C đó thôi. Khi mình tìm được một, nó vẫn nằm trong đó, chả chạy đi đâu cả. Rồi kêu kiểm tra lại lần nữa cho nó kỹ đi, kêu xong rồi em kiểm tra rồi thấy ok. Cuối cùng là gì? Mỗi lần mà cài máy cho phụ nữ là mình phải hẹn người ta ít nhất phải 1 ngày, ít nhất là ngày hôm sau rồi đó, nhất 1 đến 2 ngày mới gọi là mới cho họ lấy được. Tại vì họ lưu tất trên ổ cứng của họ tru cho nó nặng, thì mỗi lần cóp tùy theo là, tại bây giờ cóp là gì, hết bộ nhớ rồi, nó đè trên RAM nó đã yếu rồi, đè chạy muốn gọi là muốn thương cái RAM luôn ha. Dọn rác ở đây thì dọn rác rất là nhiều, có nhiều cái phần mềm dọn rác ha. Đó có nhiều phần mềm dọn rác như thế nào, nhưng lâu thì các bạn cũng phải gì dọn rác. Ở đây trên cái phần cứng của các bạn có dọn rác đó, là vô cái phần ổ C với ổ D, các bạn bấm chuột phải vô, xong rồi chọn property, chọn disk cleanup, sau đó vô chọn tất cả các file trong đó, bắt đầu gì nhấn chữ clear đi để cho nó quét hết đi. Vì từ file rác và từ cái gì, file rác từ cái mà trên mạng về, khi các bạn đọc báo nó cũng có một file rác đi theo này.
Khi các bạn làm trên Word, trên Excel, trên đồ các bạn xây lại nó cũng có một cái file rác nằm trên đó này nhá. Và trong quá trình đó các bạn mà không có dọn rác thường xuyên á, thì xin hứa rằng nó một thời gian nó sẽ nặng như con rùa. Em đang xài laptop mua 10 năm trước vẫn xài tốt, Core i3 250, bộ xử lý 2,3, 23 GB, RAM 2 GB, HDD 500, 64 bit, Win SPS. Đúng rồi. Chạm vào dòng vô tư lên một bút lên là 2.3 GB rồi, còn muốn gì nữa. Mà khi các bạn bút lên là bao nhiêu GB? Cái mà thầy ơi, dạ thầy cho em xin đi tiêm vaccine nha thầy. Đi tiêm vaccine xong đi về học mà. Dạ. Đi. Dạ em cảm ơn thầy. Mỗi tiêm vaccine gì ở Paracel là Sinopharm đó. Dạ em thuốc của anh thầy. Thuốc của anh á, thuốc của anh là thằng Extra. Dạ. Extra là Pfizer. Dạ. Hên xui à? Ra hay Extra cho quốc Pfizer. Dạ. Rồi các bạn nào ở đây, bạn Trần Đức Nghĩa ở đây cho mình hỏi cái mà CPU của bạn là 2.3 GB. Khi bút lên là bao nhiêu GB? 2.3 GB bút lên nó 4 nó nhân đôi lên rồi. Mấy ở đâu ra 4 mấy dữ? Không phải có nghĩa là 2.30 GHz mà 2 lần như vậy á. 2 lần như vậy. Dạ. 2 lần như vậy có nghĩa là cái gì? Khi bạn bút lên của bạn đó là gì? 2.3 GB, 2,3 GB. Thường người ta 2 GB mà bút lên là có thể là 2 GB 1, 2 GB 2, 2 GB 3. Dạ, mà thường nếu như gặp cái RAM, cái CPU của bạn mà 2 GB á, bộ xử lý của CPU mà 2 GB á, khi các bạn bút lên mà nó còn xuống có 188 GB á, là các bạn phải coi lại nè, chắc chắn nó xử lý sẽ chậm hơn nè. Còn nếu như mà khi các bạn bút lên mà trên 2 GB á, 2 GB 1, 2 GB 2 á, trên 2 GB á, là máy các bạn chạy rất ok. Được chưa? Phải dựa theo cái tần số hertz đó mà các bạn sẽ ra được. Đó. Máy chạy của em nhưng mà có điều hơi chậm chút xíu thôi. Win SB S Windows Experience Index đó thầy. hả? Windows Experience XP, hồi xưa người ta gọi là XP á, 5.1 XP á. Win B. Trời ơi, giờ vẫn chơi xài Win B luôn hả? Em vẫn xài Win B nữa. Em vẫn còn đang xài cái máy này tại lâu lắm rồi, 10 năm rồi. Win giờ hiện tại Core i3 của anh, Core i3 RAM 2 GB, bây giờ anh xài lưng Win 10 vẫn được. Dạ em chưa dám cài thầy, tại vì em sợ do là cái đời nó cũ quá rồi đó, cái Asus K344. Trời ơi, đây Core i3 mà anh sợ gì trời? Core i3 đứng ổ cứng 500 GB mà anh ngồi sợ gì nữa? Bây giờ anh xài Win B giờ ai xài nữa? Trời ơi, bước lên Win B luôn. Dạ, bên anh xài Win B đứng cứng ngắc đâu, không xài lên Win nào nữa. Bây giờ Win B nó có một cái là giỡn, có cái là gì? Mỗi lần cài Win B xong rồi phải có cái hardware để cài vô. Còn bây giờ đối với Win 7 mà đổ lên cho đến Win 10 hiện tại bây giờ tự động là nhận, hầu như là tự động nhận driver luôn. Phải có một cái slot mới đẩy nó vô được thầy. Đúng rồi, nó phải có đẩy vô đó. Nhưng mà hiện tại bây giờ còn đối với Win 7, Win 8, Win 10 hiện tại bây giờ nó tự động nhận driver hết rồi. Để vô tự động nhận hết mà. Em chưa có cài lên. Trời ơi, Core i3 của anh đây, em một Core i3 là máy em xài hơn chục năm trời đây, có thấy cái hiện tượng gì xảy ra? Core i3 cũng là Core i3, búp lên được 2 GB, RAM cũng 2 GB, ổ cứng 500, đang xài Win 16 bit chạy mầm, chả giật lag, không giật lag xảy ra. Đó, chạy vô tư nha. Đó thì sau khi mà các bạn chạy một thời gian thì các bạn nên quét rác đi dùng cái phần mềm mà dọn rác, các bạn quét đi. Ví dụ như mình nói trên điện thoại di động của các bạn cũng vậy thôi, mình nói thẳng đó là gì, có bạn thì ổ cứng của cái bộ nhớ của bạn lên đến bộ nhớ trong của bạn là 128 GB, 256 GB đúng không? Vậy thì có khi nào các bạn đi vào kiểm tra cái dung lượng bộ nhớ của các bạn chưa? Có khi nào đi vào kiểm tra dung lượng bộ nhớ của bạn chưa nào? Rồi tí nữa mình sẽ nói đến ví dụ virus này cho. Rồi các bạn đã từng vô coi cái ứng dụng ở trên cái điện thoại của bạn chưa? Vô coi chưa? Kiểm tra bộ nhớ với ứng dụng chưa? Và cuối cùng các bạn thấy đó là gì? Tại sao cái dung lượng của bạn càng ngày nó càng thấp, càng ngày nó càng bị mất càng ngày càng nhiều chứ không phải càng ngày càng ít nữa. Mà ở đây thì gì? Đối với trên điện thoại của các bạn thì chỉ có, nếu như gọi mình nó tính ra là chỉ có khoảng 4 cái là nó chiếm cái bộ nhớ hơi bị nhiều thôi. Bộ nhớ có thể nhiều lúc lên cả ghi cơ.
Rồi Whitby, bộ nhớ đệm. Rồi bộ nhớ đệm ở đây các bạn sẽ nhìn vô là bạn thấy thằng nào là đầu tiên nào trên điện thoại di động của các bạn nào? Các bạn thấy thằng nào chiếm nhiều nhất, chiếm nhiều cái dung lượng nước nào? Nói nghe được rồi. Nào các bạn nam, ở đây các bạn nam biết nhiều à? Vọc máy cũng biết cũng nhiều lắm nè. Liên Quân, rồi Liên Quân chắc chắn rồi, nó sẽ nặng rồi. Khi bình thường các bạn cài phong đã mấy ghi rồi. PUBG, Free Fire, bỏ những cái phần mềm game đó ra ngoài đi, không tính đến phần mềm game đó. Mình chỉ nói những cái ứng dụng đơn giản thôi. Facebook, một người nói đúng nè. Facebook cửa hàng không có gì. Play together, YouTube không. Thứ nhất nó là gì? Facebook là một. Thứ hai là Zalo. Thứ ba ở đây là gì? Ở đây là của các bạn nữ nè, hay chơi TikTok nè. Bạn nhìn vô cái TikTok là nó nằm ở top 3 luôn. Nó là dùng lượng bộ nhớ cũng hơi bị nhiều. Được chưa nào? Có ảnh luôn. Có ảnh luôn hả? Có ảnh ở đây thì chắc chắn có nhiều người xài iPhone. Và các bạn được bao nhiêu ghi trống? Được bao nhiêu ghi trống nào? Được bao nhiêu ghi miễn phí? Free. Được bao nhiêu ghi free nào? Được 5 ghi free. Nhưng mà đối với các bạn nữ 5 ghi như thế này không đủ để lưu. Không đủ để lưu, đúng không? Không đủ để lưu ảnh nè, lưu video đồ này kia, đúng không? Đúng chưa? Bởi vì xài khoảng được thời gian báo hết ghi 100 ghi, xin lỗi các bạn, cho các bạn nữ một ổ cứng 500 ghi không đủ lưu, chứ đừng có nói là 100 ghi. Lưu trên Facebook, Zalo, lưu cho nó làm cái gì? Lỡ nó hack rồi sao? Bắt rồi sao? Lưu trên đám mây phải mua ghi của nó nữa. Mua 1000 ghi á, 1 T luôn á hả? Ôi ôi, 1 T mình nhớ hình như là trên iPhone nó chỉ cho là bao nhiêu? 5 ghi, 10 ghi, 20 ghi mà, đúng ta? Nhưng cái đó là phải mua à. Và các bạn lưu ở đây, các bạn lưu cái gì? Đối với các bạn nói cái gì? Bây giờ mình nói đến hình ảnh thôi nha, video thôi nha. Ở trên cái Google của, ở trên cái Gmail của các bạn á, tại sao các bạn không dùng nó là gì? Google Photo đi. Các bạn không dùng Google Photo đi. Các bạn dùng Google Photo nó cho bạn bao nhiêu ghi trống? Bao nhiêu ghi trống? Bao nhiêu ghi trống nào? Cho đến 15 ghi trống. Tha hồ mà các bạn lưu tài liệu, cho là lưu cái hình ảnh vào đấy. Còn cái dung lượng cái gì trên iCloud của các bạn chỉ có 5 ghi trống thôi. 5 ghi trống đó có để các bạn cài cái gì đâu. Cái 5 ghi trống đó các bạn thấy các bạn làm được cái gì không? Tắt luôn bộ nhớ iCloud đó đi. Đừng có lưu ảnh trên iCloud đó làm gì. Các bạn lưu ảnh trên iCloud đó một thời gian là ở đây các bạn cuối cùng các bạn không làm được cái gì nó cả. Tắt cái bộ nhớ trên iCloud luôn đi, bỏ đi. Các bạn dùng giống bộ nhớ máy của các bạn á. Tại theo cái gì sao? Ở đây có nhiều người cái ủa thầy ơi, ổ cứng quen lên một em xài thằng iPhone 7 lớp, 8 lớp, bộ nhớ là 128 GB mà tại sao mà em nhanh giờ nó báo là full, trong khi đó mình kiểm tra trời là trời. Kiểm tra cái mình cùng kiểm tra cuối cùng là gì? Bị full trên nào? Full trên iCloud. iCloud nó cho có 5 GB trống à, quất sạch trong iCloud luôn. Cuối cùng đó là gì? Khi mua về cái không tắt cái chế độ đó là gì? Sao lưu. Bắt đầu cứ hẹn cái như là cứ bật lên là nó sao lưu, cứ bật lên nó sao lưu, một hồi là các bạn sao lưu nó lên thì mình nhìn thấy mấy ghi. Thứ nhất tắt bộ sao lưu, thứ hai tắt luôn cái lưu ảnh ở trên iCloud đi, mình lưu trên, nếu các bạn dùng 3G 4G hoặc wifi và cái chỗ nào có internet các bạn sẽ lấy từ đó các bạn lấy về, được chưa? Nó đâu có mất đi đâu, nó vẫn nằm trên Google Drive, trừ khi nào các bạn xóa trên Drive đó đi thôi thì nó mới mất, chứ còn ngoài đó không bao giờ nó mất được. Đấy, nhờ bác Google nhờ bác Drive, nhờ bác Gmail bác giữ dùng cho 15 GB chống lần. Đúng rồi, cái bộ nhớ của MacBook nó hơi bị hạn chế, có 8 GB, 16 GB thôi, nó chỉ là hạn chế. Cần gì mail.edu. Cái Gmail của các bạn là bình thường, cái mail Yahoo, cái mail Gmail của các bạn đó, các bạn vô cái chữ ảnh mà nó có hình cái cây mà cái quạt trong trống á, nhấp vào đó rồi các bạn đồng bộ với lại gì
các bạn đồng bộ với lại cái iPhone của các bạn á, email của bạn đó, nhấp vô. Trời ơi, các bạn download phần mềm vô trên CH Play thì vô cái Google Photo. Còn trên CH Play, trên cái App Store các bạn cũng download cái Google Photo về. Sau đó các bạn gì? Sau đó là các bạn chỉ đăng nhập vào Gmail của các bạn, rồi sau đó là gì? Những cái ảnh, những cái đồ các bạn tải hết lên đó đi. Rồi sau đó các bạn xóa đi ở trong cái điện thoại của các bạn đi. Các bạn đừng nghĩ là các bạn xóa trong điện thoại là các bạn sẽ mất, nhưng mà thực ra không có mất ha, mà nó nằm trên Google Drive, nó nằm trên Google Drive hết. Đây nằm trên đó rồi sao xóa nó mất đó. Hả? Ý là mình tải lên Google Photo rồi sau mình muốn xóa mà nó không có mất. Rồi bây giờ nó thì nếu như các bạn xóa ở điện thoại của các bạn thì nó vẫn nằm trên Google Photo đó. Khi Ý cái nào bạn xóa, cần lấy về thì xóa. bạn chỉ nhấp vào đó, các bạn xóa đi thôi. Ý là muốn xóa trên Google luôn á. Đúng rồi, phải xóa trên Google. Nếu như các bạn không thích ảnh đó thì các bạn lên Google các bạn xóa thì nó mới mất đi thôi, còn không là nó còn giữ im cho các bạn. Bao nhiêu năm nó vẫn giữ đấy. Còn ta. Xóa được, vào Google Photo các bạn xóa được hết. Ai nói xóa không được? Ý là xóa rồi khi nó cứ hiện lên lại à, đăng nhập máy khác vô lại, vô Gmail vô mail lại rồi vô Google Photo nó cũng hiện lên lại à. Nó có hiện, nhưng mà cái tấm ảnh của các bạn đã xóa đâu. Các bạn còn vô cái thùng rác ở bên Google Photo các bạn xóa đi chứ gì. Các bạn xóa, các bạn để trong thùng rác Google Photo thì các bạn qua bất cứ cái máy nào, qua bất cứ cái tài khoản nào, các bạn nó vẫn còn dính ở đó. Đây mình chơi mình biết, mình đã xóa coi như là khi mình xóa trên mạng, các nên nhớ là khi xóa trên Google Photo, sau đó các bạn vô cái thùng rác các bạn xóa tiếp đi, vào cái chữ thùng rác các bạn xóa tiếp đi thì nó sẽ mất hẳn luôn. Cho dù các bạn có đi cỡ nào, muôn chỗ nào cho nữa thì nó cũng không hiện nó lên nữa đâu. Được chưa? Dạ. Cứ làm thử đi như nào đó. Ở đây các bạn xài điện thoại là xài laptop nhiều, nhưng mà gì cuối cùng là gì ạ? Thứ nhất là không dám bọc. Thứ hai á, là thấy trên mạng nó nói cái gì hay là quất vô, nhưng mà rồi là gì, trước khi muốn gọi là cài cái đó vô là phải tìm hiểu cho nó kỹ cái đã, coi những cái dòng bình luận ở dưới của người ta đã, coi thử là những người nào đã xài rồi và xài nó như thế nào, rồi hẳn cân nhắc mà dùng. Bên đây mình thấy có nhiều người đó hồi vui. Đó là gì? Theo thầy thì khi nào dân mới được xài gì? Máy tính lượng tử hả? Cái này chưa biết rồi, chịu. Cái này anh Hương nói như thế là quá cha đánh đố rồi đó nha. Rồi khi các bạn mà muốn sửa được cái máy á, thì như là các bạn xài cái phần mềm, bất cứ một cái phần mềm nào thì gì, các bạn phải tìm hiểu cho kỹ cái phần mềm đó và các bạn coi các bạn có nên cài hay là không nha. Tại vì bạn nên nhớ là ở trên mạng á, là nó nói khi nào nói cũng không phải là 100% các bạn làm được đâu nha. Ngay có một người công nghệ thông tin như mình đây mà lên trên mạng mình thấy nhiều lần, mình thử cũng thử thôi, nhưng mà gì không bao giờ được nha. Số lần được rất là ít chứ không nhiều. Auto comment được, auto comment thì được. Cái phần này auto comment mình chạy vô tư. Cái này giống như trên Facebook tự có một phần mềm tự auto, gọi là phần mềm auto, tự like tự comment được. Trên Facebook có phần mềm đó, phần mềm gọi là phần mềm chạy quảng cáo đó, để gì thu hút tăng cái lượt like lên, có hết. Ở trên mạng cái gì nào cũng có hết á, không thiếu. Rồi bây giờ mình mới nói đến cái chương trình đó là gì? Khi xóa là toàn là virus. Bây giờ mình mới nói đến virus ở đây, những các bạn nào xài những chương trình virus gì virus gì nào? BKB. Sao mấy em càng dọn rác mà rác càng nhiều vậy thầy? Ôi rồi, bây giờ ai còn xài BKB nữa em? CC Cleaner. CC Cleaner là một cái phần mềm dọn rác thôi. Dọn rác ở đây là dọn rác ở đâu? Dọn rác gì? Một cái thùng rác của các bạn. Hai là dọn rác ở trên gì? Trên đâu? Trên mạng á, hay gọi là cookie á, cookie trên mạng của các bạn á, các bạn vô á, nó chỉ dọn rác ở bên trên đó thôi. Em xài bạn nào xài cái dịch virus là gì? Hiện tại giờ chọn chơi BKB nữa. Em xài Đinh Văn Hải cho mình hỏi bạn xài BKB thấy nó có hiệu quả không? Có hiệu quả không nào? Nói mình nghe được nào.
có hiệu quả không? Có hiệu quả không nào? BKV hồi xưa nó hiệu quả có phần nào thôi thầy? Em xài Node Cleaner và ở trên điện thoại di động đúng không? Node Cleaner này ở trên điện thoại di động đúng chưa nào? Hả? Biết ngay. Xin hứa các bạn rằng những cái phần mềm á, mà ở trên mạng á, nếu như các bạn bỏ tiền mua nha, nếu như các bạn bỏ tiền mua thì mình mới gọi là dám là ok. Chứ còn nếu như các bạn download về các bạn xài, xin hứa rằng không có đâu, nó không có gì, nó kêu là nó xóa, nó báo xóa như vậy thôi, ngày hôm sau các bạn mở lên nó vẫn y chang như thế, bao nhiêu ghi là vẫn nằm bấy nhiêu ghi như vậy. Rồi để mình tí các bạn ha, xin lỗi các bạn. Rồi các bạn mình sử dụng CC Cleaner á, thì đối thiện nó đối với cái máy của di động á, xin hứa rằng các bạn càng quét thì ngày hôm sau các bạn có quét bao nhiêu đi chăng nữa, các bạn quét đi quét lại nó cũng chừng đó cái, nhưng mà chừng đó là báo gì báo ảo á, sau nó còn lên nữa các bạn nên nhớ là như vậy. Khi nào các bạn mua các bản quyền á, để chữ Pro mà các bạn mua các bản quyền á, thì mình còn đồng ý với các bạn đó là nó gì rất là chuẩn. Chứ còn các bạn mà download trên mạng ra về đừng có tin. Trời ơi, mình đã nói rồi, trước khi download về là các bạn phải coi như thế nào các bạn download về xong các bạn xài đó thì nó kêu là giờ nó quét cái chừng đã trống, nhưng mà kiểm tra lại bên cái ghi của bạn chả tốn ghi nào nó vẫn đầy lên ở đây. Được không? Bây giờ mình mới quay lại cái thằng mà BKV này ha. Nếu như mọi người xài BKV kể cả các bạn mua bản quyền thì xin hứa rằng đây là bác sĩ của Việt Nam phát hiện được bệnh, nhưng mà gì, thuốc không có hiệu quả, virus lần bố thuốc rồi. Nếu như mà gọi là thuốc mà có hiệu quả ở đây chỉ có hiệu quả với con virus đó là Triosan.edu thôi. Còn với BKV-D32 hoặc là SVGOT thì xin hứa rằng BKV không ăn nhầm gì cả, là muỗi. BKV chỉ diệt được virus nội thôi, mà trong đó chỉ có được con Triosan. Và Triosan khi các bạn thấy mà nó bị nhiễm virus này, Triosan này thì rất là dễ. Đó là mà các bạn nhìn con chuột với cái đồng hồ cát, hai cái đó khi nào đi song song với nhau và nó không mất được cái đồng hồ cát, mà khi nào cái đồng hồ cát nó cũng xảy ra cả đó, thì các bạn có thể dùng BKV các bạn gì được. Chứ còn ngoài ra BKV không làm được cái gì cả. Phát hiện ra đó nhưng mà cũng gì, đưa thuốc không đúng. Các bạn thấy ví dụ nếu như bạn nào mà bạn xài bạn xin nãy ở trên đây bạn xài đó là gì nào, bạn gì đây, Đinh Văn Hải nè, các bạn Đinh Văn Hải bạn xài bạn thấy đâu không, dùng nó phát hiện ra 4 con virus, nó kêu đã cho thuốc và đã diệt 4 con. Ngày hôm sau các bạn mở máy lên các bạn quét nó cứ nói là phát hiện 4 con và đã diệt 4 con không? Khi các bạn quét nó có hiện ra không? Nó có hiện ra là gì, phát hiện 4 con, phát hiện 4 virus, và sau đó các bạn cho thuốc, sau đó đã cho thuốc và đã diệt được virus. Có không? Có. Có không? Xin hứa các bạn nào không có mới lạ đó. Mình không có thích, mình không có chơi cái thằng BKV này, kể cả bản quyền, kể cả BK Pro luôn các bạn, mình không bao giờ mình chơi. Avast còn được, Avast còn được một tí. Avast ở đây các bạn có thể bẻ được rack mà các bạn sẽ xài được trong vòng 365 ngày, xài được 1 năm. Mình thì mình hiện tại thì mình đang xài thằng Kaspersky, mình xài Kaspersky bản quyền, xài nói chung là xài trong vòng được 5, hết mình mua tiếp đó. Trời ơi, GB disk bản 6.5
Nói chung thì chương trình diệt virus là nhiều AVG, Avast, Avira, Kaspersky thì mỗi thằng đó đều có một cái ưu điểm khác nhau. Nhưng mà gì ứng dụng dọn rác có sẵn ở trong máy. Ứng dụng dọn rác có sẵn ở trong máy, ok, thằng này nó lấy lại được cái dung lượng bộ nhớ cho các bạn cũng khá là gì. Thứ hai nữa là qua lâu lâu khoảng 3 đến 6 tháng thì các bạn nhớ sắp xếp lại ổ điểm một tí, sắp xếp lại. Walking alone, streets are empty. Ví dụ như trên Facebook hoặc là trên gì nó vẫn dính virus về là bình thường. Ngay cả mình đây, mình không phải nói láo, nhưng mình hồi lâu mình biết được một cái chương trình virus, mình thả vào máy người khác, chỉ cần truy cập theo cái đường link đó thôi, vô cái báo đó thôi là dính nguyên con virus trong máy rồi. Nhưng mà virus của mình thì các bạn có thể dùng BKB các bạn diệt được. Đấy, bây giờ các bạn truy cập vô đường nào dính đó, đó. Virus về theo virus hàng ngày, virus nó theo đường mạng nó về là khỏi nói nhá. Nhưng mà gì, khi các bạn mà dùng các chương trình diệt virus như BKV rồi Vinedifer, Avast, AVG, Avira thì những khi nào mà nó hiện lên cái chữ mà svgot.exe thì cái đó các bạn phải coi lại nha. Tại vì svgot.exe này là cái file khởi động của Windows. Nếu như các bạn gì lỡ vô tình mà xóa cái đó đi thì xin hứa rằng nó vẫn hiện lên cái chữ welcome, nhưng mà gì nó không vô được máy, và lúc đó các bạn phải gì sử dụng lúc đó các bạn sẽ thấy một màn hình đen thui. Nhưng mà cái gì khi các bạn di chuyển con chuột thì bạn thấy con chuột di chuyển trên màn hình đen đó, và lúc đó thì các bạn sẽ phải dùng đến cái file đó là gì explorer.exe. Các bạn nhấn enter thì các bạn sẽ vô được win đó. Còn không thì gì thôi, tốt nhất cài lại cho nó nhanh đó. Cho nên là gì khi mà các bạn mà thấy mà cái gì virus đó là svgot.exe thì nhớ nếu như nó nằm ở ổ D thì các bạn diệt được. Còn nếu như mà nó nằm bên ổ C mà vô ổ bên mà các bạn nhìn thấy cái ổ cứng đó là gì admin, user, system 32, Windows system 32 thì thôi, tốt nhất đừng xóa cái phần đó, phải xóa cái phần khác đi. Và nếu như các bạn xóa cái phần đó đi thì xin nữa rằng các bạn sẽ được cài win mới nha. Đấy, được cài lại win, cái đó là cảnh báo trước nha. Rồi bây giờ chúng ta nghỉ giải lao một tí rồi chúng ta vô tiếp. Nãy giờ mình đang nói đến nửa chừng như là recording stopped. Hầu như là chưa đi vào hết đúng không? Vào hết chưa? Cái này thì mình chỉ kiểm tra sau ha. Rồi giờ các bạn nghỉ giải lao một tí đi, đến 3 giờ chúng ta dồn lại ha. Không trúng máy tính à. Sau khi học cái phần này xong thì mở cái máy ra coi thử nha, cái giống như vậy không nha. Yeah. Đầu tiên là chúng ta nó sẽ nói đến cái chức năng của máy tính, thứ hai là các nguyên lý hoạt động của một máy tính, và thứ ba là sơ đồ cấu trúc của một máy tính ha. Recording in progress. Đầu tiên đó là chúng ta nói đến chức năng của máy tính ha. Thì chức năng của máy tính sẽ làm gì nào? Theo các bạn nó sẽ làm gì nào? Nói nghe thử coi. Nghe nhìn chức năng của máy tính sẽ làm gì nào? Chức năng của một máy tính nó nghe thế nào? Đó là gì? Lưu trữ thông tin một. Có gì nữa không? Xử lý dữ liệu và cung cấp thông tin. Rồi xử lý dữ liệu, làm các phép tính. Rồi rồi về cái chức năng của một cái máy tính này như sau. Thì đầu tiên đó là gì? Nhận cái thông tin vào trước đã nhớ. Khi các bạn muốn xử lý được các thông tin thì các bạn phải có cái thông tin, các bạn nhận thông tin đúng không ạ? Thì đây các bạn sẽ nhận cái thông tin vào, hay gọi là input, từ cái người sử dụng thông qua cái thiết bị vào. Thứ hai, sau khi nhận được thông tin thì các bạn sẽ làm gì? Đó là xử lý cái thông tin đã nhận theo cái giải lệnh nhớ sẵn ở bên trong. Cái thứ ba đó là gì? Sau khi xử lý được thông tin rồi thì các bạn sẽ gì? Đưa cái thông tin sau khi xử lý, gọi là các thiết bị đối với các thiết bị ra, hay gọi là output, tới người sử dụng thông qua các thiết bị ra như là màn hình hoặc là máy in. Thiết bị vào đây đó là con chuột hoặc là bàn phím. Rồi và cuối cùng đó là gì? Sau khi đã đưa thông tin ra ngoài thì nó gì? Nó sẽ lưu trữ cái thông tin số hóa này. Được chưa?
chúng ta có 4 cái chức năng chính của máy tính, đó là như vậy. Đó là đầu tiên nhận thông tin, thứ hai xử lý thông tin, thứ ba đưa thông tin sau khi xử lý hay gọi là xuất cái thông tin ra, thứ tư đó là lưu trữ thông tin. Đó là một chức năng của một máy tính. Đây, đầu tiên đó là gì? Khi các bạn đưa các thiết bị vào như con chuột và bàn phím, khi các bạn gõ ký tự hoặc là các bạn soạn thảo một cái văn bản, được chưa nào? Thì gì? Nó sẽ đi vào đâu? Từ CPU nó sẽ xử lý, nó đi qua RAM và đi ra các bus xử lý, sau đó gì? Nó sẽ xuất ra các màn hình và máy in. Rồi bây giờ chúng ta nói đến các cái khối chức năng của máy tính. Đầu tiên là bộ vi xử lý trung tâm CPU, thứ hai đó là bộ nhớ, thứ ba đó là hệ thống bảo ra. Đầu tiên chúng ta nói đơn vị xử lý trung tâm CPU. Rồi thì bộ vi xử lý trung tâm của CPU sẽ làm việc gì nào? Sẽ làm gì nào? Sẽ làm gì nào? Đơn vị xử lý trung tâm CPU, Control Unit, nói nghe được nào? Nó sẽ làm gì? Theo các bạn sẽ làm gì? Điều khiển hoạt động của máy. Rồi, và CPU được coi là gì? Cái bộ não của máy tính, đúng không? Nha. Thì đây, CPU được ví như là cái bộ não của máy tính, và CPU ở đây nó có hai chức năng chính, đó là chức năng gì? Theo các bạn, có hai chức năng chính, đó là chức năng gì? Chức năng gì nào? Lưu trữ dữ liệu. Một. Thứ hai, lưu trữ. Nhận, xử lý và lưu trữ. Rồi, hai cái chức năng chính của CPU đó là đầu tiên là phải điều khiển hoạt động của máy tính, cái đó là bộ não nó phải điều khiển á, đúng chưa? Nó điều khiển nguyên cái máy, đúng không nào? Điều khiển các chương trình. Rồi sau khi điều khiển các chương trình thì tiếp tục đến đó là gì? Đó là chức năng thứ nhất. Chức năng thứ hai của nó là gì? Nó sẽ thực hiện các phép tính toán. Bây giờ số học, logic, ALU, CU. Tiếp theo, và CPU có 3 bộ phận chính như sau, đó là gì? Đây các bạn, đó là gì nào? Có 3 cái bộ phận chính. Đó là gì nào? Đầu tiên có 3 bộ phận chính, đó là gì? Liên quan đến cái chức năng chính của nó sẽ có 3 cái bộ phận chính. Nó sẽ xử lý cái gì nào? Sẽ xử lý những cái gì nào? Nói nghe thử coi. Xử lý những cái gì nào? Nói nghe thử coi nào. Nó sẽ xử lý những cái gì nào? Đây các bạn, nó sẽ xử lý những cái gì nào? Nói nghe thử coi. Đầu tiên nó sẽ thực hiện những cái phép gì? Thực hiện những cái phép gì? Gồm 3 cái bộ phận chính này thôi. Đó là gì nào? Nói nghe thử coi. Đó là gì? Gì nào? Gì? Nào, coi thử nào. Rồi, một, tính toán, ok. Thứ hai là gì? Sau khi tính toán là tính gì nào? Tính toán ở đây là kiểu số học, kiểu logic. Rồi, cái bộ phận thứ hai. Xử lý đúng này. Thầy. Xử lý hả? Sao? Kiểm soát đó thầy. Kiểm soát thông tin. Gần đúng. Gì nữa? Rồi gì nữa? Gì nữa? Gì nữa nào? Gì nữa nào? Lưu trữ. Rồi. Xử lý, tính toán, lưu trữ. Rồi sau khi lưu trữ xong sẽ làm gì? Sau khi lưu trữ xong sẽ làm gì nào? Sau khi lưu trữ xong sẽ làm gì nào? Nó xuất chứ này. Xuất dữ liệu hả? Rồi, coi thử đúng không ha? Đầu tiên, đó là bộ phận chính đầu tiên, đó là các đơn vị tính toán số học và logic, hay gọi là ALU, Arithmetic Logic Unit. Cái thứ hai đó là gì? Đơn vị điều khiển, hay gọi là CPU, Control Unit. Giống như trong máy tính của các bạn là bộ điều khiển ở đây, đó là gì? Control gì? Bảng điều khiển của các bạn á, các bạn hay dùng để các bạn điều khiển, đó là gì? Control gì? Control gì? Control
Bạn nghe nói control gì nào? Hả? Hay nghe nói đến control gì? Control panel. Sẽ là control C. Cái này có phải bên cái mà soạn thảo văn bản đó, một control C. Đơn vị điều khiển ở trong máy tính của bạn á, các bạn thấy trong control panel của bạn đó có phải là bạn điều khiển không? Điều khiển tất cả các hoạt động của một máy tính, đúng chưa nào? Gồm có đó là gì? Từ màn hình cho đến âm thanh, cho đến là bức tường lửa, gỡ bỏ tất cả, được chưa? Antalas F4 là đóng hết rồi, là đóng. Đối với đây là cái tổ hợp phím nóng, dùng trong các cái khi mà bị mất chuột. Antalas F4 đóng file. Ngoài ra nếu như mà trong Win đó, Antalas 4 là gì? Tắt. Nhưng mà gì phải qua một khâu nữa là bạn phải chọn, đó là Rita hoặc là shutdown. Nếu mà tổ hợp phím nóng thì nhiều lắm. Windows R nè, Windows Y nè, Windows E nè, có nhiều lắm, không phải ít đâu. Các bạn nào mà nhớ hết được cái tổ hợp phím nóng gọi là tài đó. Tiếp theo và cuối cùng đó là gì? Tập lệnh các cái thanh ghi, hay gọi là register. Thì các cái thanh ghi ở đây thì chắc chắn các bạn sẽ thấy là register ở đây được gọi là register giống như là một cái chìa khóa này, các bạn bẻ khóa này. Ví dụ như khi các bạn xài Win hoặc là xài Office, trong một cái trường hợp đó là gì? Thường khi các bạn cài Win, Win của các bạn hiện tại bây giờ Win là Win lậu chứ không có Win nào là gọi là Win bản quyền cả. Được chưa? Thì các bạn nó sẽ cho các bạn xài trong vòng đó là 30 ngày. Và sau khi 30 ngày đó thì màn hình nó sẽ tối đen. Và các bạn có cài gì lên đi chăng nữa, các bạn chỉ cần refresh lại thôi là màn hình của bạn đen thui ngay. Được chưa? Đó. Cái thứ hai đó là gì? Cái bộ Office cũng vậy. Khi các bạn mà không bẻ khóa có mặt ti hay là không bẻ được register thì các bạn cũng xài được trong vòng 30 ngày. Và sau khi mà hết cái 30 ngày cái bản quyền này thì nói cho bạn xài thử là 30 ngày bản quyền thôi. Và khi hết 30 ngày này nếu như các bạn không mua, không gia hạn thêm thì những cái chức năng ở trong cái Word, trong Excel, trong Point thì chắc chắn các bạn sẽ không sử dụng được tất cả, không sử dụng được. Thì thế nào? Nó sẽ mờ đi và các bạn không sử dụng được. Nếu các bạn muốn sử dụng được thì các bạn phải gì? Phải bẻ được cái register này thì các bạn mới dùng được. Thấy chưa? Thì có nghĩa là gì? Sau khi các bạn cài Win, cài Office xong xuôi hết đi rồi các bạn bẻ luôn làm cho nó dễ. Thì các bạn sử dụng cái phần mềm thì có hai cách. Một là các bạn lên trên mạng, các bạn là gì? Ghi là gì? Crack Office hoặc là Crack Windows nha. Còn mình thì mình hay dùng cái đó là gì? Mình bẻ theo cái mà command CMD. Đấy, mình bẻ theo CMD thì là gì? Bẻ theo đốt thì các bạn xài thoải mái hơn và ít khi bị gọi là hiện tượng mà bị nhả crack. Và ở đây thì mình nói chung là gọi là nói chung thôi nha. Thì có một số bạn đó là gì ạ? Sau khi đã gọi là mua máy về, người ta là bẻ crack cho các bạn hết rồi, đúng chưa? Hầu như là các bạn sẽ được những người cài máy người ta sẽ bẻ hết crack cho các bạn. Nhưng mà gì? Xài trong một thời gian khoảng cỡ 3 tháng. Thế như là khoảng cỡ 3 tháng thôi là các bạn thấy là gì? Cái Win của các bạn tự động nó nhả crack, đúng không? Tự động nó nhả crack, đúng không nào? Các bạn thấy rồi, các bạn thấy là một cái màn hình phía dưới này là gì? Active Windows. Nó kêu các bạn là gì? Phải Active Windows để các bạn mới xài tiếp. Và cái màn hình của bạn nó cũng tối đen thui. Và cũng có thể nhìn có một số máy thì lại để cái logo, sau đó là có cái chữ Active Windows phía dưới. Có không? Các bạn được xảy ra trường hợp này chưa? Các bạn xảy ra trường hợp này không? Chắc chắn một số bạn sẽ có xảy ra trường hợp này. Để như auto update nó mới bị rồi lúc này. Auto update đó là gì? Tắt auto update đi chứ auto update đó là về làm gì? Để tự động nó up về, một lần up về sau nó quăng cho anh mở rác à? Thì đúng rồi đó, cho nên là để auto update thì nó mới bị mở crack. Không phải để auto update nó mở rác đâu. Cái này là do là một số vì là gì? Trong quá trình 180 ngày ở đây có một số là nó sẽ dùng theo cái kiểu là gia hạn, theo kiểu gia hạn hết 180 ngày rồi sau nó sẽ nó sẽ lặp lại một cái vòng nữa là 180 ngày nữa, nhưng 180 ngày đó bắt buộc anh phải bẻ rác đi, anh phải crack nó thêm lần nữa thì nó mới cho anh xài tiếp tục, còn không thì nó sẽ có một số cái nó sẽ bị gì? Tự động nhả hết cái rác của anh ra. Ví dụ cả bên Office cũng như là bên
Windows. Còn đối với Windows Update thì em nói thiệt với anh chứ anh có thể cài đặt giờ cho nó, anh có thể cài đặt giờ để anh có thể gì Windows Update về, được chưa? Và ở đây thì nói chung là mình cũng chỉ cho mọi người cái cách mà mọi người mà tắt cái chương trình mà Windows Update. Ở đây ai biết cách tắt hết chưa? Chắc chắn sẽ có một số người chưa biết, nhưng mà một số người cũng đã biết rồi đúng không? Thì mình nói ở đây hiện tại thì mình đang xài Win 10 thì mình sẽ nói về bên của Win 10, và Win 7 hoặc là Win 8 đó, thì nó cũng tương tự như vậy, như thế nào? Mình sẽ share cho mọi người, mình sẽ chỉ cho mọi người cái cách đó. Ở đây rồi này, như bây giờ ở đây ha. msconfig.com sai luôn. msconfig này không phải, msconfig đây là anh kiểm tra thôi, không cho nó chạy theo thôi, được chưa nào? Ở đây là survive.msc thì đúng. Không thì mọi người, nếu như mà mọi người không gõ được cái chữ, không có quen dùng cái phím mà Windows R á, thì mọi người ngay chỗ cái mục mà tìm kiếm ở trên cái thanh công cụ của mọi người trên Win 10 á, gọi chữ survive vô, SEV SR, SR, mọi người thấy chữ survive này, nhấp vào đây, được chưa? Rồi sau đó nó sẽ ra các bảng survive cho mọi người, và mọi người tìm đến cái chữ là Windows Update, gọi chữ W ra thôi, chỉ nhấn một lần W, sau đó xuống chữ là gì, Win Update. Đây, Windows Update. Nếu như các bạn nhìn qua bên đây nè, nhìn qua cái dòng mà Start Update á, nếu như ở đây mà nó ghi chữ running có nghĩa là các bạn đang mở và nó đang update, và chính nó là cũng là gì, quăng cho các bạn mở rác. Và ở đây thì các bạn có thể làm hai cách: một, nhấp đúp vào cái Win Update; thứ hai là các bạn nhấp chuột phải vào đây, rồi sau đó chọn Rotate, được chưa? Như nào? Và cái gì, chọn gì ở cái mục mà Start Update này các bạn chọn đó là Design, Design. Sau đó các bạn nhấn vào Apply và OK. Và sau đó các bạn ra, các bạn coi lại ở bên cái mà Start Update của các bạn là ở đây nó hiện ra cái chữ Design này, thì các bạn cứ yên tâm sẽ gì không bị update về nữa và cái máy các bạn sẽ gì chạy vô tư và không bị rác, ít rác hơn, được chưa? Đó là cái cách mà các bạn tắt cái Win Update. Ngoài ra các bạn gì còn một số khi các bạn down về nữa thì các bạn bắt buộc các bạn phải gì tắt cái bức tường lửa đi nữa. Tắt cái bức tường lửa thì ai cũng biết rồi, vô Control Panel rồi vô là Firmware, tắt cái đó đi, off hết, như thế nào? Rồi giờ tiếp tục chúng ta qua một cái nữa, đó là chức năng của CPU để làm gì nào? Chức năng nãy mình cũng nói được đúng không? Đó là gì? Ở đây nó sẽ điều khiển các hoạt động của máy tính và nó sẽ xử lý các dữ liệu ở trên cái máy tính. Và nguyên tắc hoạt động cơ bản của nó đó là CPU sẽ hoạt động theo một cái chương trình nằm trong cái bộ nhớ chính của nó. Rồi thứ hai chúng ta nói đến cái bộ nhớ. Bộ nhớ ở đây đó là gì? Bộ nhớ dùng để làm gì nào? Bộ nhớ để làm gì? Lưu trữ. Rồi bộ nhớ ở đây dùng để là gì? Lưu trữ cái chương trình và cái dữ liệu của nó. Và các thao tác cơ bản với cái bộ nhớ ở đây đó là gì nào? Các thao tác cơ bản trong bộ nhớ của mình đó là gì? Các thao tác cơ bản trong bộ nhớ của mình đó là gì? Trong bộ nhớ của máy tính đó là gì nào? Chỉ có hai cái thao tác cơ bản chính thôi. Đó là gì nào? Đọc ghi. Sao luôn? Lưu không? Đó là gì các bạn gì mà vừa mới nói xong? Bạn gì vậy? Đọc và ghi. Đọc và ghi. Đúng, chính xác là gì? Chỉ có đọc và ghi mà thôi, nó chỉ có hai chức năng đó thôi. Đó là hai thao tác cơ bản, đó là đọc và ghi. Như thế nào? Và hiện tại thì đối với những cái máy mà đời 2017 đổ về sau này nó mất cái ổ DVD rồi, chứ còn bình thường mà đời 2017 mà đổ về trước thì nó sẽ còn có ổ DVD, và lúc đó có ổ DVD của bạn là ổ vừa đọc vừa ghi. Còn đối với những cái cây nào mà đeo bàn những cái máy tính mà đeo bàn mình nói đến máy tính đeo bàn khi mà các bạn nhìn vào cái ổ DVD của các bạn mà các bạn thấy nó ghi là DVD 524852, có nghĩa ổ đó là ổ DVD của bạn là gì? Vừa đọc và vừa ghi. Còn nếu như nó ghi chỉ là 52, nó ghi 52 không hoặc là 48 không thì cái ổ của bạn đó là chỉ là ổ đọc thôi chứ không phải là ổ ghi. Còn nó ghi là 524852 thì là đó là cái ổ vừa đọc vừa ghi.
thì cái đó các bạn có thể ghi đĩa được, và các bạn sử dụng cái chương trình ở đây đó là chương trình Nero để các bạn mà ghi đĩa. Rồi các thành phần chính ở trong cái bộ nhớ ở đây là chúng ta chỉ có hai cái thôi, đó là bộ nhớ trong và bộ nhớ ngoài. Bộ nhớ trong được gọi là internal memory, bộ nhớ ngoài được gọi là external memory. Thế nào? Cái giống như là gì, trong cái file của các bạn khi các bạn download về, ví dụ như file PDF chẳng hạn, khi các bạn download về nó sẽ ghi là gì, read only, là nghĩa là gì, chỉ đọc, được nha. Các bạn thấy nếu như các bạn mà để có file PDF á, là các bạn sẽ thấy là read only, các bạn chỉ đọc thôi, các bạn không chỉnh sửa gì được trong đó cả. Còn một số thì nó ghi, có một số file thì ví dụ như khi nó bị ẩn đi á, thì nó sẽ ghi là hidden, là ẩn, được chưa nào? Đấy. Rồi tiếp theo là hệ thống vào ra. Hệ thống vào ra ở đây đó là gì? Là cái chức năng của nó là trao đổi cái thông tin giữa máy tính với cái thế giới bên ngoài, và các thao tác cơ bản ở đây đó là vào cái dữ liệu và xuất dữ liệu đi ra, được chưa? Và các thành phần chính của nó là gồm các thiết bị ngoại vi được gọi là peripheral device, và các cái module vào ra, IO module, được chưa? Rồi tiếp theo tôi sẽ nói đến nguyên lý hoạt động của máy tính. Thì nguyên lý hoạt động của máy tính đó là gì? Từ khi ra đời cho đến nay thì các máy tính đều hoạt động theo những cái nguyên lý được đề xuất vào năm 1946 bởi nhà khoa học lỗi lạc người Mỹ gốc Hungary John von Neumann. Và cái phần này thì hiện tại bây giờ thì chúng ta sẽ nghiên cứu về cái nguyên lý của von Neumann và cấu trúc lệnh và quá trình mà thực hiện lệnh của von Neumann này, của nguyên lý này. Và nguyên lý của von Neumann đó là gì? Đầu tiên chúng ta sẽ có là nguyên lý điều khiển bằng cái chương trình, thì có nghĩa là cái máy tính của bạn sẽ hoạt động theo cái chương trình lưu sẵn trong bộ nhớ của nó. Có nghĩa là khi nó viết, gọi là cái chương trình này đã được viết khi mà sản xuất máy tính đó, nó sẽ viết theo cái chương trình. Cái thứ hai đó là nguyên lý truy cập theo cái địa chỉ. Ở đây đó là các cái chương trình, các dữ liệu trước và trong và sau khi mà xử lý thì nó đều được đưa vào bộ nhớ trong, và trong những cái bộ nhớ được đánh cái địa chỉ này, được chưa? Và cái thứ ba, có hai nguyên lý như vậy ha, đó là nguyên lý điều khiển bằng chương trình và nguyên lý truy cập theo địa chỉ. Rồi về cấu trúc lệnh ở đây thì cấu trúc lệnh ở đây chúng ta sẽ gì? Đầu tiên đó là để xử lý được cái thông tin một cách tự động thì gì? Mỗi máy tính cần được cài sẵn một cái tập lệnh, được chưa? Thứ hai đó là gì? Và mỗi cái lệnh này nó gì? Nó yêu cầu CPU nó sẽ thực hiện một cái thao tác nào đó đối với các cái toán hàng, và các câu lệnh này phải chỉ ra các đầy đủ cái thông tin sau. Ví dụ như đối với bên cái thực hiện một số học như sau, thì các bạn sẽ thao tác thực hiện như là chuyển dữ liệu nè, xử lý các số học và số nguyên, rồi số dấu phẩy tự động, xử lý logic và điều khiển cái đầu vào và đầu ra. Cái thứ hai đó là nơi đặt cái dữ liệu của cái lệnh, là nơi đặt cái kết quả xử lý mà tại cái bộ nhớ trong hoặc là tại các cái thanh ghi trong CPU. Và các cấu trúc lệnh của máy nó như sau, đó là gì? Mã thao tác và địa chỉ toán hàng. Đấy. Rồi quá trình thực hiện lệnh ở đây thì các bạn nó xảy ra mấy quy trình nào? Tất cả có bao nhiêu quy trình nào? Nó xảy ra mấy quá trình nào? Xảy ra mấy quá trình. Ví dụ như ở đây khi các bạn nhận được một cái lệnh của cấp trên đưa cho các bạn, mai mốt các bạn về có người thì gì đi làm nhà nước chẳng hạn, đúng không? Ví dụ như có lệnh của thủ trưởng thì đầu tiên các bạn sẽ làm gì? Quá trình mà thực hiện lệnh của thủ trưởng đầu tiên là các bạn phải làm gì trước? Nhận lệnh. Rồi đó là nhận lệnh. Thì nhận lệnh đây hay gọi là fetch instruction. Thì gì? Bộ điều khiển trong CPU phải gửi cái nội dung busy pointer vào cái bộ giải mã để giải mã cái địa chỉ để nó đọc được cái byte đầu tiên của cái lệnh lên cái tập lệnh, đó là thành ghi. Rồi sau khi nhận lệnh xong các bạn sẽ tiếp tục làm gì nào? Sau khi nhận lệnh rồi giải mã lệnh. Giải mã lệnh. Rồi giải mã lệnh, đúng hay sai? Thứ hai đó là gì? Giải mã lệnh hay gọi là decoy instruction. Thì gì? Ở đây cái bộ điều khiển ở đây nó sẽ căn cứ vào cái mã lệnh để biết cái lệnh nó dài bao nhiêu byte để nó đọc nốt các cái thông tin địa chỉ của cái lệnh đó.
và nó hoàn thành cái việc đọc lệnh, được chưa? Có nghĩa là sau khi các bạn nhận được lệnh của thủ trưởng thì gì, sau khi thủ trưởng nói xong thì các bạn gì phải giải mã được cái lệnh đó, đúng không? Sau khi giải mã lệnh xong sẽ làm gì? Sau không có còn giải mã lệnh sẽ đến tiếp tục là gì? Là gì nào? Đọc lệnh ạ. Đọc lệnh hả? Đọc lệnh. Rồi người kêu đọc lệnh, còn người nào có ý kiến khác không? Thực hiện lệnh hả thầy? Hả? Thực Gì em? hiện lệnh. Thực hiện lệnh hả? Rồi cái thứ ba là các bạn nhận dữ liệu, được chưa? Hay gọi là fetch data. Thì các bạn sẽ nhận cái dữ liệu từ cái bộ nhớ hoặc là cái cổng vào và ra. Rồi sau khi nhận được cái dữ liệu rồi thì các bạn sẽ làm gì? Thực hiện lệnh thầy ơi. Rồi xử lý cái lệnh đó chứ. Bạn phải xử lý được cái dữ liệu đó chứ. Các bạn phải xử lý cái dữ liệu chứ, đúng chưa? Hay gọi là process data. Ở đây các bạn sẽ thực hiện cái phép toán số học hay là phép toán logic đối với các cái dữ liệu. Và cuối cùng đó là gì? Lưu lệnh. Rồi sau đó là lưu lại, đúng không? Hay gọi là ghi dữ liệu, hay gọi là write data. Thì các bạn sẽ ghi cái dữ liệu ra cái bộ nhớ hay là cái cổng mà vào ra. Yeah. Đây là quá trình mà thực hiện lệnh ở trong cái máy, giống như các bạn khi nhận được lệnh của thủ trưởng vậy thôi. Ví dụ đây thì các bạn là bên khoa của bạn, đúng không? Các bạn học y thì có người thì học điều dưỡng, có người thì học hình ảnh, đúng không? Thì khi các bạn nhận lệnh đây thì gọi những là gì đây? Một cái lệnh điều động, ví dụ đi từ khoa này sang khoa khác, hoặc từ phòng này sang phòng khác thì các bạn sẽ nhận lệnh. Rồi tiếp theo đây là các thành phần cơ bản ha. Đó, những cái chức năng mà CPU ở đây chúng ta đang nói rồi, đúng không? Cái việc là nhận lệnh, giải mã lệnh, điều khiển các cái khối mà thực hiện lệnh ở đây. Và thứ tiếp theo đó là các bạn sẽ thực hiện các tính toán số học, logic hay là các tính toán khác. Cái thứ ba đó là gì? Nó sẽ sinh ra các cái tín hiệu để các bạn chỉ để gì? Các cái địa chỉ để các bạn mà truy cập vô cái bộ nhớ. Rồi bộ vi xử lý trung tâm ở đây chúng ta sẽ có các cái gì? Đơn vị điều khiển nè, cái đơn vị tính toán số học logic nè, và một cái nữa đó là tập thể các thang ghi. Và đi thông qua các card bus ở bên trong sẽ đi cho ra các cái bus ở đây, đó là bus điều khiển, bus dữ liệu và bus địa chỉ. Được chưa? Ví dụ khi các bạn nhập cái đơn vị điều khiển đây gọi CO, hoặc là khi các bạn nhập cái đơn vị tính toán từ nhà nào thì nó sẽ xử lý đó là gì? Từ đi vào thông qua các card bus ở bên trong. Thì do vậy các cái đơn vị ghép nối với các cặp bus này để cho ra để nó biết được cái bus này là bus điều khiển, hay bus này là bus dữ liệu, hay là bus này là bus địa chỉ. Được chưa? Các phản hạn. Cái bộ vi xử lý trung tâm ở đây chúng ta sẽ có là cái khối điều khiển hay gọi là CO hay là control unit. Đây là cái khối, đây là một cái khối chức năng điều khiển cái sự hoạt động của máy tính theo một chương trình, đó là gì? Đã có sẵn, chương trình đã định sẵn ở trong máy. Được chưa nào? Cái thứ hai đó là gì? Cái khối số học và logic hay gọi là ALU, thì nó sẽ thực hiện các phép tính toán cơ sở như là phép tính toán số học, phép tính toán logic và phép tạo mã. Như nào? Cái thứ ba đó là tập lệnh các thành viên hay gọi register. Thì những cái này nó có tác dụng đó là gì? Dùng những cái gì được dùng như những cái bộ nhớ nhanh và có thể tương tác trực tiếp với các mặt xử lý của CPU. Rồi theo các bạn thì những cái yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nào? Theo các bạn nào? Theo các bạn những yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nào? Đó, theo các bạn những yếu tố nào nào? Đó. Theo các bạn thì những yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nào? Số nhân. Rồi, một. Tiếp theo số nhân. Rồi ai có ý kiến khác nào? Bộ nhớ đệm, các cặp bus, rồi gì nữa? Gì nữa nào? Còn gì nữa không? Còn gì nữa không? Còn gì nữa không nào? Đó, mình nghe thế nào?
Còn gì nữa không nào? Nói nghe thử. Giảm nhiệt. Rồi, giảm nhiệt độ. Rồi gì nữa? Công nghệ transistor. Dạ, nhiều nha. Rồi, tập lệnh. Rồi, bụi. Bụi. Rồi, ảnh hưởng đến quạt. Quạt không mát thì máy sẽ nóng, chạy sẽ chậm. Còn gì nữa không? Nào, còn gì nữa không nào? Coi thử nào. Còn gì nữa không nào? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi coi những cái yếu tố nào mà ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý ha. Đây nữa, đang còn nữa hả? Bộ nhớ cây, ít dung lượng. Đúng rồi, hai cái này chắc chắn sẽ ảnh hưởng rồi. Rồi, bây giờ chúng ta đi coi ha. Đầu tiên chúng ta phải nói đến cái tốc độ đồng hồ, tốc độ quay. Bây giờ tốc độ đồng hồ của bạn, bây giờ ví dụ như của đồng hồ nước của bạn quay nhanh thì bạn tốn nước thôi, đúng không? Các bạn quay chậm thì nước sẽ gì? Chảy chậm, đúng chưa? Nó sẽ ít lại, đúng không ạ? Như thế nào? Hay gọi là cái tốc độ xử lý ha. Tốc độ đồng hồ đây các bạn có thể đo được. Cái nghĩa các bạn đo ở đây là đo là gì? Đo cái số lần lỗi giữa hai lần lỗi. Đấy, hoặc là cái đo cái số lần mà bị giật hay bị lag, nếu trong vòng bao nhiêu giây thì các bạn có thể canh đồng hồ các bạn đo được hết. Như thế nào? Tiếp theo đó là tốc độ các cặp bus cũng ảnh hưởng đến cái hiệu năng. Cái thứ ba, kích thước từ nhớ. Được chưa? Kích thước từ nhớ. Kích thước từ nhớ ở đây, nếu như các bạn mà kích thước các bạn mà nhỏ, cái từ nhớ của bạn ngắn, thì nó xử lý nhanh hơn đối với cái từ nhớ mà của các bạn mà đi dài. Ví dụ như là mình nói một cái câu hỏi chẳng hạn, ví dụ như một người thầy đưa cho các bạn một cái câu hỏi về nhà để các bạn làm, và cuối cùng đó là gì? Các bạn về nhà có người thì lại tìm kiếm ở trên cái mà gì cái bus, tìm cái từ nhớ ở đây, cái gì người ta tìm cái từ khóa, người ta nhấn ở trên Google. Còn nhiều bạn thì gì, bây giờ ghi thẳng ra luôn câu 1 là gì, đánh ra. Thì đối với một cái tích từ nhớ mà nó dài như vậy thì gì, nó sẽ xử lý gì lâu hơn và đưa ra cái số lượng nó sẽ ít hơn nhiều so với cái từ nhớ mà khi các bạn khu trú lại. Khi các bạn dùng cái từ khóa như nào, khi các bạn dùng cái từ khóa mà bạn tìm thì nó sẽ nhanh hơn và cho kết quả là chính xác hơn là khi các bạn đánh một câu dài như vậy. Được chưa? Đó. Thì bên trong máy tính nó đâu có hiểu câu 1, câu 2, câu 3, câu 4 đâu. Ở đây có nhiều bạn là gì, câu 1 2 chấm, bắt đầu là thầy ghi cho bản như thế nào là ghi y chang như vậy đi ra, đúng không? Sau đó các bạn tìm ở trên Google và xin hứa là lúc đó thì gì, nó ra cho một mớ câu hỏi chứ không thấy câu trả lời đâu hết nha. Và ngược lại, nếu như các bạn tìm gọi là cái kích thước, gọi là các bạn tìm bằng cái từ khóa thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, vậy cho kết quả chính xác hơn. Tiếp theo đó là cái dung lượng bộ nhớ cây, là cái dung lượng của bộ nhớ máy nếu trống thì nó xử lý càng nhanh, nhưng mà gì, nếu như bộ nhớ cây của bạn mà nó đầy thì nó sẽ load rất là lâu, tìm kiếm rất là lâu nha. Rồi tiếp theo các tập lệnh lớn hay là nhỏ nè, rồi số lượng lõi nè, đấy, và các kỹ thuật mà xử lý đó. Đây là những cái yếu tố mà nó ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nha. Tiếp theo, bộ nhớ ở đây thì các bạn biết là gì, bộ nhớ là thiết bị dùng để lưu trữ cái dữ liệu và cái chương trình, và cái tính năng của bộ nhớ ở đây được đánh giá qua các đặc trưng chính như sau. Đó là gì? Đánh chừng qua các là theo các bạn là các cái tính năng đặc trưng chính ở đây là gì nào? Tính năng của bộ nhớ được đánh giá qua các cái đặc trưng chính ở đây, đó là gì nào theo các bạn? Ở đây các cái đặc trưng chính để đánh giá được nào. Đầu tiên đó là gì? Nói nghe thử coi nào. Nói nghe thử nào. Nói nghe thử rồi. Theo các bạn, tính năng của bộ nhớ được đánh giá qua các đặc trưng chính. Theo các bạn, các đặc trưng ở đây đó là gì của bộ nhớ? Đây đó là gì?
đầu tiên sẽ là gì nào? Một, lưu trữ. Rồi cái là lưu trữ, xử lý nhanh hơn, truy xuất nhanh hơn. truy xuất. Rồi ai có ý kiến khác không? Ai có ý kiến khác không? Ai có ý kiến khác không nào? Có thể mở được nhiều ứng dụng nhưng mà không có làm cho máy bị chậm, bị đơ. Rồi mở cả ứng dụng nặng mà máy không nặng không đơ. Rồi gì nữa không? Có gì nữa nào? Rồi bây giờ chúng ta nói đến cái tính năng của bộ nhớ ở đây ha, sẽ đặc trưng bởi những cái yếu tố nào ha? Đầu tiên đó là gì? Cái thời gian truy cập của mọi người, hay gọi là access time. Đây là khoảng thời gian cần thiết kể từ khi các bạn phát một cái tín hiệu điều khiển đọc hoặc là ghi đến khi cái việc đọc và ghi nó hoàn thành. Ví dụ như các bạn gõ cái chữ thôi, không còn nhiều trên cái Word chẳng hạn, để các bạn biết được là cái bộ nhớ của bạn như thế nào. Nếu như các bạn gõ cái một chữ mà gì nó mất 1 đến 2 giây nó mới hiện ra cái chữ, được chưa? Thì các bạn nên coi lại dung lượng bộ nhớ của các bạn. Tại vì khi các bạn gõ là nó phải ra ngay. Một số máy nó giật lát nó sẽ hiện tượng nó sẽ xảy ra, đó là gì? Các bạn gõ sau đến gì khoảng từ 0,5 đến 1 giây sau thì cái chữ nó mới hiện ra, được chưa? Đó là hiện tượng giật lát xảy ra rồi đó. Bạn sẽ coi lại cái bộ nhớ của các bạn. Cái thứ hai đó là gì? Dung lượng, capacity. Thì cái này nó chỉ ra cái dữ liệu mà cái bộ nhớ của bạn có thể lưu trữ đồng thời. Vậy là cái dung lượng bộ nhớ của các bạn á, có thể lưu trữ được đồng thời bao nhiêu. Đấy. Cái thứ ba là các bạn đo bằng cái độ tin cậy, có nghĩa là đo bằng khoảng cách trung bình giữa 2 lần lỗi. Giữa 2 lần bị lỗi nó bao nhiêu giây các bạn cũng đo được cái đáng tin cậy hay không. Ví dụ 1 giây hoặc 2 giây, nếu nó nhiều hơn thì chắc chắn máy của các bạn đang có vấn đề. Có thể là gì? Do ổ cứng của bạn bị base sector. Base sector đây có thể là base sector 1 hoặc là base sector 2, và cũng có thể là base head luôn, base nguyên ổ cứng. Khi mà base nguyên ổ cứng xảy ra đó là gì? Chắc chắn máy của bạn sẽ đơ và nó xử lý rất chi là chậm, y chang một ruột, rất chi là lâu. Nên lúc đó thì máy yêu cầu các bạn sẽ là gì? Lúc đó máy yêu cầu các bạn sẽ làm gì nào? Reset. Set gì? Thay ổ cứng mới đi. Đâu máy yêu cầu của bạn là vậy á, thay ổ cứng mới. Base sector bé hết rồi còn đâu nữa, có dùng được nữa đâu. Bé là hư hết rồi còn đâu nữa, đâu có dùng được nữa. Cái thôi mua ổ cứng mới đi. Nhưng mà em nhớ nó sẽ hiện không? Cái là error, cái là restore. Thì mình vô một, nếu như mình nhấn error. Nói chung là cái bé đó, đối với base sector, bé ổ cứng á, thì gì các bạn sẽ dùng cái chương trình đó là Partition mini tool Windows á. Các bạn dùng nó vô vậy, các bạn kiểm tra cái base sector, vì base sector đây có thể là bị bếp một phần, có bị một phần, hoặc là nó bị, hay là nó bị hết hơi khi mà các bạn mà kiểm tra bước nó lên đó. Nếu như mà nó đã bị hết rồi thôi, tốt nhất là mua ổ cứng mới còn nếu như nó bếp một phần còn cứu được thì cứu, còn cứu được nữa thôi vì nó có 2 phần, base sector 1 và base sector 2 mua cho chắc hả? Mua cho nó chắc. Mua ổ cứng bây giờ cũng đã giá cũng đâu bao nhiêu đâu, nhưng mà về các cái đồ đều, nói chung là ở trên mình nói cho vui thôi. Ở trên thị trường giờ có 2 cái món các bạn không thể nào các bạn trả giá được. Một đó là gì? Cái đồ điện tử. 2 đó là gì khi các bạn mua các bạn không bao giờ trả giá được. Người ta nói giá bao nhiêu đưa bấy nhiêu Thuốc. Mình nói cái thứ nhất là cái thứ hai đó là gì theo các bạn nè? Thuốc này. Ở đây có chị có anh Hưng là anh biết nè. Cái viện phí mùa thu thuốc không có trả được chứ. Đó là gì? Thuốc. Người ta kêu bây giờ một cái liều thuốc 15.000, người ta kêu 15.000 là các bạn phải đưa 15.000, 20.000 còn đưa 20.000 mà gì? Con gái hả? Hai là con gái hả? Ui da, biết bao nhiêu cho đủ. Mới căng con gái là biết bao nhiêu cho đủ. Con gái người ta gọi là gì? Người ta gọi con gái là gì? Ở đây ai có gia đình rồi định nghĩa là biết ngay định nghĩa vợ là gì? Ai định nghĩa thử cái nào?
nói vui vui cho nào. Cơm mà thầy. Hả? Cơm ạ. Vợ là cơm hả? Vợ là cơm nguội của mình, như là bát phở ở hàng xóm hả? Vợ là nóc nhà luôn kìa, để vợ lên đầu là trường sinh bất lão luôn kìa, quýnh bự ghê không? Ở trời đang mưa đó thầy, ghê quá. Ủa, xét đánh luôn hả? Vợ là gì? Vợ là ngân hàng đầu tư phát triển, đúng không? Đúng không? Vợ là ngân hàng đầu tư phát triển là gì? Chỉ có đầu vào đâu có đầu ra đâu, đúng không? Đúng chưa? Đấy. Rồi cái đó là độ tin cậy ha, giữa hai lần lỗi ha. Rồi ở đây là gì? Mình cho các bạn ở đây đó là có đưa không có lấy là đúng rồi nha. Ở đây là cái dung lượng sẽ gì tăng dần, tốc độ nó giảm dần và giá thanh bit nó sẽ giảm dần xuống. Còn đó là tập luyện các thanh ghi các bộ nhớ nha, bộ nhớ cây, bộ nhớ chính, bộ nhớ ngoài và bộ nhớ mạng. Thì tại sao các bạn thấy ở đây có bộ nhớ mạng nó lại nhiều như vậy ha? Thì bộ nhớ mạng là gì? Do mạng là một cái bộ nhớ là gì ạ? Khi các bạn bắt mạng ở trong nhà, ví dụ như một cái máy mà nó yếu nhưng mà gì nó có thể chia sẻ được các cái dữ liệu vào các máy khác, có thể gắn được cái dữ liệu cho nó. Vậy thì cho nên thì gì? Cái dung lượng nó sẽ tăng dần lên, nhưng mà tốc độ ở đây chắc chắn sẽ bị giảm, tại vì đi theo cái bộ nhớ mạng ở đây là nó kéo theo nhiều cái, đó là các bộ nhớ cây đi theo ha, các tập tin rác đi theo, nên nó làm sẽ nặng máy hơn. Cái này bây giờ là mình còn dùng đến RAM, chứ hồi là cái này giờ các bạn kết nối máy là còn có sử dụng bộ nhớ RAM, chứ hồi là mình không có kết nối kết nối mạng mà không dùng bộ nhớ RAM đâu. Đợt đó là mình chơi cái hệ đó là boot ROM á, mình thay nhờ boot ROM luôn, chứ không có dùng cái bộ nhớ mà bộ nhớ RAM này, mình dùng bộ boot ROM luôn, boot lên luôn. Giờ cho dù có máy có nặng có máy rồi các bạn cái đời có thấp đi chăng nữa thì gì vẫn chạy phà phà ha, tại vì nó chia sẻ được tài nguyên nên nó không làm nặng máy. Rồi tiếp theo chúng ta nói đến cái bộ nhớ trong. Theo các bạn bộ nhớ trong đây đó là gì nào? Bộ nhớ trong, bộ nhớ trong của máy tính gồm gì nào? Anh đã nghe thử coi, gồm gì? Bộ nhớ trong của máy tính. RAM hết rồi. Rồi một RAM. Gì nữa không? ROM. Hả? ROM 2. Gì nữa không? SSD bộ nhớ ngoài rồi. SSD bộ nhớ ngoài rồi, làm gì có bộ nhớ trong. SSD là ổn cứng, anh bạn có thể cầm đi ra ngoài được không? Bạn có cầm đi được không? CPU bạn cầm đi được không? Hả? Các bạn có tháo rời cầm đi được không? Hả? Là bộ vi xử lý được không? Ổ cứng SSD các bạn cầm đi được không? Cầm đi ra ngoài được không? SSD với HDD sắp đi ra ngoài được. Sắp đi ra ngoài cắm vào ổ khác nó chạy không? Chạy cắm vào máy tính khác nó chạy không? Chạy. Có chạy đúng không? Cái đó đâu phải là bộ nhớ trong đâu, cái thành đó thành những bộ nhớ ngoài ra rồi. Ở gì nữa nào? RAM đúng, ROM đúng. RAM mà khi các bạn tháo ra chắc chắn là không các bạn cắm qua bên nào cũng được rồi. Bộ nhớ đệm hay gọi là bộ nhớ cây. Thì chúng ta sẽ có 3 cái bộ nhớ chính ở trong cái bộ nhớ trong này. Đó là gì? Bộ nhớ trong đây là bộ nhớ có thời gian truy cập rất là nhỏ và gì? Được dùng để nạp vào các hệ điều hành và ghi cái chương trình và cái dữ liệu trong cái thời gian mà xử lý. Và cái bộ nhớ trong ở đây chúng ta gồm có là gì? Bộ nhớ trong gồm các cái mức bộ nhớ mà CPU có thể truy cập trực tiếp, được chưa? Và bộ nhớ trong gồm các loại đó là cây, RAM và ROM. RAM thì gì? Bộ nhớ cây và bộ nhớ RAM. Đây là bộ nhớ các bạn có thể đọc và có thể ghi dữ liệu. Nhưng mà gì? Nó có một cái là gì? Bị mất cái thông tin khi các bạn mất cái nguồn nuôi. Ví dụ như các bạn đang soạn thảo hay các bạn đang tính toán gì đó trên Excel, PowerPoint hoặc là Microsoft Word. Nhưng mà gì? Các bạn đang soạn thảo nửa chừng thì gì? Bị mất điện. Thì sau khi các bạn mở lên nó còn không ạ? Còn không? Còn không? Nó còn cái lưu lại cho các bạn không? Hay lúc đó là các bạn phải đi lục lại. Vẫn còn, mình dám hứa các bạn là vẫn còn. Vẫn còn chứ là không còn đâu, vẫn còn, chắc chắn là vẫn còn. Nhưng mà gì? Phải dùng đến phần mềm mới lấy lại được. Trên cái bộ Office của hiện tại trên bộ Office nó có một cái lấy lại trong cái thời gian mà các bạn bị mất ha, nhưng mà nó lấy lại được ít lắm, không nhiều. Rồi thứ hai đó là bộ nhớ ROM. Thì bộ nhớ ROM ở đây đó là gì? ROM đây là bộ nhớ chỉ cho phép các bạn đọc dữ liệu, cho phép đọc thôi nha, chứ không ghi được. Và gì? Cái dữ liệu của các bạn sẽ không bị xóa khi các bạn bị mất nguồn.
Thì cái đây đó là gì? Khi mà các bạn đang làm việc hoặc chơi game ở trên một máy tính, là gì? Quá trình về đó là gì? Bị mất điện, đúng chưa? Và khi đó các bạn bật máy thì nó máy có chạy không ạ? Đó, khi có điện xong rồi các bạn bật máy có chạy không? Có lên không? Có lên không? Có không? Có không? Có đúng không? Đó là gì? Đó là bộ nhớ ROM, có nghĩa là gì? Bộ nhớ cài theo chương trình. Được chưa nào? Và khi các bạn có mất điện đi chăng nữa hay các bạn có làm gì đi chăng nữa thì nó vẫn vô, không? Vẫn chạy vô Win ha. Vì những cái file này là file đã ghi sẵn trên tập lệnh của máy rồi và cùng sản xuất của máy rồi. Và khi có mất đi chăng nữa thì nó vẫn đọc được ha. Khi có mất điện đi chăng nữa nó vẫn đọc được và nó sẽ gì? Khởi động cái máy tính cho bạn ha. Rồi đầu tiên chúng ta nói về cái bộ nhớ cây. Thì cái bộ nhớ cây đây là cái bộ nhớ đệm giữa CPU và bộ nhớ chính RAM. Và nó có một cái tốc độ rất là cao và cho phép CPU đây là truy cập dữ liệu nhanh hơn từ cái bộ nhớ chính. Ví dụ như khi các bạn gõ một cái từ thì nó sẽ đi qua cái bộ nhớ cây này trước. Bộ nhớ cây này nếu như không có thì nó sẽ đi qua gì? Nó sẽ tìm đến cái CPU, những cái lưu trữ trong CPU để nó cho nó xuất cái từ đó ra. Đó. Và thứ hai là bộ cây thường là đặt thêm cái tên chip của CPU. Ví dụ như là chip Intel 8085 chẳng hạn, hoặc là 8085 Intel, đó là cái tên chip. Và khi mà CPU mà cần đọc cái dữ liệu thì nó sẽ tìm trong cái bộ nhớ cây này trước. Và nếu như không thấy thì nó mới tìm trong cái bộ nhớ chính của máy. Được chưa? Và bộ cây ở đây được làm từ cái RAM gọi là RAM tinh hay gọi là SDRAM và cái SRAM. Và cái SRAM này hiện tại trên thị trường khi các bạn mua RAM tinh ở đây á, thì giá nó nằm khoảng từ 1 triệu đổ lên, tính tiền kiều đổ lên chứ nó không có tính tiền trăm ha. Và các bit được lưu trữ bằng flip flop, nó có một cái cấu trúc phức tạp và giá thành khá cao. Thấy chưa? Đây được gọi là RAM tinh. Được chưa nào? Cái này thì đối với mấy đời cũ thì hay dùng, còn bây giờ nó không dùng cái RAM này đâu, giờ nó bỏ RAM này rồi, vì RAM này đắt quá đâu ai dùng. Nếu như bạn nào mà chơi sai thì dùng được. Đó, nghĩa là các bạn mà đầu tư máy á, mà để chơi game đồ này kia thì các bạn có thể dùng cái SRAM này. Và khi các bạn dùng cái SRAM này thì nó cũng tương đương với số tiền. Tại vì những cái đồ điện tử mà liên quan đến máy tính ở đây nó không tính bằng VND mà nó tính bằng gì ạ? Tính bằng gì? Tính bằng gì? Tính bằng gì ạ? Tính bằng gì? Tính bằng đô. Tính bằng USD. Ở đây tính bằng đô chứ nó không tính bằng VND nha. Tại vì nếu tính bằng VND thì rớt giá sao? Đúng không ạ? Ai biết được Việt Nam hay rớt giá, mà đồng tiền Việt Nam rớt giá mà, cho nên nó phải tính bằng gì? Bằng đô. Chứ nó không tính bằng VND đâu. Và khi các bạn mà lên trên mạng các bạn mua thì nó cũng để là bao nhiêu đô, đúng không? Và mình nhớ cái RAM tinh này á thì hồi lâu mình mới mua một cây khoảng 1 triệu mấy, 2 triệu cây, giá thành là khá cao. Tiếp theo là chúng ta nói đến cái bộ nhớ này là bộ nhớ RAM. RAM hay gọi là Random Access Memory nha. Và bộ nhớ RAM ở đây thì như thế nào? Thì RAM đây là một bộ nhớ phổ biến hiện nay là RAM động hay gọi là DDRAM hoặc là Dimensity RAM. Và nó có cấu trúc là đơn giản, tốc độ thì chậm hơn và giá thành nó cũng thấp hơn so với SRAM. Và khi đối với cái thằng DRAM này các bạn mua cái giá thì cũng 500 có, 700 có, 1 triệu có, 2 triệu có. Giá gọi là thượng vàng hạ cám. Thế nào? Và mục đích của nó là gì? Dùng để nạp vào cái hệ điều hành khi các bạn khởi động máy tính. Và gì? Để chứa các cái lệnh chương trình ứng dụng để lưu trữ cái dữ liệu tạm thời và chờ CPU đọc hoặc là ghi. Và các cái máy tính cá nhân ngày nay thường có RAM là khoảng từ 2 đến 8 GB RAM. Và đa số thì các máy tính cá nhân ngày nay đều sử dụng đó là SDRAM. Và trong SDRAM này nó lại được phân lớp thành đó là gì? DDRAM, DRAM 2 và DRAM 3 hay gọi là DRAM 1, DRAM 2, DRAM 3. Khi các bạn cắm vào máy của bạn á. Tiếp theo đó là ROM. Thì các bạn nhìn vào cái máy tính của các bạn, cái chỗ nào mà nó có nhiều cái chân nhất á, hình chữ nhật mà nhiều cái chân nhất á, cái đó là ROM ha.
nha. Thế nào? Các bạn cứ mở cái máy tính của bạn ra, các bạn sẽ thấy cái chỗ nào mà nó dẹp mà nó có nhiều chân á, cái đó là ROM đó ha. Cũng đừng cẩn nghịch đó là gì lấy cái mỏ hàng xong cái gì chích cái mỏ hàng phía dưới để gỡ cái ROM này ra nha. Khi các bạn cắm vào mà gì lỏng một chân thôi là nó cũng chạy, nó cũng không chạy được đâu nha. Cảnh báo trước. Sờ đến phần nào thì được chứ đừng sờ đến phần ROM ha, đừng có phá cái ROM này là được. Và ROM đây là cái bộ nhớ có cái nội dung là cố định. Bởi vì nó chỉ cho phép người dùng đó là máy tính, chỉ cho phép người dùng hoặc là máy tính đọc cái dữ liệu như gì, không ghi vào, không ghi được, không ghi vào được. Ở thứ hai, và dữ liệu thường được ghi vào ROM trong lúc mà chế tạo ra cái máy, cho nên là khi mà có mất điện hay có gì máy vẫn khởi động vô bình thường. Thứ ba, tập lệnh các cái lệnh cốt lõi để khởi động máy tính như là các cái đĩa mà truy cập các đĩa cứng nè, rồi tìm hệ điều hành nè và nạp vào RAM. Tập lệnh này được gọi là BIOS. Thì BIOS ở đây là tùy theo cái đời máy, ví dụ như là HP hoặc là Asus hoặc là Acer hoặc là Samsung hoặc là LG. Thì khi các bạn nhìn vào cái hệ thống BIOS này có thể là gì nó sẽ theo các cái phím từ F1 đến F2 ha. Và một số thì nó lại sử dụng đó là phím delete, một số thì lại sử dụng phím tiếp kép EC. Rồi giờ chúng ta đến cái bộ nhớ ngoài. Thì cái bộ nhớ ngoài đây là các bạn thấy cái đĩa CD nè, đĩa mềm này, hoặc là USB, đúng không? Đầu tiên là cái đĩa cứng. Thì cái đĩa cứng ở đây đó là gì? Đĩa cứng của nhiều cái đĩa mà đồng trục lên nhau. Không sao, bạn không tí thì mình còn tắt được mà. Ảnh hưởng đến lớp tí thôi. Đĩa cứng ở đây là đĩa cứng, là một cái đĩa cứng gồm nhiều cái đĩa xếp đồng trục lên nhau, được chưa nào? Để có ở đây là nếu các bạn nào mà nhà mà đang còn xài cái máy hát mà máy hát bằng cái đĩa nhựa á, biết cái máy hát bằng cái đĩa nhựa không? Các bạn quay sau rồi các bạn thả vô á. Các bạn biết cái đĩa đó không? Cái máy hát quay á, đó. Cái đó thì cái đĩa cứng của bạn không khác gì cái đó hết đó. Và mỗi cái đường mà mỗi cái mặt đĩa được chia thành nhiều cái track, và các cái track này được chia thành các cái sector. Thì các bạn nhìn thấy những cái đường vòng á, còn một cái DVD thôi không phải cái thớt đĩa đâu nha. Ở đây không phải là cái thớt đĩa nha. Trên cái đĩa nó có những cái đĩa nhựa, cái đĩa mà nghe nhạc bằng nhựa, đúng rồi. Thì trên đó là gì? Nó có nhiều cái vòng, mỗi cái vòng là một sector, được chưa? Thì cái ổ cứng của các bạn y chang vậy đó. Như thế nào? Tiếp theo đó là cái đĩa cứng ha. Còn đối với đĩa mà đĩa quang thì gồm các loại như DVD, CD hoặc là BD. Và ngoài ra còn có các bộ nhớ bán dẫn dùng công nghệ là flash, như là thẻ nhớ nè, thanh nhớ USB và ổ cứng thẻ rắn SSD. Và ở đây thì mình nói đến cái đĩa cứng thì không biết ở đây ai đã gì. Thì thường khi các bạn mua một cái máy, bây giờ trung bình một cái máy nhất bây giờ cũng phải là 5 triệu đúng không ạ? 5 hay 6 triệu một máy tính đại bàng. 5 hay 6 triệu? 5 hay 6 triệu đâu? Hay là 4 triệu? 5 triệu. 5 triệu đúng không? Thế các bạn thì cái giá của cái máy đó cái giá mà của cái máy tính của bạn là nó bán cho các bạn 5 triệu 6 triệu, đó phải giá thực không ạ? Cái đó phải là cái giá thực của cái máy của bạn không? Dạ không. Phải không? Phải giá thực không? Phải giá thực không nào? Làm thế nào? Chính xác. Ở đây đó là giá mà người ta báo cho bạn 5 triệu 6 triệu đó không phải giá thực đâu ha. Ví dụ người ta báo giá với các bạn đó là 6 triệu thì thực ra con máy của bạn chỉ có 5 triệu thôi. Rồi báo 5 triệu thì thực ra giá của các bạn chỉ có 4 triệu. Thế còn 1 triệu còn lại để làm gì? Trả nhân viên. Hả? Còn 1 triệu còn lại để làm gì nào? Ai nói nghe lại. Trả lương nhân viên này. Con Grab á. Con Grab có mấy trăm, con Grab được bao nhiêu đồng đó? Bảo hành nhé. Đúng. Anh nào ở đây, bạn nào nói ở đây Thảo thì ở đây nói bảo hành đúng nè. 1 triệu đó là 1 triệu tiền bảo hành. Nhưng mà gì? 1 triệu tiền đây là tiền bảo hành, nhưng mà gì có các bạn có cái đó là gì?
khi mua máy về, người ta mua máy như thế nào để im trang như vậy, không có dám bất cứ làm, không dám đụng đến bất cứ cái gì hết, đúng chưa? Đúng không? Đúng không? Dạ đúng ạ. Cuối cùng là các bạn cho người ta ăn không mất rượu, đúng chưa? Nên khi các bạn mua về các bạn phải làm gì ạ? Các bạn phải làm gì? Gỡ ra thôi. Sao cho nghe cái chỗ mà nó bán máy cho mình đó, nó ngồi đó, nó gọi là gì? Đến khi mà nó nói thôi mày đừng có phá nữa thì được. Có nghĩa là gì? Không biết các bạn như thế nào, chứ riêng mình mua máy về thì mình nói vui các bạn vui thôi, chứ mình mua máy về, mình lần đầu tiên mình mua cái máy về, mình phá cái máy của mình đó, mình thay trong vòng 1 năm, đúng không? Có máy thường người ta bảo hành cho các bạn được trong vòng bao nhiêu lâu? 1 năm, đúng không? Đúng không? 1 năm. Dạ. 1 năm thôi. Đối với ổ cứng là 3 năm, đúng chưa? Dạ. Đúng không? Thì đối với mình á, người ta thay cái RAM cho mình á, nó thay có 1 năm nó thay có 4 cái RAM cho mình thôi. 1 năm có 4 cái RAM cho mình thôi. Người ta biết mình phá nhưng người ta không nói được gì hết. Đấy, để gì phải lấy lại được cái tiền bảo hành đó chứ. Còn riêng ổ cứng á, mình phải nói láo thì thay thứ nhất phải 3 cái ổ cứng trong 1 năm, thay 3 ổ cứng. Người ta biết mình làm nhưng người ta có nói không được, được chưa? Nhớ cái về các bạn phải làm sao? Các bạn phải lấy được, các bạn lấy được cái tiền bảo hành đấy, chứ không lẽ các bạn cho người ta cho không có tiền bảo hành đó. Mình xin hứa rằng khi nào người ta bán máy cho bạn, người ta tính toán hết rồi, hết thời gian bảo hành là chắc chắn bạn sẽ bỏ tiền ra. Không bị men thì cũng bị ổ cứng, mà không bị ổ cứng cũng bị ổ DVD, mà không bị DVD thì cũng gì lỏng tụ lỏng chân nha. Không, cái này không hề lãnh luật, cái này làm đúng rồi chứ không hề lãnh luật. Người ta biết nhưng người ta không làm được gì hết. Đúng rồi, phải xài hết công suất của máy nhá. Các bạn không xài hết công suất của máy sao các bạn biết được? Ra thì làm gì? Ở đây có nhiều người bên công nghệ chắc biết bên công nghệ nhiều nè, kích lên cho nó cháy đi rồi mang ra bảo hành. Kêu gì sao cháy? Cái ổ nhà tôi điện ổn định, có dùng ổ áp đàng hoàng, và anh cái RAM anh bán cho tôi vì sao bị cháy, anh bảo hành cho tôi rồi chắc chắn đưa cái RAM mới cho bạn thôi. Ổ cứng cũng thế, đừng kích ổ cứng cháy nha. Bạn mà kích ổ cứng cháy là có chuyện à. Các bạn phải làm nhẹ nhàng tình cảm thôi. Các bạn phải làm sao để cho nó thay cái ổ cứng, mà phải cái gì à? Nó nghe được cái tiếng nhưng mà cái gì nó không thấy được một cái vết nào ở trên cái ổ cứng của các bạn á. Như vậy là các bạn cái gì là lấy được cái tiền bảo hành rồi đó nha. Nội lấy cái ổ cứng nó đi thôi là lấy được cái tiền bảo hành rồi đó. Ổ cứng giờ các bạn mua mấy triệu cho bộ. Lấy ra hơi nóng làm cái gì? Lấy ra hơi nóng nó thấy ngay. Rồi các bạn mà lấy ra hơi nóng là nó phát hiện ra ngay. Đây mình không hề hơi nóng, không làm gì cả, nhẹ nhàng tình cảm thôi. Khôi phục dữ liệu theo phim nữa, khôi phục làm gì? Cái ổ cứng mà khi nó để vô cho nó ghé sát cái lỗ tai vô, nghe cái tiếng tóc anh thay giùm em kim công rồi, anh thay ổ cứng khác giùm em gái. Vui vẻ mà thay thôi, bây giờ có khó chịu cũng phải thay thôi, được chưa? Cho nên là khi các bạn mua về thì các bạn nhớ xài cho nó hết công suất đi, như nào đấy. Trời, lỡ bảo hành mà dẫn theo phim như dữ liệu chú phim nữa, yên tâm, trước khi nó bảo hành thì cái gì phải kêu nó có hết tất cả dữ liệu qua có ổ bên kia cho tôi, vì những dữ liệu là gì cái dữ liệu của tôi anh phải có qua, không gì khó cả. Rồi tiếp tục chúng ta nói đến đó là các thiết bị vào ra này. Thì các thiết bị vào và các thiết bị ra ở đây như sau. Đầu tiên là thiết bị vào, ở đây chúng ta sẽ có là bàn phím và con chuột. Còn thiết bị ra ở đây có thể là màn hình, có thể là máy in. Và ngoài ra thì còn có một số thiết bị vừa là thiết bị vào vừa là thiết bị ra, như là màn hình cảm ứng nè, modem nè, có ổ đọc và ghi đĩa. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói đến cái bàn phím. Đây là gì? Các bàn phím nè và con chuột. Con chuột thì hiện tại bây giờ là phổ biến là chuột quang, và nó sử dụng đó là một nút cuộn và 2 nút bấm. Bàn phím thì bàn phím cơ. Vậy hiện tại thì mình nghĩ là ở đây thì có nhiều người sẽ đầu tư nguyên một cái bàn phím cơ mà nó có đèn để chơi game, và nó có đèn chạy xung quanh chớp nhá, nhìn rất là chi là đỉnh bắt mắt, đúng không? Hiện tại ở các quán net người ta vẫn chơi cái đó, đúng không? Và còn ở đây là cái máy scan nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói đến cái bàn phím. Thì bàn phím ở đây gọi là keyboard. Thì đây là cái thiết bị dùng để đưa vào cái máy tính những cái lệnh điều khiển và những cái dữ liệu.
Hiểu nào? Và các bàn phím mà thường được thiết kế là cái giao diện tương tự như của một máy tính đánh chữ, và có ưu điểm đó là tránh mắc kẹt cơ khí của các phím. Và nó có một cái giao diện ở đây là giao diện QWERTY. Hiểu nào? Và đây là sơ đồ của một bàn phím. Và có ai rảnh, có ai trong số các bạn rảnh như mình chưa ngồi đếm các phím chưa? Hả? Có ai rảnh, có bạn nào rảnh như mình chưa ngồi đếm có bao nhiêu phím chưa? Hồi xưa thầy. Hả? Hồi xưa thầy. Có người có rồi, thì bao nhiêu phím ạ? Hay các bạn thì có bao nhiêu bàn phím, có bao nhiêu phím ạ? Bao nhiêu phím ạ? Để đếm lại. Để đếm lại được hả? Rồi ok, nói chung là mình cũng cho các bạn luôn. Ở đây có khoảng là gì 104 phím thôi không nhiều đâu bàn phím chúng ta có khoảng là 104 phím và được chia thành 4 nhóm sau. Tại vì gì lúc đầu mình mua máy tính về cũng thấy cái bàn phím nó kêu ủa này bao nhiêu phím ra, ngồi đếm đúng thật là đúng là 104 phím, gọi là full luôn nhưng mà bây giờ hiện tại các bạn mà mua cái phím mà game của các bạn nó sẽ mất đi một mớ, nó chỉ có khoảng cỡ trăm mấy thôi, cho đến trăm nó sẽ mất một số. Rồi và được chia thành 4 cái nhóm chính như sau, đó là gì? Đầu tiên là nhóm phím chữ. Ở đây thì các bạn là gồm các phím chữ cái, chữ số và các cái dấu họ, dấu ngã đồ này kia Tiếp theo đó là các phím chức năng. Thì các phím này là thực hiện một số yêu cầu nào đó từ F1 cho đến F2, từ F1 cho đến F12 là các phím chức năng. Thì các phím này để vô cái gì? Chế độ save mode hoặc là chế độ BIOS của máy Nhưng mà gì? Nói đến cái hệ thống BIOS đây mình cũng nói luôn là gì, những người nào mà đang xài cái máy đó là Sony Vaio nha. Đối với máy Sony Vaio thì các bạn sử dụng các phím từ F1 đến F12 không có tác dụng gì cả. Những người nào đang xài cái Sony Vaio thì mọi người để ý trên cái bàn phím của mọi người gần cái phím mà nút nguồn thì nó sẽ có 3 cái, đó là Acid, Web và Vaio. Thì nếu các bạn vào được cái phần mà BIOS của thằng Sony Vaio này thì các bạn sẽ nhấn cái nút đó là gì? Khi các bạn tắt hết nguồn đi tắt hẳn nguồn đi luôn thì sau đó thì các bạn sẽ nhấn cái nút đó là Axis thì nó mới vô được hệ thống đó là BIOS cho các bạn nhé. Mưa dữ trời. Rồi tiếp theo các bạn nghe nói được không ạ? Các bạn nghe em nói không ạ? Nó giật nghe này, lắc mạng hay gì ồ quá không? Dạ không, bình thường. Không ồn nghe nhưng đúng mà không? nó giật chưa? Nghe bình thường. Không ồn đúng không? Dạ. Dạ không. Sợ ồn do mưa em thấy nó ồn. Rồi ok các bạn. Và cái nhóm thứ ba đó là nhóm điều khiển. Ở đây gồm đó là gì? Để xác định một số cái chức năng đặc biệt như là Escape, là cái nút mà EC dùng để thoát ra các cái chương trình. Rồi Cap Lock, Shift, Control, Alt Tab là Insert. Và cái nhóm phím cuối cùng đó là nhóm phím điều khiển các con trỏ màn hình. Đó là gồm các phím mũi tên như là đi lên, xuống, qua trái, qua phải, phím Home, phím End, bay up và bay down. Đó là các phím mà điều khiển con trỏ. Thì hiện tại bây giờ các bạn học là các bạn được sử dụng con chuột, chứ hồi lâu mình học là người ta không cho mình sử dụng chuột, thầy mình không cho mình sử dụng chuột. Tại vì đó là gì? Theo một nguyên tắc, lý do đó là gì? Ông thầy mới nói đó là trong một ngày đẹp trời nào đó mà lỡ cái phần mềm của các bạn bên cái hard disk của con chuột mà nó bị hư thì không có chuột thì lấy gì mà điều khiển mà làm máy cho nên cái thời mình học là mình còn là sử dụng tổ hợp phím nóng thôi, sử dụng các cái phím thôi còn các bạn bây giờ thì đừng sử dụng chuột, cái đó là lâu mình có sử dụng chuột đâu, chuột của mình bị mèo tha hết Rồi và khi chúng ta ấn một cái phím nào đó thì cái tín hiệu được truyền đến cho cái máy tính thông qua một bộ lọc mã và tương ứng với ký tự của các cái phím đó, các cái phím mà các bạn mà chúng ta ấn Rồi tiếp theo chúng ta nói đến con chuột. Thì con chuột ai cũng biết rồi đúng không ạ? Đây là thiết bị dùng để chỉ định cái điểm làm việc ở trên màn hình mà nó phổ biến nhất. Và nó hoạt động theo một nguyên lý, đó là gì? Chuyển động theo hai hướng so với cái bề mặt mà bên dưới để nó phát hiện ra cái sự di chuyển. Và chuyển động của con chuột trên cái bề mặt mà phiên dịch bề mặt được phiên dịch thành một cái chuyển động của con trỏ trên màn hình giao diện đồ họa. Và cái dạng phổ biến hiện nay là gồm một nút bấm và hai nút bấm và một nút cuộn.
Và thông thường thì cái nút bên trái dùng cho cái thao tác đó là lựa chọn đặt vị trí của con trỏ màn hình, và nút bên dưới là để hiện cái menu. Nút bên phải là hiện cái menu. Và con chuột ở đây chúng ta cũng có hai loại phổ biến, đó là con chuột bi và chuột quang. Thì không biết nhà ai giờ còn giữ con chuột bi nào không ạ? Nếu giữ chuột bi này mà giữ hai con thì rất chi là ok nè. Vì sao gọi là ok à? Tại vì gọi là khi mà mang đi bắn bi thì không có bi nào chịu nổi nó đâu ha. Rất chi là bền. Đây nhà đang còn nè. Thì gì sự chuột bi ở đây thì nó sử dụng cái cơ chế là cơ học, có một viên bi hình cầu ở dưới cái con chuột, và khi con chuột này nó chuyển động thì nó sẽ chuyển động vào hai cái trụ đặt vuông góc với nhau. Nhưng mà lại trường này có một cái nhược điểm, đó là gì ạ? Dễ bị kẹt do bẩn. Có nghĩa là gì? Sau khi mà dùng chuột một thời gian mà thấy mà nó thấy nó không theo ý của mình nữa, mà thấy nó kẹt rồi á, gì vặn ra lấy hồn bi đi rửa, rồi sau đó là gì vệ sinh của chuột ở bên trong. Đúng rồi, nó chậm lại nè. Rồi sau đó nếu như có hai con chuột buồn thì về xách ra bắn bi chơi. Cái này hồi lâu mình chuyên gia đi rửa chuột xong mình với một người bạn nữa không biết làm gì, xách đầu đi bắn bi chơi vậy. Tiếp theo, hiện nay là chuột phổ biến hiện nay là mình dùng đến chuột quang. Thì chuột quang này nó hoạt động như thế nào? Thì loại chuột này nó sẽ gì chụp ảnh liên tiếp trên cái bề mặt bên dưới của con chuột, và sau đó thì nó sẽ gì so sánh để nó phát hiện ra cái sự dịch chuyển của con chuột. Và chuột bi này thì thường là dùng diode phát quang hoặc là phát laser hồng ngoại để gì chiếu sáng cái bề mặt bên dưới. Nó có một cái ưu điểm, đó là gì cái độ phân giải của nó cao hơn, cho nên kết quả nó chính xác hơn và hoạt động tốt hơn trên nhiều cái bề mặt khác nhau, và không bị kẹt do bẩn như là chuột bi. Tiếp theo, màn hình. Thì màn hình ở đây thì chúng ta cũng có nhiều loại màn hình ha. Thì màn hình là một thiết bị mà hiện trữ hay là ảnh bằng cách tạo ra các cái lưới điểm ảnh, hay gọi là pixel, rất là nhỏ và có màu sắc khác nhau. Và các yếu tố thường ảnh hưởng đến chất lượng ảnh này như sau. Đây là cũng giống như là gì khi các bạn mua một cái máy điện thoại nè, các bạn coi thử nhưng có phải đây là những cái mà gọi là cái tiêu chí khi các bạn mà đi mua điện thoại không nha. Đầu tiên đó là kích thước màn hình. Cái thứ hai là cái độ bit, có nghĩa là cái thước đo có độ sắc nét của ảnh. Cái thứ ba là gì độ rộng của góc nhìn được xác định bởi cái góc lớn nhất mà người sử dụng vẫn nhìn rõ cái ảnh màn hình. Cái thứ tư đó là gì cái tốc độ đáp ứng. Đây là khoảng thời gian cần thiết để một cái điểm ảnh thay đổi từ đen thành trắng rồi đổi lại thành đen. Cái thứ ba đó là gì cái thứ ba đó là gì độ sâu của màu sắc. Đây là cái số màu mà cái màn hình có thể hiển thị được. Và cuối cùng đó là gì cái độ phân giải. Đây là cái thước đo về cái khả năng thể hiện tinh tế của màn hình, đúng không? Khi các bạn đi mua điện thoại di động, các bạn dựa theo các tiêu chí này, đúng không ạ? Đúng không? Có không? Đầu tiên là các bạn coi màn hình trước, sau đó coi độ sắc nét của ảnh, đúng không? Dựa vào cái độ các cái bit và pixel, có không ạ? Đúng em không? coi pin này. Pin, dung lượng pin. Một số người thì quan tâm đến dung lượng pin. Rồi gì nữa không? Thêm dung lượng pin vô nữa là đủ rồi, đúng không? Đúng chưa? Rồi. Thì camera ở đây nè, camera là tính theo cái độ pixel nè, bao nhiêu pixel nè. Thấy chưa? Bao nhiêu pixel ở đây? Đúng chưa? Là cái màu sắc của ảnh nè, hoặc cái độ bit đây nè là cái đo độ sắc nét bao nhiêu bit nè. Đúng chưa? Bao nhiêu màu nữa, đúng chưa nào? Đấy. Rồi, về màn hình của chúng ta ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái loại màn hình. Thì trước đây á, mà ai mà giờ trước đây á thì là một hình phổ biến, đó là đèn tia âm cực hay gọi là đèn CRT. Đây là một cái loại đèn mà dùng cho TV. Thì cái loại này nói chung là rất chi là nặng và nó có một cái độ dài lớn, chiếm nhiều của diện tích. Yeah. Nhưng mà ngày nay á, thì chúng ta lại dùng các cái loại phổ biến như là màn hình mỏng nè, nhẹ nè, dùng cái công nghệ tinh thể lỏng LCD hoặc là plasma. Và cho hỏi thử lớp mình là có ai coi phim 3D ở trên cái màn hình này trên màn hình vi tính chưa? Đó, có ai coi chưa? Có phim 3D á, đeo kính 3D vô coi luôn á. Có ai coi chưa? Chưa thầy, chưa.
Chưa ai coi luôn hả? Thấy có ông anh làm rồi mà em chưa dám làm thôi. Rồi có người rồi nè. Bạn Nghĩa gì Trần Đức Nghĩa làm rồi à? Anh coi rồi à? lại cái độ chảy của màn hình, xong rồi đeo ngay cái kiến các màu vô thì nó mới đưa lên được, nhưng mà còn Kính 3D vô thôi, chỉ cần ra mua bộ kính 3D khoảng 300 hay mấy trăm á, rồi mà đeo về. Anh thấy như thế nào ạ? Nó có giống như ở rạp không? Giống như ở CGV không? Nó không uy phong lắm. nó không nhỏ, phải lắm mà. Ok rồi, nó mình mới kỳ tính lắm. giải như vậy rồi anh. Đúng không? Nó đưa màn hình ra chút xíu, nhưng mà kiểu như là mình không thấy rõ lắm, nhưng mà mình cũng thấy cái sự khác biệt của khi mà không có xài cái màn hình. Đó, nếu như anh mua cái màn hình mà plasma, màn hình cong plasma á. Cái đó thì khác. Mình có cái 64 mình đó, cho nên nếu là mình coi cái đó thì ok, cái đó thì đẹp rồi. Quá trời đẹp đúng không? Em đang nói không, em đang nói cái màn hình plasma, mà màn hình máy tính plasma, màn hình cong á anh. Cái màn hình máy tính thì không, mình chưa chưa coi hả? Anh coi trên màn hình plasma nó cũng vậy thôi, nó cũng giống như anh coi ở CCTV, nhưng mà rất tiếc là gì, nó không có âm thanh nổi. Và muốn được âm thanh nổi ở đây thì nhớ gì, ra mua cái bộ chuyển đổi, bộ rack á, là nghĩa là một cái đầu nhỏ sẽ cắm vào cái máy tính của anh, còn cái đầu lớn thì gì sẽ cắm cái đầu loa, cắm cái rack loa bỏ vào, rồi sau đó là anh nghe cũng hơi bao phê luôn. Đó, và ở đây thì có ai để từng lấy cái điện thoại ha, mọi người chụp trên màn hình TV với trên màn hình máy tính chưa ạ? Dạ, có ai để có từng rồi. chụp chưa ạ? Dạ rồi. Các bạn có thấy nó có sự gì, các bạn thấy so sánh có gì khác nhau không ạ? Nó cứ bình sao á. Rồi đối với màn hình TV thì như thế nào ạ? Nó bị nhè, nó có sọc 7 màu. Dạ đúng rồi. Có sọc. Còn đối với màn hình máy vi tính là nó cứ bình gì á. Nói màn hình máy vi tính thì nó hơi lon lỗ chút xíu, nó hơi không ngô chút. Rồi ở đây thì nếu như mọi người để ý kỹ thì mọi người sẽ thấy đó là gì, đối với khi mọi người chụp trên màn hình TV cái độ sọc nó sẽ lớn hơn, nhưng mà gì, cái ảnh mọi người chụp vẫn còn nét. Còn đối với trên màn hình mà máy vi tính á, cái độ chạy lên chạy xuống của cái sọc này rất là nhiều, đúng không ạ? Và chụp nó sẽ bị mờ, hơi mờ một tí, có không? Tại vì đó là gì, đối với cái đèn TV á là nó là đèn tĩnh nha, chứ không phải là đèn đồng, nó không chạy lên chạy xuống nhiều, nó chỉ đọc thôi. Còn đối với cái màn hình mà của máy vi tính á, đó là một cái đèn động, nó chạy lên chạy xuống, cho nên các bạn sẽ nhìn cái sọc nhỏ nó nhiều hơn là ở trên cái màn hình TV của bạn nó không tin TV chụp thử biết mà cái này em chụp biết, em so sánh biết. Rồi tiếp theo chúng ta nói đến cái máy in, thì máy in ở đây chúng ta còn có 3 loại thôi nha. Đầu tiên đó là máy in kim, thì máy in ở đây là cho phép chúng ta là in cái chữ hoặc là hình ảnh mà ra giấy, thì chúng ta sẽ có 3 loại như sau. Đó là máy in kim hay gọi là dot magic printer, nó viết theo giống một cái chữ là mai trận á. Thì đây là loại đầu tiên mà ra đời, chất lượng hình ảnh nó không được mịn cho lắm, nhưng mà gì nó khá phổ biến ở các cái quầy mà thanh toán hoặc là các cái quầy trong ngân hàng, thu ngân ở trong ngân hàng. Khi vô mà các bạn nghe tiếng rét cái đó là máy in kim á. Còn nếu máy in phun ở đây là dành cho máy in màu, inkjet printer, thì ở đây nó sẽ tạo ra các cái điểm ở trên giấy bằng cách là phun cái tia mực siêu nhỏ, và ưu điểm của nó là cái lượng bạn in ra rất là tốt, nhưng mà gì, tốn nhiều mực và giá hộp mực khá cao. Có nghĩa là ví dụ như khi bạn in ra, đúng không ạ, khi mà trong cái hộp mực của bạn mà hết một cái mực nào đó thì bắt buộc các bạn phải mua nguyên hộp mực, đúng không ạ? Đúng không ạ? Ai lại sử dụng máy này chưa ạ? Chắc có nhiều người dùng rồi chứ. Rồi tiếp theo một cái máy nữa, đó là máy in laser, và cái máy là rất chi là phổ biến, đúng không ạ? Laser printer. Thì đây là một loại máy in dùng kỹ thuật và ưu điểm của nó đây là loại máy in có chất lượng hình ảnh rất là cao, tốn ít mực hơn, cho nên là được dùng rất là rộng rãi. Nhưng mà nó chỉ có 2 màu, đó là màu trắng và màu đen, đúng không ạ? Đúng không ạ? Rồi tiếp theo cuối cùng là liên kết các hệ thống. Thì gì, các cái thiết bị máy tính được liên kết với nhau qua các cái đường bus, các cái cây cắm mở rộng hoặc là các kết nối, và các thành phần này thường được liên kết trên một cái bộ mạch chủ. Đó là gì, đầu tiên là microprocessor hay gọi là CPU, bộ xử lý, sau đó đi đến các cặp bus, đi đến RAM, rồi sau đó là gì, đến ổ cứng, và đi đến các cái cổng PCI, đi ra các cái cổng bọt hay cổng USB đó, và đi theo các cái cáp và đi ra máy in. Và đây là sơ đồ một cái máy tính
Các bạn nhìn ở đây cái máy tính này chắc cũng hơi cũ rồi. Đầu tiên là mình sẽ nói là ở đây là các bạn thấy nhìn trong cái máy tính của bạn mà có những cái màu đen đen mà nhỏ nhỏ, đây là mặt ổn định ổn áp cho CPU ha. Như thế nào? Còn mấy cái chân lớn này được gọi là cái tụ. Rồi ở trong đây được gọi là socket nè, hay gọi CPU socket là gì đó. Tiếp theo là hai cái cổng này hiện tại bây giờ vẫn còn, có một số thì còn, một số thì đã thay bằng USB rồi. Thì cổng stereo này được gọi là cổng đừng và cổng cái dùng để cắm chuột, và khi các bạn cắm cùng đầu với nhau á, cắm cùng cái đầu đi nhau á, thì nó mới vô được. Còn các bạn cắm mà không cùng không thể nào nó vô được đâu ha, nó sẽ gây ra hiện tượng là gãy cái chân. Rồi tiếp theo đó là cổng parallel. Cổng parallel là cổng này nè, là cổng này dùng để kết nối máy phát hoặc là máy in kim nha. Đây này, cổng parallel này. Rồi tiếp theo là cái cổng Vega, cổng com dưới đây nè, thì dùng để kết nối cho cái màn hình đó. Tiếp theo đó là net để cắm dây đường truyền internet đi vào nha. Tiếp theo là có một cái bộ tản nhiệt ở bên trong, đó được gọi là chipset bus. Rồi và đây là tiếp theo là đến các cái đường ra của cái rack của loud với mid. Và có ai hát karaoke trên này chưa? Có ai hát karaoke trên máy tính chưa? Hả? Có ai hát karaoke trên máy tính chưa nào? Chưa hề. Hát karaoke máy tính là nhớ cái loa có công suất lớn một tí nha, đừng chơi cái loa có công suất nhỏ nha. Ví dụ như cái dàn sau mát 6 loa 7 loa 6 loa gì đấy, hát phát là phát loa luôn á. Rồi tiếp theo các bạn nhìn đây, các bạn nhìn vô đây có một cái pin mà màu trắng á, đó được gọi là pin CMOS, dùng trong cái trường hợp mà khi các bạn bị lỗi hoặc là bị quên mật khẩu gì đó, các bạn xả pin CMOS này ra trong vòng 24 giờ thì các bạn ráp lại để các bạn đặt lại. Tiếp theo là các cái khe cắm của FDD, thì cái này dùng cho cái thời mà có cái cáp thì cái cáp dài á. Rồi và các bạn nhìn thấy là 1 2 3 4 5 cái cổng, 5 cái màu trắng này á, được là cái gọi là cái cổng PCI. Khe cổng PCI đây có thể là PCI card màn hình này, hoặc là card tiếng ha. Rồi tiếp theo đó đến cái chipset NAND. Rồi cái khe cắm AGV, cái này dùng để là cắm cái mà ổ đĩa A hồi lâu rồi ha. Các khe cắm IDE hoặc là HDD hoặc là CD-ROM thì đây nó cũng nằm trong này, nhưng mà hiện tại bây giờ là các bạn dùng SSD rồi, nên cái này nó sẽ bỏ đi ha. Tiếp theo đó là khe cắm RAM. Khe cắm RAM của mọi người ở đây bây giờ chỉ có 2 RAM thôi, nhưng mà trong cái máy của các bạn hiện tại bây giờ mình nhớ là có 4 cái chân RAM lần, đúng không ạ? 4 khe RAM. Và khi các bạn cắm mà đối với 4 cái khe RAM nó sẽ khác với 2 khe RAM ha. 4 khe RAM ở đây thì các bạn sẽ cắm là theo là số chẵn là theo số chẵn, và số lẻ là theo số lẻ. Ví dụ như là 1 3 2 4. Các bạn nhớ nguyên tắc đó là gì? Số chẵn đi với số chẵn và số lẻ đi với số lẻ. Còn đối với cái mà có 2 RAM thôi thì các bạn có thể cắm 1 2. Và nếu như mà nó không nhận thì các bạn sẽ cắm ngược lại. Ví dụ các bạn mua một cái cây DRAM 1 về, nếu như nó không nhận thì các bạn sẽ bỏ qua cắm số 1. Rồi sau đó các bạn lấy cái RAM của các bạn mà có trong máy lúc các bạn mua, bạn cắm vào cổng số 2 thì nó sẽ nhận. Rồi tiếp theo đó là chân cắm nguồn, đây là các bạn bỏ bộ nguồn ra đây bạn cắm, rồi sau đó bạn khởi động như nào. Rồi và ở đây chúng ta nói các cái cổng bus, đây là các cái đường truyền mà có thông tin như là dữ liệu là lệnh, là địa chỉ chạy trên đó. Rồi tiếp theo là các khe cắm mở rộng display slot, đây được dùng để cắm các loại card màn hình như là card đồ họa, card âm thanh hoặc là các modem. Rồi các cổng bọt thì gồm một số loại cổng phổ biến, đó là gì? BS2 là kết nối chuột và bàn phím, Vega là kết nối màn hình, LBT là kết nối máy in, rồi RI45 là cái modem hay gọi là cái dây cắm mạng của mọi người, cái đầu cắm mạng á, rồi RI45 rồi USB để kết nối rất nhiều cái thiết bị giao tiếp qua cái trường USB, rồi các cái cổng âm thanh và cổng đọc thẻ nhớ thì cái bài mà cấu trúc máy tính đến đây là hết. Bây giờ là chúng ta sẽ gì cái phần ở đây là điểm danh. Recording stopped. Để mình lấy cái phần điểm danh ra đợi một tí ha.
không trúng máy tính à. Sau khi học cái phần này xong thì về mở cái máy ra coi thử nha, cái giống như vậy không nha. Yeah. Đầu tiên là chúng ta nó sẽ nói đến cái chức năng của máy tính, thứ hai là các nguyên lý hoạt động của một máy tính, và thứ ba là sơ đồ cấu trúc của một máy tính ha. Recording in progress. Đầu tiên đó là chúng ta nói đến chức năng của máy tính ha. Thì chức năng của máy tính sẽ làm gì nào? Theo các bạn nó sẽ làm gì nào? Nói nghe thử coi. Nghe nhìn. Hả? Chức năng của máy tính sẽ làm gì nào? Chức năng của một máy tính nó nghe thử nào? Đó là gì? Lưu trữ thông tin một. Có gì nữa không? Xử lý dữ liệu và cung cấp thông tin. Rồi xử lý dữ liệu, làm các phép tính. Rồi. Rồi về cái chức năng của một cái máy tính này như sau. Thì đầu tiên đó là gì? Nhận cái thông tin vào trước đã nhớ. Khi các bạn muốn xử lý được các thông tin thì các bạn phải có cái thông tin, các bạn nhận thông tin đúng không ạ? Thì đây các bạn sẽ nhận cái thông tin vào, hay gọi là input, từ cái người sử dụng thông qua cái thiết bị vào. Thứ hai, sau khi nhận được thông tin thì các bạn sẽ làm gì? Đó là xử lý cái thông tin đã nhận theo cái giải lệnh nhớ sẵn ở bên trong. Cái thứ ba đó là gì? Sau khi xử lý được thông tin rồi thì các bạn sẽ gì? Đưa cái thông tin sau khi xử lý, gọi là các thiết bị đối với các thiết bị ra, hay gọi là output, tới người sử dụng thông qua các thiết bị ra như là màn hình hoặc là máy in. Thiết bị vào ở đây đó là con chuột hoặc là bàn phím. Rồi và cuối cùng đó là gì? Sau khi đã đưa thông tin ra ngoài thì nó gì? Nó sẽ lưu trữ cái thông tin số hóa này. Được chưa? Chúng ta có 4 cái chức năng chính của máy tính đó là như vậy. Đó là đầu tiên nhận thông tin, thứ hai xử lý thông tin, thứ ba đưa thông tin sau khi xử lý, hay gọi là xuất cái thông tin ra, thứ tư đó là lưu trữ thông tin. Đó là một chức năng của một máy tính. Đây, đầu tiên đó là gì? Khi các bạn đưa các thiết bị vào như con chuột và bàn phím, khi các bạn gõ ký tự hoặc là các bạn soạn thảo một cái văn bản, được chưa nào? Thì gì? Nó sẽ đi vào đâu? Từ CPU nó sẽ xử lý, nó đi qua RAM và đi ra các bus xử lý, sau đó gì? Nó sẽ xuất ra các màn hình và máy in. Rồi bây giờ chúng ta nói đến các cái khối chức năng của máy tính. Đầu tiên là bộ vi xử lý trung tâm CPU, thứ hai đó là bộ nhớ, thứ ba đó là hệ thống bảo ra. Đầu tiên chúng ta nói đơn vị xử lý trung tâm CPU. Rồi thì bộ vi xử lý trung tâm của CPU sẽ làm việc gì nào? Sẽ làm gì nào? Sẽ làm gì nào? Đơn vị xử lý trung tâm CPU, Control Unit, nói nghe được nào? Nó sẽ làm gì? Theo các bạn sẽ làm gì? Điều khiển hoạt động của máy. Rồi, và CPU được coi là gì? Cái bộ não của máy tính đúng không? Thì đây CPU được ví như là cái bộ não của máy tính, và CPU ở đây nó có hai chức năng chính, đó là chức năng gì? Theo các bạn, có hai chức năng chính, đó là chức năng gì? Chức năng gì nào? Lưu trữ dữ liệu. Một. Thứ hai, lưu trữ. Nhận, xử lý và lưu trữ. Rồi, hai cái chức năng chính của CPU đó là đầu tiên là phải điều khiển các hoạt động của máy tính, vì nó là bộ não, nó phải điều khiển chứ, đúng chưa? Nó điều khiển nguyên cái máy đúng không nào? Điều khiển các chương trình. Rồi sau khi điều khiển các chương trình thì tiếp tục đến đó là gì? Đó là chức năng thứ nhất. Chức năng thứ hai của nó là gì? Nó sẽ thực hiện các phép tính toán. Bây giờ số học, logic, ALU, CU. Tiếp theo, và CPU có 3 bộ phận chính như sau, đó là gì? Đây các bạn, đó là gì nào? Có 3 cái bộ phận chính. Đó là gì nào? Đầu tiên có 3 bộ phận chính, đó là gì? Liên quan đến cái chức năng chính của nó sẽ có 3 cái bộ phận chính. Nó sẽ xử lý cái gì nào? Sẽ xử lý những cái gì nào? Nói nghe thử coi. Xử lý những cái gì nào? Nói nghe thử coi nào. Nó sẽ xử lý những cái gì nào? Thế các bạn nó sẽ xử lý những cái gì nào? Nói nghe thử coi. Đầu tiên nó sẽ thực hiện những phép gì? Thực hiện những phép gì? Gồm 3 cái bộ phận chính này thôi. Đó là gì nào? Nói nghe thử coi. Đó là gì? Gì nào?
gì? Nào coi thử nào. Rồi, một tính toán, ok. Thứ hai là gì? Sau khi tính toán là tính gì nào? Tính toán ở đây là kiểu số học, kiểu logic. Rồi, cái bộ phận thứ hai. Xử lý đúng Kiểm này. soát hả thầy? Xử lý hả? Sao? Kiểm soát hả thầy? Kiểm soát thông tin. Gần đúng. Gì nữa? Rồi gì nữa? Gì nữa? Gì nữa nào? Gì nữa nào? Lưu trữ. Rồi. Xử lý, tính toán, lưu trữ. Rồi sau khi lưu trữ xong sẽ làm gì? Sau khi lưu trữ xong sẽ làm gì nào? Sau khi lưu trữ xong sẽ làm gì nào? Nó xuất chữ này. Xuất dữ liệu hả? Rồi, coi thử đúng không ha? Đầu tiên, đó là bộ phận chính đầu tiên, đó là các đơn vị tính toán số học và logic, hay gọi là ALU, Arithmetic Logic Unit. Cái thứ hai đó là gì? Đơn vị điều khiển, hay gọi là cell control unit. Giống như trong máy tính của các bạn là bộ điều khiển ở đây đó là gì? Control gì? Bảng điều khiển của các bạn á, các bạn hay dùng để các bạn điều khiển, đó là gì? Control gì? Control gì? Control. Bạn nghe nói control gì nào? Hay nghe nói đến control gì? Control panel. Sẽ là control C. Cái này có phải bên cái mà soạn thảo văn bản đó, một control C. Đơn vị điều khiển ở trong máy tính của bạn á, các bạn thấy trong control panel của bạn, cái đó có phải là bạn điều khiển không? Điều khiển tất cả các hoạt động của một máy tính, đúng chưa nào? Gồm có đó là gì? Từ màn hình cho đến âm thanh, cho đến là bức tường lửa, gỡ bỏ tất cả, được chưa? Antalat F4 là đóng hết rồi, là đóng. Đối với đây là cái tổ hợp phím nóng, dùng trong các cái khi mà bị mất chuột. Antalat F4 đóng file. Ngoài ra nếu như mà trong Win đó, Antalat F4 là gì? Tắt. Nhưng mà gì phải qua một khâu nữa là còn phải chọn, đó là Rita hoặc là shutdown. Nếu mà tổ hợp phím nóng thì nhiều lắm. Windows R nè, Windows Y nè, Windows E nè, có nhiều lắm, không phải ít đâu. Các bạn nào mà nhớ hết được cái tổ hợp phím nóng gọi là tài đó. Tiếp theo và cuối cùng đó là gì? Tập lệnh các cái thanh ghi, hay gọi là register. Thì các cái thanh ghi ở đây thì chắc chắn các bạn sẽ thấy là register ở đây được gọi là register giống như là một cái chìa khóa này, các bạn bẻ khóa này. Ví dụ như khi các bạn xài Win hoặc là xài Office, trong một cái trường hợp đó là gì? Thường khi các bạn cài Win, Win của các bạn hiện tại bây giờ Win là Win lậu chứ không có Win nào là gọi là Win bản quyền cả, được chưa? Thì các bạn nó sẽ cho các bạn xài trong vòng đó là 30 ngày, và sau khi 30 ngày đó thì màn hình nó sẽ tối đen, và các bạn có cài gì lên đi chăng nữa, các bạn chỉ cần refresh lại thôi là màn hình của bạn đen thui ngay, được chưa? Cái thứ hai đó là gì? Cái bộ Office cũng vậy. Khi các bạn mà không bẻ khóa có mặt ti, hay là không bẻ được register, thì các bạn cũng xài được trong vòng 30 ngày. Và sau khi mà hết cái 30 ngày cái bản quyền này thì nói cho bạn xài thử là 30 ngày bản quyền thôi. Và khi hết 30 ngày này, nếu như các bạn không mua, không gia hạn thêm, thì những cái phím những cái chức năng ở trong cái Word, trong Excel, trong Boy thì chắc chắn các bạn sẽ không sử dụng được tất cả, không sử dụng được. thì thế nào? Nó sẽ mờ đi và các bạn không sử dụng được. Nếu các bạn muốn sử dụng được thì các bạn phải gì? Phải bẻ được cái register này thì các bạn mới dùng được. Thấy chưa? Thì có nghĩa là gì? Sau khi các bạn cài Win, cài Office xong xuôi hết đi rồi, các bạn bẻ luôn làm cho nó dễ. Thì các bạn sử dụng cái phần mềm thì có hai cách. Một là các bạn lên trên mạng, các bạn là gì? Ghi là gì? Crack Office hoặc là Crack Windows nha. Còn mình thì mình hay dùng cái đó là gì? Mình bẻ theo cái mà command CMD. Đấy, mình bẻ theo CMD thì là gì? Bẻ theo đốt.
bể theo đốt thì các bạn xài thoải mái hơn và ít khi bị gọi là hiện tượng mà bị nhạc rắc. Và ở đây thì mình nói chung là gọi là nói chung thôi nha, thì có một số bạn đó là gì ạ, sau khi đã gọi là mua máy về, người ta là bẻ cà rắc cho các bạn hết rồi, đúng chưa? Hầu như là các bạn sẽ được những người cài máy người ta sẽ bẻ hết cà rắc cho các bạn. Nhưng mà gì, xài trong một thời gian khoảng cỡ 3 tháng, tự nhiên là khoảng cỡ 3 tháng thôi là các bạn thấy là gì, cái win của các bạn tự động nó nhả cà rắc, đúng không? Tự động nhả cà rắc, đúng không nào? Các bạn thấy rồi, các bạn thấy là một cái màn hình phía dưới này là gì, Active Windows, nó kêu các bạn là gì, phải Active Windows để các bạn mới xài tiếp. Và cái màn hình của bạn nó cũng tối đen thui. Và cũng có thể nhìn có một số máy thì lại để cái logo, sau đó là có cái chữ Active Windows phía dưới, có không? Các bạn được xảy ra trường hợp này chưa? Các bạn xảy ra trường hợp này không? Chắc chắn một số bạn sẽ có xảy ra trường hợp này. Đó, để như auto update nó mới bị rồi lúc này. Auto update đó là gì? Tắt auto update đi chứ, auto update đó là về làm gì? Để tự động nó up về, một lần up về sau nó quăng cho anh mở rác à? Thì đúng rồi đó, cho nên là để auto update thì nó mới bị mở rác. Không phải để auto update nó mở rác đâu. Cái này là do là một số, vì là gì, trong quá trình 180 ngày ở đây có một số là nó sẽ dùng theo cái kiểu là gia hạn, theo kiểu gia hạn hết 180 ngày, rồi sau nó sẽ nó sẽ lặp lại một cái vòng nữa là 180 ngày nữa, nhưng 180 ngày đó bắt buộc anh phải bẻ rác đi, anh phải crack nó thêm lần nữa thì nó mới cho anh xài tiếp tục, còn không thì nó sẽ có một số nó sẽ bị gì, tự động nhả hết cái rác của anh ra. Ví dụ cả bên Office cũng như là bên Windows. Còn đối với Windows đấy thì em nói thiệt với anh chứ, anh có thể cài đặt giờ cho nó, anh có thể cài đặt giờ để anh có thể gì Windows update về, được chưa? Và ở đây thì nói chung là mình cũng chỉ cho mọi người cái cách mà mọi người mà tắt cái chương trình mà Windows update. Ở đây ai biết cách tắt hết chưa? Chắc chắn sẽ có một số người chưa biết, nhưng một số người cũng đã biết rồi, đúng không? Thì mình nói ở đây hiện tại thì mình đang xài Win 10 thì mình sẽ nói về bên của Win 10, và Win 7 hoặc là Win 8 đó, thì nó cũng tương tự như vậy, hiểu chưa nào? Mình sẽ share cho mọi người, mình sẽ chỉ cho mọi người cách đó. Ở đây rồi này, như bây giờ ở đây ha. msconfig.com sai luôn, msconfig này không phải, msconfig đây là anh kiểm tra thôi, không cho nó chạy theo thôi, được chưa nào? Ở đây là survive.msc thì đúng. Không thì mọi người, nếu như mà mọi người không gõ được cái chữ, không có quen dùng cái phím mà Windows R á, thì mọi người ngay chỗ cái mục mà tìm kiếm ở trên cái thanh công cụ của mọi người trên Win 10 á, gọi chữ survive vô, SEV SR SR, mọi người thấy chữ survive này, nhấp vào đây, được chưa? Rồi sau đó nó sẽ ra các bạn survive cho mọi người, và mọi người tìm đến cái chữ là Windows Update, gọi chữ W ra thôi, chỉ nhấn một lần W, sau đó xuống chữ là gì, Win Update, đây Windows Update. Nếu như các bạn nhìn qua bên đây nè, nhìn qua cái dòng mà Start Update á, nếu như ở đây mà nó ghi chữ running có nghĩa là các bạn đang mở và nó đang update, và chính nó là cũng là gì, quăng cho các bạn mở rác. Và ở đây thì các bạn có thể làm hai cách, một nhấp đúp vào cái Win Update, thứ hai là các bạn nhấp chuột phải vào đây, rồi sau đó chọn Rotate, được chưa? Như nào? Và cái gì, chọn gì ở cái mục mà Start Update này các bạn chọn đó là Design, Design, sau đó các bạn nhấn vào Apply và OK. Và sau đó các bạn ra, các bạn coi lại ở bên cái mà Start Update của các bạn là ở đây nó hiện ra cái chữ Design này, thì các bạn cứ yên tâm sẽ gì không bị update về nữa và cái máy các bạn sẽ gì chạy vô tư và không bị rác, ít rác hơn, được chưa? Đó là cái cách mà các bạn tắt cái Win Update. Ngoài ra các bạn gì còn một số khi các bạn down về nữa thì các bạn bắt buộc các bạn phải gì tắt cái bức tường lửa đi nữa. Tắt cái bức tường lửa thì ai cũng biết rồi, vô Control Panel rồi vô là Failover, tắt cái đó đi, off hết, như thế nào? Rồi giờ tiếp tục chúng ta qua một cái nữa, đó là chức năng của CPU để làm gì nào? Chức năng nãy mình cũng nói được đúng không? Đó là gì?
ở đây nó sẽ điều khiển hoạt động của máy tính và nó sẽ xử lý các dữ liệu ở trên cái máy tính. Và nguyên tắc hoạt động cơ bản của nó đó là CPU sẽ hoạt động theo một cái chương trình nằm trong cái bộ nhớ chính của nó. Rồi, thứ hai chúng ta nói đến cái bộ nhớ. Bộ nhớ ở đây đó là gì? Bộ nhớ dùng để làm gì nào? Bộ nhớ để làm gì? Lưu trữ. Rồi, bộ nhớ ở đây dùng để là gì? Lưu trữ cái chương trình và cái dữ liệu của nó. Và các thao tác cơ bản với cái bộ nhớ ở đây đó là gì nào? Các thao tác cơ bản trong bộ nhớ của mình đó là gì? Các thao tác cơ bản trong bộ nhớ của mình đó là gì? Trong bộ nhớ của máy tính đó là gì nào? Chỉ có hai cái thao tác cơ bản chính thôi. Đó là gì nào? Đọc ghi. Sao Lưu không? Đó là gì các bạn? Bạn gì vừa mới nói xong? Bạn gì vậy? Đọc và ghi. Đọc và ghi. Đúng, chính xác là gì? Chỉ có đọc và ghi mà thôi. Nó chỉ có hai chức năng đó thôi. Đó là hai thao tác cơ bản, đó là đọc và ghi. Như nào? Và hiện tại thì đối với những cái máy mà đời 2017 đổ về sau này á, nó mất cái ổ DVD rồi. Chứ còn bình thường mà đời 2017 mà đổ về trước á, thì nó sẽ còn có ổ DVD. Và lúc đó có ổ DVD của bạn là ổ vừa đọc vừa ghi. Còn đối với những cái cây nào mà đeo bàn á, những cái máy tính mà đeo bàn á, mình nói đến máy tính đeo bàn ha, khi mà các bạn nhìn vào cái ổ DVD của bạn mà các bạn thấy nó ghi là DVD 524852, có nghĩa ổ đó là ổ DVD của bạn là gì? Vừa đọc và vừa ghi. Còn nếu như nó ghi chỉ là 52, nó ghi 52 không hoặc là 48 không thì cái ổ của bạn đó là chỉ là ổ đọc thôi chứ không phải là ổ ghi. Còn nó ghi là 524852 thì là đó là cái ổ vừa đọc vừa ghi. Thì cái đó các bạn có thể ghi đĩa được, và các bạn sử dụng cái chương trình ở đây đó là chương trình Nero để các bạn mà ghi đĩa. Rồi, các thành phần chính ở trong cái bộ nhớ ở đây là chúng ta chỉ có hai cái thôi, đó là bộ nhớ trong và bộ nhớ ngoài. Bộ nhớ trong được gọi là internal memory, bộ nhớ ngoài được gọi là external memory. Thế nào? Cái giống như là gì? Trong cái file của các bạn, khi các bạn download về, ví dụ như file PDF chẳng hạn, khi các bạn download về nó sẽ ghi là gì? Read only, lại nghĩa là gì? Chỉ đọc. Được nha? Các bạn thấy nếu như các bạn mà để cái file PDF á, là các bạn sẽ thấy là read only, các bạn chỉ đọc thôi, các bạn không chỉnh sửa gì được trong đó cả. Còn một số thì nó ghi, có một số file thì ví dụ như khi nó bị ẩn đi á, thì nó sẽ ghi là hidden, là ẩn. Được chưa nào? Đấy. Rồi tiếp theo là hệ thống vào ra. Hệ thống vào ra ở đây đó là gì? Là cái chức năng của nó là trao đổi cái thông tin giữa máy tính với cái thế giới bên ngoài. Và các thao tác cơ bản ở đây đó là vào cái dữ liệu và xuất dữ liệu đi ra. Được chưa? Và các thành phần chính của nó là gồm các thiết bị ngoại vi, được gọi là peripheral device, và các cái module vào ra, IO module. Được chưa? Rồi tiếp theo chúng ta nói đến nguyên lý hoạt động của máy tính. Thì nguyên lý hoạt động của máy tính đó là gì? Từ khi ra đời cho đến nay thì các máy tính đều hoạt động theo những cái nguyên lý được đề xuất vào năm 1946 bởi nhà khoa học lỗi lạc người Mỹ gốc Hungary, John von Neumann. Và cái phần này thì hiện tại bây giờ thì chúng ta sẽ nghiên cứu về cái nguyên lý của von Neumann và cấu trúc lệnh và quá trình mà thực hiện lệnh của von Neumann này, của nguyên lý này. Và nguyên lý của von Neumann đó là gì? Đầu tiên chúng ta sẽ có là nguyên lý điều khiển bằng cái chương trình. Thì có nghĩa là cái máy tính của bạn sẽ hoạt động theo cái chương trình lưu sẵn trong bộ nhớ của nó. Có nghĩa là khi nó viết, gọi là cái chương trình này đã được viết khi mà sản xuất máy tính đó, nó sẽ viết theo cái chương trình. Cái thứ hai đó là nguyên lý truy cập theo cái địa chỉ. Ở đây đó là các cái chương trình, các dữ liệu trước và trong và sau khi mà xử lý thì nó đều được đưa vào bộ nhớ trong. Và trong những cái bộ nhớ được đánh cái địa chỉ này. Được chưa? Và cái thứ ba, có hai nguyên lý như vậy ha. Đó là nguyên lý điều khiển bằng chương trình và nguyên lý truy cập theo địa chỉ. Rồi về cấu trúc lệnh ở đây thì cấu trúc lệnh ở đây chúng ta sẽ gì? Đầu tiên đó là để xử lý được cái thông tin một cách tự động thì gì? Mỗi máy tính cần được cài sẵn một cái tập lệnh. Được chưa nào? Thứ hai đó là gì? Và mỗi cái lệnh này nó là gì? Nó yêu cầu CPU nó sẽ thực hiện một cái thao tác nào đó đối với các cái toán hàng. Và các câu lệnh này thì chỉ ra các đầy đủ cái thông tin sau. Ví dụ như đối với bên cái thực hiện một số học như sau thì các bạn sẽ thao tác thực hiện
như là chuyển dữ liệu nè, xử lý các số học và số nguyên, rồi số dấu phẩy tự động, xử lý logic và điều khiển cái đầu vào và đầu ra. Cái thứ hai đó là nơi đặt cái dữ liệu của cái lệnh, là nơi đặt cái kết quả xử lý mà tại cái bộ nhớ trong hoặc là tại các cái thanh ghi trong CPU. Và các cấu trúc lệnh của máy nó như sau, đó là gì? Mã thao tác và địa chỉ toán hàng. Đấy. Yeah. Rồi quá trình thực hiện lệnh ở đây thấy các bạn nó xảy ra mấy quy trình nào? Tất cả có bao nhiêu quy trình nào? Nó xảy ra mấy quá trình nào? Xảy ra mấy quá trình. Ví dụ như ở đây khi các bạn nhận được một cái lệnh của cấp trên đưa cho các bạn, mai mốt các bạn về có người thì gì đi làm nhà nước chẳng hạn, đúng không? Ví dụ như có lệnh của thủ trưởng thì đầu tiên các bạn sẽ làm gì? Quá trình mà thực hiện lệnh của thủ trưởng đầu tiên là các bạn phải làm gì trước? Nhận lệnh. Rồi, đó là nhận lệnh. Thì nhận lệnh đây hay gọi là fetch instruction. Thì gì? Bộ điều khiển trong CPU phải gửi cái nội dung basic pointer vào cái bộ giải mã để giải mã địa chỉ để nó đọc được cái byte đầu tiên của cái lệnh lên cái tập lệnh, đó là thành ghi. Rồi sau khi nhận lệnh xong các bạn sẽ tiếp tục làm gì nào? Sau khi nhận lệnh rồi Giải mã lệnh. Giải mã lệnh. Rồi giải mã lệnh, đúng hay sai? Thứ hai đó là gì? Giải mã lệnh hay gọi là decoy instruction. Thì gì? Ở đây cái bộ điều khiển ở đây sẽ căn cứ vào cái mã lệnh để biết cái lệnh nó dài bao nhiêu byte để nó đọc nốt các cái thông tin địa chỉ của cái lệnh đó. Và gì? Và nó hoàn thành cái việc đọc lệnh. Được chưa? Có nghĩa là sau khi các bạn nhận được lệnh của thủ trưởng thì gì? Sau khi thủ trưởng nói xong thì các bạn gì? Phải giải mã được cái lệnh đó. Đúng không? Sau khi giải mã lệnh xong sẽ làm gì? Sau không có còn giải mã lệnh sẽ đến tiếp tục là gì? Là gì nào? Đọc lệnh hả? Đọc lệnh hả? Đọc lệnh. Rồi, người kêu đọc lệnh, còn người nào có ý kiến khác không? Thực hiện lệnh hả thầy? Hả? Thực hiện lệnh. Thực hiện lệnh hả? Rồi, cái thứ ba là các bạn nhận dữ liệu. Được chưa? Hay gọi là fetch data. Thì các bạn sẽ nhận cái dữ liệu từ cái bộ nhớ hoặc là cái cổng vào và ra. Rồi sau khi nhận được cái dữ liệu rồi thì các bạn sẽ làm gì? Thực hiện lệnh thầy ơi. Rồi xử lý cái lệnh đó chứ. Bạn phải xử lý được cái dữ liệu đó chứ. Các bạn phải xử lý cái dữ liệu chứ. Đúng chưa? Hay gọi là process data. Ở đây các bạn sẽ thực hiện cái phép toán số học hay là phép toán logic đối với các cái dữ liệu. Và cuối cùng đó là gì? Lưu lệnh. Rồi sau đó là lưu lại, đúng không? Hay gọi là ghi dữ liệu, hay gọi là write data. Thì các bạn sẽ ghi cái dữ liệu ra cái bộ nhớ hay là cái cổng mà vào ra. Yeah. Đây là quá trình mà thực hiện lệnh ở trong cái máy, giống như các bạn khi nhận được lệnh của thủ trưởng vậy thôi. Ví dụ đây thì các bạn là bên khoa của bạn, đúng không? Các bạn học y thì có người thì học điều dưỡng, có người thì học hình ảnh, đúng không? Thì khi các bạn nhận lệnh đây thì gọi là gì đi? Một cái lệnh điều động, ví dụ đi từ khoa này sang khoa khác hoặc từ phòng này sang phòng khác thì các bạn sẽ nhận lệnh. Rồi tiếp theo đây là các thành phần cơ bản ha. Đó, những cái chức năng mà CPU ở đây chúng ta đang nói rồi, đúng không? Cái việc là nhận lệnh, giải mã lệnh, điều khiển các cái khối mà thực hiện lệnh ở đây. Và thứ tiếp theo đó là các bạn sẽ thực hiện các tính toán số học, logic hay là các tính toán khác. Cái thứ ba đó là gì? Nó sẽ sinh ra các cái tín hiệu để các bạn chỉ để gì? Các cái địa chỉ để các bạn mà truy cập vô cái bộ nhớ. Rồi bộ vi xử lý trung tâm ở đây chúng ta sẽ có các cái gì? Đơn vị điều khiển nè, cái đơn vị tính toán số học, logic nè, và một cái nữa đó là tập thể các thanh ghi. Và đi thông qua các card bus ở bên trong sẽ đi cho ra các cái bus ở đây, đó là bus điều khiển, bus dữ liệu và bus địa chỉ. Được chưa? Ví dụ khi các bạn nhập cái đơn vị điều khiển đây gọi CO, hoặc là khi các bạn nhập cái đơn vị tính toán từ nhà nào thì nó sẽ xử lý đó là gì? Từ đi vào thông qua các card bus ở bên trong. Thì do vậy các cái đơn vị ghép nối với các card bus này để cho ra để nó biết được cái bus này là bus điều khiển, hay bus này là bus dữ liệu, hay là bus này là bus
địa chỉ, được chưa? Các khoản hàng. Cái bộ vi xử lý trung tâm ở đây chúng ta sẽ có là cái khối điều khiển hay gọi là CO hay là control unit. Đây là cái khối, đây là một cái khối chức năng điều khiển cái sự hoạt động của máy tính theo một chương trình, đó là gì? Đã có sẵn ha, chương trình đã định sẵn ở trong máy. Được chưa nào? Cái thứ hai đó là gì? Cái khối số học và logic hay gọi là ALU, thì nó sẽ thực hiện các phép tính toán cơ sở như là phép tính toán số học, phép tính toán logic và phép tạo mã. Như nào? Cái thứ ba đó là tập lệnh các thành viên hay gọi là register. Thì những cái này nó có tác dụng đó là gì? Dùng những cái gì được dùng như những cái bộ nhớ nhanh và có thể tương tác trực tiếp với các mặt xử lý của CPU. Rồi, theo các bạn thì những cái yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nào? Theo các bạn nào? Theo các bạn những yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nào? Đó, theo các bạn những yếu tố nào nào? Đó. Theo các bạn thì những yếu tố nào sẽ ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nào? Số nhân. Rồi, 1. Tiếp theo số nhân. Rồi, ai có ý kiến khác nào? Bộ nhớ đệm, các cặp bus, rồi gì nữa? Gì nữa nào? Còn gì nữa không? Còn gì nữa không? Còn gì nữa không nào? Đó, mình nghe thử nào. Còn gì nữa không nào? Nói nghe thử. Giảm nhiệt. Rồi, giảm nhiệt độ. Rồi gì nữa? Công nghệ transistor. Dạ, nhiều nha. Rồi, tập lệnh. Rồi, bụi. Bụi. Rồi, ảnh hưởng đến quạt. Quạt không mát thì máy sẽ nóng, chạy sẽ chậm. Còn gì nữa không? Nào, còn gì nữa không nào? Coi thử nào. Còn gì nữa không nào? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi coi những cái yếu tố nào mà ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý ha. Đây nữa, đang còn nữa hả? Bộ nhớ cây, ít dung lượng. Đúng rồi, hai cái này chắc chắn sẽ ảnh hưởng rồi. Rồi, bây giờ chúng ta đi coi ha. Đầu tiên chúng ta phải nói đến cái tốc độ đồng hồ, tốc độ quay. Bây giờ tốc độ đồng hồ của bạn, bây giờ ví dụ như của đồng hồ nước của bạn quay nhanh thì bạn tốn nước thôi, đúng không? Các bạn quay chậm thì nước sẽ gì? Chạy chậm, đúng chưa? Nó sẽ ít lại, đúng không ạ? Như nào? Hay gọi là cái tốc độ xử lý ha. Tốc độ đồng hồ đây các bạn có thể đo được. Cái nghĩa các bạn đo ở đây là đo là gì? Đo cái số lần lỗi giữa hai lần lỗi. Đấy, hoặc là cái đo cái số lần mà bị giật hay bị lag, nếu trong vòng bao nhiêu giây thì các bạn có thể canh đồng hồ các bạn đo được hết, được chưa nào? Tiếp theo đó là tốc độ các cặp bus cũng ảnh hưởng đến cái hiệu năng. Cái thứ ba, kích thước từ nhớ, được chưa? Kích thước từ nhớ. Kích thước từ nhớ ở đây, nếu như các bạn mà kích thước các bạn mà nhỏ, cái từ nhớ của bạn ngắn, được chưa? Thì nó xử lý nhanh hơn đối với cái từ nhớ mà của các bạn mà đi dài. Ví dụ như là mình nói một cái câu hỏi chẳng hạn, ví dụ như một người thầy đưa cho các bạn một cái câu hỏi về nhà để các bạn làm, và cuối cùng đó là gì? Các bạn về nhà có người thì lại tìm kiếm ở trên cái mà gì cái bus, tìm cái từ nhớ ở đây, cái gì người ta tìm cái từ khóa, người ta nhấn ở trên Google. Còn nhiều bạn thì gì, bây giờ ghi thẳng ra luôn câu 1 là gì, đánh ra. Thì đối với một cái tích từ nhớ mà nó dài như vậy thì gì, nó sẽ xử lý gì lâu hơn và đưa ra cái số lượng nó sẽ ít hơn nhiều so với cái từ nhớ mà khi các bạn khu trú lại. Khi các bạn dùng cái từ khóa như nào, khi các bạn dùng cái từ khóa mà bạn tìm thì nó sẽ nhanh hơn và cho kết quả là chính xác hơn là khi các bạn đánh một câu dài như vậy, được chưa? Đó.
Thì bên trong máy tính nó đâu có hiểu câu 1, câu 2, câu 3, câu 4 đâu. Ở đây có nhiều bạn là gì? Câu 1, 2 chấm. Bắt đầu là thầy ghi cho bạn như thế nào là ghi y chang như vậy đi ra, đúng không? Sau đó các bạn tìm ở trên Google, và xin hứa là lúc đó thì gì, nó ra cho một mớ câu hỏi chứ không thấy câu trả lời đâu hết nha. Và ngược lại, nếu như các bạn tìm gọi là cái kích thước, gọi là các bạn tìm bằng cái từ khóa thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, vậy cho kinh nghiệm chính xác hơn. Tiếp theo đó là cái dung lượng bộ nhớ cây, là cái dung lượng của bộ nhớ máy á. Nếu trống á, thì nó xử lý càng nhanh, nhưng mà gì, nếu như bộ nhớ cây của bạn mà nó đầy thì nó sẽ load rất là chi là lâu, tìm kiếm rất chi là lâu nha. Rồi tiếp theo các tập lệnh lớn hay là nhỏ nè, rồi số lượng lõi nè, đấy, và các kỹ thuật mà xử lý đó. Đây là những cái yếu tố mà nó ảnh hưởng đến cái hiệu năng của bộ vi xử lý nha. Tiếp theo, bộ nhớ ở đây thì các bạn biết là gì? Bộ nhớ là thiết bị dùng để lưu trữ cái dữ liệu và cái chương trình. Và cái tính năng của bộ nhớ ở đây được đánh giá qua các đặc trưng chính như sau. Đó là gì? Đánh chừng qua các là theo các bạn là các cái tính năng đặc trưng chính ở đây là gì nào? Tính năng của bộ nhớ được đánh giá qua các cái đặc trưng chính. Ở đây đó là gì nào? Theo các bạn. Ở đây các cái đặc trưng chính để đánh giá được nào. Đầu tiên đó là gì? Nói nghe thử coi nào. Anh nói nghe thử nào. Nói nghe thử rồi. Theo các bạn, tính năng của bộ nhớ được đánh giá qua các đặc trưng chính. Thì các bạn, các đặc trưng ở đây đó là gì của bộ nhớ? Đây đó là gì? Đầu tiên sẽ là gì nào? Một, lưu trữ. Rồi cái là lưu trữ, xử lý nhanh hơn, truy xuất nhanh hơn. truy xuất. Rồi ai có ý kiến khác không? Ai có ý kiến khác không? Ai có ý kiến khác không nào? Có thể mở được nhiều ứng dụng nhưng mà không có làm cho máy bị chậm, bị đơ. Rồi mở cả ứng dụng nặng mà máy không nặng không đơ. Là gì nữa không? Có gì nữa không nào? Rồi bây giờ chúng ta nói cái tính năng của bộ nhớ ở đây sẽ đặc trưng bởi những cái yếu tố nào ha? Đầu tiên đó là gì? Cái thời gian truy cập của mọi người, hay gọi là access time. Đây là khoảng thời gian cần thiết kể từ khi các bạn phát một cái tín hiệu điều khiển đọc hoặc là ghi đến khi cái việc đọc và ghi nó hoàn thành. Ví dụ như các bạn gõ cái chữ thôi, không cần nhiều trên cái Word chẳng hạn, để các bạn biết được là cái bộ nhớ của bạn như thế nào. Nếu như các bạn gõ cái một chữ mà gì nó mất 1 đến 2 giây nó mới hiện ra cái chữ, được chưa? Thì các bạn nên coi lại dung lượng bộ nhớ của các bạn. Tại vì khi các bạn gõ là nó phải ra ngay. Một số máy nó giật lag, nó sẽ hiện tượng nó sẽ xảy ra đó là gì? Các bạn gõ sau đến gì khoảng từ 0,5 đến 1 giây sau thì cái chữ nó mới hiện ra, được chưa? Cái đó là hiện tượng giật lag xảy ra rồi đó. Bạn sẽ coi lại cái bộ nhớ của các bạn. Cái thứ hai đó là gì? Dung lượng, capacity. Thì cái này nó chỉ ra cái dữ liệu mà cái bộ nhớ của bạn có thể lưu trữ đồng thời. Vậy là cái dung lượng bộ nhớ của các bạn có thể lưu trữ được đồng thời bao nhiêu. Đấy. Cái thứ ba là các bạn đo bằng cái độ tin cậy, có nghĩa là đo bằng khoảng cách trung bình giữa 2 lần lỗi. Giữa 2 lần bị lỗi nó bao nhiêu giây các bạn cũng đo được có đáng tin cậy hay không. Ví dụ 1 giây hoặc 2 giây, nếu nó nhiều hơn thì chắc chắn máy của các bạn đang có vấn đề. Có thể là gì? Do ổ cứng của các bạn bị base sector. Base sector đây có thể là base sector 1 hoặc là base sector 2, và cũng có thể là base head luôn, base nguyên ổ cứng. Khi mà base nguyên ổ cứng xảy ra đó là gì? Chắc chắn máy của bạn sẽ đơ và nó xử lý rất chi là chậm, y chang một ruột, rất chi là lâu. Nên lúc đó thì máy yêu cầu các bạn sẽ là gì? Lúc đó máy yêu cầu các bạn sẽ làm gì nào? Reset. Set gì? Thay ổ cứng mới đi. Đó, máy yêu cầu của bạn là vậy á.
thay ổ cứng mới. Base sector bét hết rồi còn đâu nữa, có dùng được nữa đâu. Bét là hư hết rồi còn đâu nữa, đâu có dùng được nữa. Cái thôi mua ổ cứng mới đi. Nhưng mà Còn em không nhớ được. nhưng mà em nhớ nó sẽ hiện không, cái là error, cái là restore. Thì mình vô một, nếu như mình nhấn error Nói chung là thì cái mất bét hết. đó, đối với base sector, bét ổ cứng á, thì gì các bạn sử dụng cái chương trình đó là Partition mini tool Windows á, các bạn dùng nó vô vậy các bạn kiểm tra cái base sector, vì base sector đây có thể là bị bét một phần, có bị một phần, hoặc là nó bị, hay là nó bị hết hơi khi mà các bạn mà kiểm tra bước nó lên á. Nếu như mà nó đã bị hết rồi thôi, tốt nhất là mua ổ cứng mới nha. Còn nếu như nó bét một phần còn cứu được thì cứu, còn cứu được nữa thôi ha. Vì nó có hai phần, base sector 1 và base sector 2 ha. Mua cho chắc hả? Mua cho nó chắc. Mua ổ cứng bây giờ cũng đa giá, cũng đâu bao nhiêu đâu. Nhưng mà về các cái đồ đều, nói chung là ở trên mình nói cho vui thôi. Ở trên thị trường giờ có hai cái món các bạn không thể nào các bạn trả giá được. Một đó là gì? Cái đồ điện tử. Hai đó là gì khi các bạn mua các bạn không bao giờ trả giá được. Người ta nói giá bao nhiêu đưa bấy nhiêu hả? Thuốc. Mình nói cái thứ nhất là, cái thứ hai đó là gì theo các bạn nè? Thuốc này. Ở đây có chị có anh Hưng là anh biết nè. Cái viện phí mùi thu vào thuốc không mới trả được chứ. Đó là gì? Thuốc. Người ta kêu phải dùng một cái liều thuốc 15.000, người ta kêu 15.000 là các bạn phải đưa 15.000, 20.000 còn đưa 20.000 mà gì? Con gái hả? Hai là con gái hả? Ui da, biết bao nhiêu cho đủ. Mới căng con gái là biết bao nhiêu cho đủ. Con gái người ta gọi là gì? Người ta gọi con gái là gì? Ở đây ai có gia đình rồi định nghĩa là biết ngay định nghĩa vợ là gì? Ai định nghĩa thử cái nào, nói vui vui cho nào. Cơm mà thầy. Hả? Cơm mà. Vợ là cơm hả? Vợ là cơm nguội của mình, như là bát phở ở hàng xóm hả? Vợ là nóc nhà luôn kìa, để vợ lên đầu là trường sinh bất lão luôn kìa, quýnh bự ghê không? Trời đang mưa đó thầy, ghê quá. Ủa xét đánh luôn hả? Vợ là gì? Vợ là ngân hàng đầu tư phát triển, đúng không? Đúng không? Vợ là ngân hàng đầu tư phát triển là gì? Chỉ có đầu vào đâu có đầu ra đâu, đúng không? Đúng chưa? Đấy. Rồi cái đó là độ tin cậy ha, giữa hai lần lỗi ha. Rồi ở đây là gì? Mình cho các bạn ở đây đó là có đưa không có lấy là đúng rồi nha. Ở đây là cái dung lượng sẽ gì tăng dần, tốc độ nó giảm dần và giá thành bit nó sẽ giảm dần xuống. Còn đó là tập lệnh cách hành ghi các bộ nhớ bộ nhớ cây, bộ nhớ chính, bộ nhớ ngoài và bộ nhớ mạng. Thì tại sao các bạn thấy ở đây có bộ nhớ mạng nó lại nhiều như vậy ha? Thì bộ nhớ mạng là gì? Do mạng là một cái bộ nhớ gì khi các bạn bắt mạng ở trong nhà, ví dụ như một cái máy mà nó yếu nhưng mà gì nó có thể chia sẻ được các cái dữ liệu vào các máy khác, có thể gắn được cái dữ liệu cho nó. Vậy thì cho nên thì gì? Cái dung lượng nó sẽ tăng dần lên, nhưng mà tốc độ ở đây chắc chắn sẽ bị giảm, tại vì đi theo cái bộ nhớ mạng ở đây thì nó kéo theo nhiều cái, đó là các bộ nhớ cây đi theo ha, các tập tin rác đi theo, nên nó làm sẽ nặng máy hơn. Cái này bây giờ là mình còn dùng đến RAM, chứ hồi là cái này giờ các bạn kết nối máy là còn có sử dụng bộ nhớ RAM, chứ hồi là mình không có kết nối kết nối mạng mà không dùng bộ nhớ RAM đâu. Đợt đó là mình chơi cái hệ đó là boot ROM á, mình thay boot ROM luôn, chứ không có dùng cái bộ nhớ mà bộ nhớ RAM này, mình dùng bộ boot ROM luôn, boot lên luôn. Giờ cho dù có máy có nặng có máy rồi các bạn cái đời có thấp đi chăng nữa thì gì vẫn chạy phà ha, tại vì nó chia sẻ được tài nguyên nên nó không làm nặng máy. Rồi tiếp theo chúng ta nói đến cái bộ nhớ trong. Theo các bạn, bộ nhớ trong đây đó là gì nào? Bộ nhớ trong, bộ nhớ trong của máy tính gồm gì nào? Anh đã nghe thử coi, gồm gì? Bộ nhớ trong của máy tính. RAM hết rồi. Rồi một RAM. Gì nữa không? ROM. Hả? ROM. Hai. Gì nữa không? SSD bộ nhớ ngoài rồi. SSD bộ nhớ ngoài rồi, làm gì có bộ nhớ trong. SSD là ổ cứng, anh bạn có thể cầm đi ra ngoài được không? Bạn có cầm đi được không? CPU bạn cầm đi được không? Hả? Các bạn có tháo rời cầm đi được không? CPU là bộ vi xử lý được rồi. không?
ổ cứng SSD các bạn cầm đi được không, cầm đi ra ngoài được không? SSD với HDD sắp đi ra ngoài được. Sắp đi ra ngoài cắm vào ổ khác nó chạy không? Chạy cắm vào rồi. máy tính khác nó chạy không? Chạy. Có chạy đúng không? Cái đó đâu phải là bộ nhớ trong đâu, cái thành đó thành những bộ nhớ ngoài ra rồi. Ở gì nữa nào? RAM đúng, ROM đúng. RAM mà khi các bạn tháo ra chắc chắn là không các bạn cắm qua bên nào không được rồi. Bộ nhớ đệm hay gọi là bộ nhớ cây. Thì chúng ta sẽ có 3 cái bộ nhớ chính ở trong cái bộ nhớ trong này. Đó là gì? Bộ nhớ trong đây là bộ nhớ có thời gian truy cập rất là nhỏ và gì? Được dùng để nạp vào cái hệ điều hành và ghi cái chương trình và cái dữ liệu trong cái thời gian mà xử lý. Và cái bộ nhớ trong ở đây chúng ta gồm có là gì? Bộ nhớ trong gồm các cái mức bộ nhớ mà CPU có thể truy cập trực tiếp, được chưa? Và bộ nhớ trong gồm các loại đó là cây, RAM và ROM. RAM thì gì? Bộ nhớ cây và bộ nhớ RAM đây là bộ nhớ các bạn có thể đọc và có thể ghi dữ liệu. Nhưng mà gì? Nó có một cái là gì? Bị mất cái thông tin khi các bạn mất cái nguồn nuôi. Ví dụ như các bạn đang soạn thảo hay các bạn đang tính toán gì đó trên Excel, PowerPoint hoặc là Microsoft Word, nhưng mà gì? Các bạn đang soạn thảo nửa chừng thì gì? Bị mất điện. Thì sau khi các bạn mở lên nó còn không ạ? Còn không? Còn không? Nó còn cái lưu lại cho các bạn không? Hay lúc đó là các bạn phải đi ruột lại. Vẫn còn. Mình dám hứa các bạn là vẫn còn. Vẫn còn chứ là không còn đâu. Vẫn còn. Chắc chắn là vẫn còn. Nhưng mà gì? Phải dùng đến phần mềm mới lấy lại được. Trên cái bộ Office của hiện tại trên bộ Office nó có một cái lấy lại trong cái thời gian mà các bạn bị mất. Nhưng mà nó lấy lại được ít lắm, không nhiều. Rồi thứ hai đó là bộ nhớ ROM. Thì bộ nhớ ROM ở đây đó là gì? ROM đây là bộ nhớ chỉ cho phép các bạn đọc dữ liệu, cho phép đọc thôi nha, chứ không ghi được. Và gì? Cái dữ liệu của các bạn sẽ không bị xóa khi các bạn bị mất nguồn. Thì cái đây đó là gì? Khi mà các bạn đang làm việc hoặc chơi game ở trên một máy tính, là gì? Quá trình về đó là gì? Bị mất điện, đúng chưa? Rồi khi đó các bạn bật máy thì máy có chạy không ạ? Khi có điện xong rồi các bạn bật máy có chạy không? Có lên không? Có lên không? Có không? Có không? Có đúng không? Đó là gì? Đó là bộ nhớ ROM, có nghĩa là gì? Bộ nhớ cài theo chương trình. Được chưa nào? Và khi các bạn có mất điện đi chăng nữa hay các bạn có làm gì đi chăng nữa thì nó vẫn vô, vẫn chạy vô Win. Vì những cái file này là file đã ghi sẵn trên tập lệnh của máy rồi và cùng sản xuất của máy rồi. Và khi có mất đi chăng nữa thì nó vẫn đọc được. Khi có mất điện đi chăng nữa nó vẫn đọc được và nó sẽ gì? Khởi động cái máy tính cho bạn. Rồi đầu tiên chúng ta nói về cái bộ nhớ cây. Thì cái bộ nhớ cây đây là cái bộ nhớ đệm giữa CPU và bộ nhớ chính RAM. Và nó có một cái tốc độ rất là cao và cho phép CPU đây là truy cập dữ liệu nhanh hơn từ cái bộ nhớ chính. Ví dụ như khi các bạn gõ một cái từ thì nó sẽ đi qua cái bộ nhớ cây này trước. Bộ nhớ cây này nếu như không có thì nó sẽ đi qua gì? Nó sẽ tìm đến cái CPU, những cái lưu trữ trong cái CPU để nó cho nó xuất cái từ đó ra. Và thứ hai là bộ cây thường là đặt thêm cái tên chip của CPU. Ví dụ như là chip Intel 8085 chẳng hạn, hoặc là 8085 Intel, đó là cái tên chip. Và khi mà CPU mà cần đọc cái dữ liệu thì nó sẽ tìm trong cái bộ nhớ cây này trước. Và nếu như không thấy thì nó mới tìm trong cái bộ nhớ chính của máy. Được chưa? Và bộ cây ở đây được làm từ cái RAM gọi là RAM tinh hay gọi là SDRAM và cái SRAM. Và cái SRAM này hiện tại trên thị trường khi các bạn mua RAM tinh ở đây thì giá nó nằm khoảng từ 1 triệu đổ lên, tính tiền kiều đổ lên chứ nó không có tính tiền trăm ha. Và các cái bit được lưu trữ bằng flip flop, nó có một cái cấu trúc phức tạp và giá thành khá cao. Thấy chưa? Đây được gọi là RAM tinh. Được chưa nào? Cái này thì đối với mấy đời cũ thì hay dùng, còn bây giờ nó không dùng cái RAM này đâu, giờ nó bỏ RAM này rồi, vì RAM này đắt quá đâu ai dùng. Nếu như bạn nào mà chơi sang thì dùng được. Đó, nghĩa các bạn mà đầu tư cái máy mà để chơi game đồ này kia thì các bạn có thể dùng cái SRAM này. Và khi các bạn dùng cái SRAM này thì nó cũng tương đương với số tiền. Tại vì những cái đồ điện tử mà liên quan đến máy tính ở đây nó không tính bằng VND mà nó tính bằng gì ạ? Tính bằng gì? Tính bằng gì? Tính bằng gì ạ? Tính bằng gì? Tính bằng đô. Tính bằng USD. Ở đây tính bằng đô chứ nó không tính bằng VND nha.
tại vì nếu tính bằng VND thì rớt giá sao, đúng không? Ai biết được Việt Nam hay rớt giá, mà đồng tiền Việt Nam rớt giá mà, cho nên nó phải tính bằng gì, bằng đô, chứ nó không tính bằng VND đâu. Và khi các bạn mà lên trên mạng các bạn mua thì nó cũng để là bao nhiêu đô, đúng không? Và các mình nhớ cái RAM tinh này á, thì hồi lâu mình mới mua một cây khoảng triệu mấy, 2 triệu cây, giá thành là khá cao. Tiếp theo là chúng ta nói đến cái bộ nhớ này là bộ nhớ RAM. RAM hay gọi là Random Access Memory nha. Và bộ nhớ RAM ở đây thì như thế nào? Thì RAM đây là một bộ nhớ phổ biến hiện nay, là RAM đồng hay gọi là DDRAM hoặc là Dimensity RAM, và nó có cấu trúc là đơn giản, tốc độ thì chậm hơn và giá thành nó cũng thấp hơn so với SRAM. Và khi đối với cái thằng DRAM này các bạn mua cái giá thì cũng 500 có, 700 có, 1 triệu có, 2 triệu có. Giá gọi là thượng vàng hạ cám. Thế nào? Và mục đích của nó là gì? Dùng để nạp vào cái hệ điều hành khi các bạn khởi động máy tính. Và gì? Để chứa các cái lệnh chương trình ứng dụng, để lưu trữ cái dữ liệu tạm thời và chờ CPU đọc hoặc là ghi. Và các cái máy tính cá nhân ngày nay thường có RAM là khoảng từ 2 đến 8 GB RAM. Và đa số thì các máy tính cá nhân ngày nay đều sử dụng đó là SDRAM. Và trong SDRAM này nó lại được phân lớp thành đó là gì? DDRAM, DRAM 2 và DRAM 3, hay gọi là DRAM 1, DRAM 2, DRAM 3. Khi các bạn cắm vào máy của bạn á. Tiếp theo đó là ROM. Thì các bạn nhìn vào cái máy tính của các bạn, cái chỗ nào mà nó có nhiều cái chân nhất á, hình chữ nhật mà nhiều cái chân nhất á, cái đó là ROM ha. Thế nào? Các bạn cứ mở cái máy tính của bạn ra, các bạn sẽ thấy cái chỗ nào mà nó dẹp mà nó có nhiều chân á, cái đó là ROM đó ha. Cũng đừng cẩn nghịch đó là gì lấy cái mỏ hàng xong cái gì chích cái mỏ hàng phía dưới để gỡ cái ROM này ra nha. Khi các bạn cắm vào mà gì lỏng một chân thôi là nó cũng chạy, nó cũng không chạy được đâu nha. Cảnh báo trước. Sờ đến phần nào thì được, chứ đừng sờ đến phần ROM ha, đừng có phá cái ROM này là được. Và ROM đây là cái bộ nhớ có cái nội dung là cố định. Bởi vì nó chỉ cho phép người dùng, đó là máy tính, chỉ cho phép người dùng hoặc là máy tính đọc cái dữ liệu như gì, không ghi vào, không ghi được, không ghi vào được. Ở thứ hai, và dữ liệu thường được ghi vào ROM trong lúc mà chế tạo ra cái máy. Cho nên là khi mà có mất điện hay có gì, máy vẫn khởi động vô bình thường. Thứ ba, tập lệnh các cái lệnh cốt lõi để khởi động máy tính, như là các cái đĩa mà truy cập các đĩa cứng nè, rồi tìm hệ điều hành nè, và nạp vào RAM. Tập lệnh này được gọi là BIOS. Thì BIOS ở đây là tùy theo cái đời máy, ví dụ như là HP hoặc là Asus hoặc là Acer, Samsung hoặc là LG. Thì khi các bạn nhìn vào cái hệ thống BIOS này có thể là gì nó sẽ theo các cái phím từ F1 đến F12 ha. Và một số thì nó lại sử dụng đó là phím delete, một số thì lại sử dụng phím disket EC. Rồi giờ chúng ta nói đến cái bộ nhớ ngoài. Thì cái bộ nhớ ngoài đây là các bạn thấy cái đĩa CD nè, đĩa mềm này, hoặc là đĩa vi, đúng không? Đầu tiên là cái đĩa cứng. Thì cái đĩa cứng ở đây đó là gì? Cái đĩa cứng gồm nhiều cái đĩa mà xếp chồng trục lên nhau. Không sao bạn, không tí thì mình còn tắt được mà, ảnh hưởng đến lớp tí thôi. Đĩa cứng ở đây là đĩa cứng, là một cái đĩa cứng gồm nhiều cái đĩa xếp đồng trục lên nhau, được như nào? Để có ở đây là nếu các bạn nào mà nhà mà đang còn xài cái máy hát mà máy hát bằng cái đĩa nhựa á, biết cái máy hát bằng cái đĩa nhựa không? Các bạn quay sau đó các bạn thả vô á, các bạn biết cái đĩa đó không? Cái máy hát quay á, đó, cái đó thì cái đĩa cứng của bạn không khác gì cái đó hết đó. Và mỗi cái đường mà mỗi cái mặt đĩa được chia thành nhiều cái track, và các cái track này được chia thành các cái sector. Thì các bạn nhìn thấy những cái đường vòng á, còn một cái DVD thôi không phải cái thớt đĩa đâu nha. Ở đây không phải là cái thớt đĩa nha. Trên cái đĩa nó có những cái đĩa nhựa, cái đĩa mà nghe nhạc bằng nhựa, đúng rồi.
thì trên đó là gì, nó có nhiều cái phong, mỗi cái phong là một sector, được chưa? Thì cái ổ cứng của các bạn y chang vậy đó, như thế nào? Tiếp theo đó là cái đĩa cứng ha. Còn đối với đĩa quang thì gồm các loại như DVD, CD hoặc là BD, được chưa? Và ngoài ra còn có các bộ nhớ bán dẫn dùng công nghệ là flash, như là thẻ nhớ nè, thanh nhớ USB và ổ cứng thẻ rắn SSD. Và ở đây thì mình nói đến cái đĩa cứng thì không biết ở đây ai đã gì. Thì thường khi các bạn mua một con máy, bây giờ trung bình một con máy bây giờ cũng phải là 5 triệu đúng không ạ? 5 hay 6 triệu một máy tính đại bàng, 5 hay 6 triệu, 5 hay 6 triệu đâu, hay là 4 triệu? 5 triệu. 5 triệu đúng không? Thế các bạn thì cái giá của con máy đó cái giá mà của cái máy tính của bạn là nó bán cho các bạn 5 triệu 6 triệu, nó phải giá thực không ạ? Cái đó phải là cái giá thực của cái máy các bạn không? Dạ không. Phải không? Phải giá thực không? Phải giá thực không nào? Làm thế nào? Chính xác. Ở đây đó là giá mà người ta báo cho bạn 5 triệu 6 triệu đó không phải giá thực đâu ha. Ví dụ người ta báo giá cho các bạn đó là 6 triệu thì thực ra con máy của bạn chỉ có 5 triệu thôi. Rồi báo 5 triệu thì thực ra giá của các bạn chỉ có 4 triệu. Thế còn 1 triệu còn lại để làm gì? Trả nhân viên. Hả? Còn 1 triệu còn lại để làm gì nào? Ai nói nghe lãi. Trả lương nhân viên này. Con Grab á. Con Grab con máy cho con Grab được bao nhiêu đồng đó? Bảo hành nhé. Đúng. Anh nào ở đây, bạn nào nói ở đây Thảo thì ở đây nói bảo hành đúng nè. 1 triệu đó là 1 triệu tiền bảo hành. Nhưng mà gì? 1 triệu tiền đây là tiền bảo hành, nhưng mà gì có các bạn có cái đó là gì? Khi mua máy về, người ta mua máy như thế nào để im chang như vậy, không có dám bất cứ làm, không dám đụng đến bất cứ cái gì hết. Đúng chưa? Đúng không? Đúng này. Đúng không? Dạ đúng ạ. Cuối cùng là các bạn cho người ta ăn không mất 1 triệu. Đúng chưa? Nên khi các bạn mua về các bạn phải làm gì ạ? Các bạn phải làm gì? Gỡ ra thôi. Sao cho nghe là cái chỗ mà nó bán máy cho mình đó, nó ngồi đó, nó gọi là gì? Đến khi mà nó nói thôi mày đừng có phá nữa thì được. Có nghĩa là gì? Không biết các bạn như thế nào, chứ riêng mình mua máy về thì mình nói vui các bạn vui thôi, chứ mình mua máy về mình lần đầu tiên mình mua cái máy về, mình phá cái máy của mình đó, mình thay trong vòng 1 năm đúng không? Có máy thường người ta bảo hành cho các bạn được trong vòng bao nhiêu lâu? 1 năm đúng không? Đúng không? 1 năm. Dạ. 1 năm thôi. Đối với ổ cứng là 3 năm, đúng chưa? Dạ. Đúng không? Thì đối với mình á, người ta thay cái RAM cho mình á, nó thay có 1 năm nó thay có 4 cái RAM cho mình thôi. 1 năm có 4 cái RAM cho mình thôi. Người ta biết mình phá nhưng người ta không nói được gì hết. Đấy, để gì phải lấy lại được cái tiền bảo hành đó chứ. Còn riêng ổ cứng á, mình phải nói láo thì tôi thay thứ nhất là 3 cái ổ cứng trong vòng 1 năm, thay 3 ổ cứng. Người ta biết mình làm nhưng người ta có nói không được, được chưa? Nhớ cái về các bạn phải làm sao? Các bạn phải lấy được, các bạn lấy được cái tiền bảo hành đấy, chứ không lẽ các bạn cho người ta cho không có tiền bảo hành đó. Và xin hứa rằng khi người nào người ta bán máy cho bạn, người ta tính toán hết rồi, hết thời gian bảo hành là chắc chắn bạn sẽ bỏ tiền ra. Không bị men thì cũng bị ổ cứng, mà không bị ổ cứng cũng bị ổ DVD, mà không bị DVD thì cũng gì lỏng tụ lỏng chân nha. Không, cái này không hề đánh lực, cái này làm đúng rồi chứ không hề đánh lực. Người ta biết nhưng người ta không làm được gì hết. Đúng rồi, phải xài hết công suất của máy chứ. Các bạn không xài hết công suất của máy sao các bạn biết được? Ra thì làm gì? Ở đây có nhiều người bên công nghệ chắc biết bên công nghệ nhiều nè, kích lên cho nó cháy đi rồi mang ra bảo hành. Kêu người sao cháy? Cái ổ nhà tôi điện ổn định, có dùng ổ áp đàng hoàng, và anh cái RAM anh bán cho tôi vì sao bị cháy, anh bảo hành cho tôi rồi chắc chắn đưa cái RAM mới cho bạn thôi. Ổ cứng cũng thế, đừng kích ổ cứng cháy nha. Các bạn mà kích ổ cứng cháy là có chuyện à. Các bạn phải làm nhẹ nhàng tình cảm thôi. Các bạn phải làm sao để cho nó thay cái ổ cứng, mà phải cái gì à? Nó nghe được cái tiếng nhưng mà gì nó không thấy được một cái vết nào ở trên cái ổ cứng của các bạn á. Như vậy là các bạn cái gì là lấy được cái tiền bảo hành rồi đó nha. Nội lấy cái ổ cứng nó đi thôi là lấy được cái tiền bảo hành rồi đó. Ổ cứng thì các bạn mua mấy triệu cho bộ. Lấy ra hơi nóng làm cái gì? Lấy ra hơi nóng nó thấy ngay. Rồi các bạn mà lấy ra hơi nóng là nó phát hiện ra ngay.
Đây mình không hề hơi nóng, không làm gì cả, nhẹ nhàng tình cảm thôi ha. Khôi phục dữ liệu theo phim nữa, khôi phục làm gì? Cái ổ cứng mà khi nó để vô cho nó ghé sát cái lỗ tai vô, nghe cái tiếng tóc tóc anh thay giùm em kim công rồi, anh thay ổ cứng khác giùm em cái vui vẻ mà thay thôi. Bây giờ có khó chịu cũng phải thay thôi, được chưa? Cho nên là khi các bạn mua về thì các bạn nhớ xài cho nó hết công suất đi, như nào đấy. Trời, lỡ bảo hành mà dẫn theo phim như dữ liệu chú phim nữa, yên tâm, trước khi nó bảo hành thì cái gì phải kêu nó có hết tất cả dữ liệu qua có ổ bên kia cho tôi, vì những dữ liệu là gì cái dữ liệu của tôi anh phải có qua không gì khó cả Rồi tiếp tục chúng ta nói đến đó là các thiết bị vào ra này. Thì các thiết bị vào và các thiết bị ra đây như sau. Đầu tiên là thiết bị vào, ở đây chúng ta sẽ có là bàn phím và con chuột. Còn thiết bị ra ở đây có thể là màn hình, có thể là máy in và ngoài ra thì còn có một số thiết bị vừa là thiết bị vào vừa là thiết bị ra, như là màn hình cảm ứng nè, modem nè, có ổ đọc và ghi đĩa. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói đến cái bàn phím. Đây là gì? Các bàn phím nè và con chuột. Con chuột thì hiện tại bây giờ là phổ biến là chuột quang và nó sử dụng đó là một nút cuộn và hai nút bấm. Bàn phím thì bàn phím cơ. Vậy hiện tại thì mình nghĩ là ở đây thì có nhiều người sẽ đầu tư nguyên một cái bàn phím cơ mà nó có đèn để chơi game, và nó có đèn chạy xung quanh chớp nhá, nhìn nó chỉ là đèn bắt mắt, đúng không? Hiện tại ở các quán net người ta vẫn chơi cái đó, đúng không? Và còn ở đây là cái máy máy scan Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói đến cái bàn phím. Thì bàn phím ở đây gọi là keyboard. Thì đây là cái thiết bị dùng để đưa vào cái máy tính những cái lệnh điều khiển và những cái dữ liệu. Và các bàn phím thường được thiết kế là cái giao diện tương tự như của một máy tính đánh chữ, và có ưu điểm đó là tránh mắc kẹt cơ khí của các phím. Và nó có một cái giao diện ở đây là giao diện QWERTY. Và đây là sơ đồ của một bàn phím. Và có ai rảnh, có ai trong số các bạn rảnh như mình ngồi đếm các phím chưa? Có ai rảnh, có bạn nào rảnh như mình ngồi đếm có bao nhiêu phím chưa? Hồi xưa thầy. Hồi xưa thầy. Có người có rồi. Vậy thì bao nhiêu phím Theo các bạn thì có bao nhiêu bàn phím, có bao nhiêu phím Bao nhiêu phím Để đếm lại. Để đếm lại nữa hả? Rồi ok, nói chung là mình cũng cho các bạn luôn. Ở đây có khoảng là 104 phím thôi không nhiều đâu bàn phím chúng ta có khoảng là 104 phím và được chia thành 4 nhóm sau. Tại vì lúc đầu mình mua máy tính về cũng thấy cái bàn phím nó kêu ủa này bao nhiêu phím ta, ngồi đếm đúng thật là đúng là 104 phím, gọi là full luôn nhưng mà bây giờ hiện tại các bạn mà mua cái phím mà game của các bạn nó sẽ mất đi một mớ, nó chỉ có khoảng cỡ trăm mấy thôi, cho đến trăm nó sẽ mất một số. Rồi và được chia thành 4 cái nhóm chính như sau. Đó là gì? Đầu tiên là nhóm phím chữ. Ở đây thì các bạn là gồm các phím chữ cái, chữ số và các cái dấu họ, dấu ngã đồ này kia Tiếp theo đó là các phím chức năng. Thì các phím này là thực hiện một số yêu cầu nào đó, từ F1 cho đến F2, từ F1 cho đến F12 là các phím chức năng. Thì các phím này để vô cái gì? Chế độ save mode hoặc là chế độ BIOS của máy Nhưng mà gì? Nói đến cái hệ thống BIOS đây mình cũng nói luôn là gì, những người nào mà đang xài cái máy đó là Sony Vaio đối với máy Sony Vaio thì các bạn sử dụng các phím từ F1 đến F12 không có tác dụng gì cả. Những người nào đang xài cái Sony Vaio thì mọi người để ý trên cái bàn phím của mọi người gần cái phím mà nút nguồn thì nó sẽ có 3 cái, đó là Acid, Web và Vaio. Thì nếu các bạn vào được cái phần mà BIOS của thằng Sony Vaio này thì các bạn sẽ nhấn cái nút đó là gì? Khi các bạn tắt hết nguồn đi tắt hẳn nguồn đi luôn thì sau đó thì các bạn sẽ nhấn cái nút đó là Axis thì nó mới vô được hệ thống đó là BIOS cho các bạn nhé. Mưa dữ trời. Rồi tiếp theo các bạn nghe nói được không ạ? Các bạn nghe nói không ạ? Nó giật nghe lắc mạng hay gì quá không? Dạ không, bình thường. Không ồn nghe nhưng đúng mà không? nó giật chưa? Nghe bình thường. Không ồn đúng không? Rồi. Dạ không. Sợ ồn do mưa em thấy nó ồn. Rồi ok bạn. Và cái nhóm thứ ba đó là nhóm
điều khiển ở đây gồm đó là gì, để xác định một số cái chức năng đặc biệt như là escape là cái nút mà EC á, dùng để thoát ra các cái chương trình, rồi cap lock, shift, control, alt tab hoặc là insert. Và cái nhóm phím cuối cùng đó là nhóm phím điều khiển các con trỏ màn hình, đó là gồm các phím mũi tên như là đi lên, xuống, qua trái, qua phải, phím home, phím end, bay up và bay down. Yeah. Đó là các phím mà điều khiển con trỏ. Thì hiện tại bây giờ các bạn học là các bạn được sử dụng con chuột, chứ hồi lâu mình học á, là người ta không cho mình sử dụng chuột, thầy mình không cho mình sử dụng chuột, tại vì đó là gì, theo một nguyên tắc, lý do đó là gì, ông thầy mới nói đó là trong một ngày đẹp trời nào đó mà lỡ cái phần mềm của các bạn bên cái hard disk của con chuột mà nó bị hư, thì không có chuột thì lấy gì mà điều khiển mà làm máy đó. Cho nên cái hồi mình học đó là mình còn là sử dụng tổ hợp phím nóng thôi, sử dụng các con phím thôi ha. Còn các bạn bây giờ thì đừng sử dụng chuột, cái đó là lâu mình có sử dụng chuột đâu, chuột của mình bị mèo tha hết ha. Rồi, và khi chúng ta ấn một cái phím nào đó thì cái tín hiệu được truyền đến cho cái máy tính thông qua một bộ lọc mã, và tương ứng với ký tự của các cái phím đó, các cái phím mà các bạn mà chúng ta ấn ha. Rồi tiếp theo chúng ta nói đến con chuột, thì con chuột ai cũng biết rồi đúng không ạ? Đây là thiết bị dùng để chỉ định cái điểm làm việc ở trên màn hình mà rất là phổ biến nhất, và nó hoạt động theo một nguyên lý, đó là gì, chuyển động theo hai hướng so với cái bề mặt mà bên dưới để nó phát hiện ra cái sự di chuyển. Và chuyển động của con chuột trên cái bề mặt mà phiên dịch bề mặt được phiên dịch thành một cái chuyển động của con trỏ trên màn hình giao diện đồ họa. Và cái dạng phổ biến hiện nay á, là gồm một nút bấm và hai nút bấm và một nút cuộn. Và thông thường thì cái nút bên trái dùng cho cái thao tác đó là lựa chọn đặt vị trí của con trỏ màn hình, và nút bên dưới là để hiện cái menu. Nút bên phải là hiện cái menu. Và con chuột ở đây chúng ta cũng có hai loại phổ biến, đó là con chuột bi và chuột quang. Thì không biết nhà ai giờ còn giữ con chuột bi nào không ạ? Nếu giữ chuột bi này mà giữ hai con thì rất chi là ok nè. Vì sao gọi là ok? Tại vì gọi là khi mà mang đi bắn bi thì không có bi nào chịu nổi nó đâu ha. Rất chi là bền. Đây nhà đang còn nè. Thì gì? Sự chuột bi ở đây thì nó sử dụng cái cơ chế là cơ học, có một viên bi hình cầu ở dưới cái con chuột, và khi con chuột này nó chuyển động thì nó sẽ chuyển động vào hai cái trụ đặt vuông góc với nhau. Nhưng mà lại trường này có một cái nhược điểm, đó là gì dễ bị kẹt do bẩn. Có nghĩa là gì, sau khi mà dùng chuột một thời gian mà thấy mà nó thấy nó không theo ý của mình nữa, mà thấy nó kẹt rồi đó, gì vặn ra lấy hồn bi đi rửa, rồi sau đó là gì, vệ sinh của chuột ở bên trong. Đúng rồi, nó chậm lại nè. Rồi sau đó nếu như có hai con chuột buồn thì về xách ra bắn bi chơi. Cái này hồi lâu mình chuyên gia đi rửa chuột xong mình với một người bạn nữa không biết làm gì, xách đầu đi bắn bi chơi vậy. Tiếp theo, hiện nay và chuột phổ biến hiện nay là mình dùng đến chuột quang. Thì chuột quang này nó hoạt động như thế nào? Thì loại chuột này nó sẽ gì, chụp ảnh liên tiếp trên cái bề mặt bên dưới của con chuột, và sau đó thì nó sẽ gì, so sánh để nó phát hiện ra cái sự dịch chuyển của con chuột. Và chuột bi này thì thường là dùng diode phát quang hoặc là phát laser hồng ngoại để gì, chiếu sáng cái bề mặt bên dưới. Nó có một cái ưu điểm, đó là gì, cái độ phân giải của nó cao hơn, cho nên kết quả nó chính xác hơn và hoạt động tốt hơn trên nhiều cái bề mặt khác nhau, và không bị kẹt do bẩn như là chuột bi. Tiếp theo, màn hình. Thì màn hình ở đây thì chúng ta cũng có nhiều loại màn hình ha. Thì màn hình là một cái thiết bị mà hiện chữ hay là ảnh bằng cách tạo ra các cái lưới điểm ảnh, hay gọi là pixel, rất là nhỏ và có màu sắc khác nhau, và các yếu tố thường ảnh hưởng đến chất lượng ảnh này như sau. Đây là cũng giống như là gì, khi các bạn mua một cái máy điện thoại nè, các bạn coi thử nhưng có phải đây là những cái mà gọi là cái tiêu chí khi các bạn mà đi mua điện thoại không nha. Đầu tiên đó là kích thước màn hình. Cái thứ hai là cái độ bit, có nghĩa là cái thước đo có độ sắc nét của ảnh. Cái thứ ba là gì, độ rộng của góc nhìn được xác định bởi cái góc lớn nhất mà người sử dụng vẫn nhìn rõ cái ảnh màn hình. Cái thứ tư đó là gì, cái tốc độ đáp ứng. Đây là khoảng thời gian cần thiết để một cái điểm ảnh thay đổi từ đen thành trắng, rồi đổi lại thành đen.
Cái thứ ba đó là gì? Cái thứ ba đó là gì? Độ sâu của màu sắc. Đây là cái số màu mà cái màn hình có thể hiển thị được. Và cuối cùng đó là gì? Cái độ phân giải. Đây là cái thước đo về cái khả năng thể hiện tinh tế của màn hình, đúng không? Khi các bạn đi mua điện thoại di động, các bạn dựa theo các tiêu chí này, đúng không ạ? Đúng không? Có không? Đầu tiên là các bạn coi màn hình trước, sau đó coi độ sắc nét của ảnh, đúng không? Dựa vào cái độ các cái bit và pixel, có không ạ? Đúng Em không? coi pin này. Pin, dung lượng pin. Một số người thì quan tâm đến dung lượng pin. Rồi gì nữa không? Thêm dung lượng pin vô nữa là đủ rồi, đúng không? Đúng chưa? Rồi thì camera ở đây nè, camera là tính theo cái độ pixel nè, bao nhiêu pixel nè, thấy chưa? Bao nhiêu pixel đây, đúng chưa? Là cái màu sắc của ảnh nè, hoặc cái độ bit đây nè, là cái đo độ sắc nét bao nhiêu bit nè, đúng chưa? Bao nhiêu màu nữa, đúng chưa nào? Đấy. Rồi về màn hình của chúng ta ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái loại màn hình. Thì trước đây á, mà ai mà giờ trước đây á, thì là một hình phổ biến, đó là đèn tia âm cực, hay gọi là đèn CRT. Đây là một cái loại đèn mà dùng cho TV. Thì cái loại này nói chung là rất chi là nặng và nó có một cái độ dài lớn, chiếm nhiều cái diện tích. Yeah. Nhưng mà ngày nay á, thì chúng ta lại dùng các cái loại phổ biến như là màn hình mỏng này, nhẹ này, dùng cái công nghệ tinh thể lỏng LCD hoặc là plasma. Và cho hỏi thử lớp mình là có ai coi phim 3D ở trên cái màn hình này, trên màn hình vi tính chưa? Đó, có ai coi chưa? Có phim 3D á, đeo kính 3D vô coi luôn á, có ai coi chưa? Chưa thầy, chưa. Chưa ai coi luôn hả? Thấy có ông anh làm rồi mà em chưa dám làm thầy. Rồi có người rồi nè. Bạn Nghĩa, gì Trần Đức Nghĩa làm rồi à? Anh coi rồi à? Lại cái độ chảy của màn hình, xong rồi đeo ngay cái kiến các màu vô thì nó mới đưa lên được. Nhưng mà còn kính 3D vô thôi, chỉ cần ra mua bộ kính 3D khoảng 300 hay mấy trăm á, rồi mà đeo về. Anh thấy gì thế nào ạ? Nó có giống như ở rạp không? Giống như ở CGV không? Nó không uy phong lắm. nó không phải nhỏ lắm mà. Ok rồi, nó mình mới kỳ lắm. giải rồi anh, đúng không? Nó đưa màn hình ra chút xíu, nhưng mà kiểu như là mình không thấy rõ lắm, nhưng mà mình cũng thấy cái sự khác biệt của khi mà không có xài cái màn hình. Đó, nếu như anh mua cái màn hình mà plasma, màn hình cong plasma á. Cái đó thì khác, mình có cái 64 inch đó, cho nên nếu là mình coi cái đó thì ok, cái đó thì đẹp rồi. Quá trời đẹp đúng không? Em đang nói không? Em đang nói cái màn hình plasma, mà màn hình máy tính plasma, màn hình cong á anh. Cái màn hình máy tính thì không, mình chưa chưa coi hả? Anh coi trên màn hình plasma nó cũng vậy thôi, nó cũng giống như anh coi ở CCTV, nhưng mà rất tiếc là gì, nó không có âm thanh nổi. Và muốn được âm thanh nổi ở đây thì nhớ gì, ra mua cái bộ chuyển đổi, bộ rack á, là nghĩa là một cái đầu nhỏ anh sẽ cắm vào cái máy tính của anh, còn cái đầu lớn thì gì sẽ cắm cái đầu loa, cắm cái rack loa bỏ vào, rồi sau đó là anh nghe cũng hơi bao phê luôn. Đó, và ở đây thì có ai đã từng lấy cái điện thoại ha, mọi người chụp trên màn hình TV với trên màn hình máy tính chưa ạ? Dạ, ai đã từng chụp chưa ạ? Dạ rồi. Các bạn có thấy nó có sự gì, các bạn thấy so sánh có gì khác nhau không ạ? Nó cứ bình sao á. Rồi đối với màn hình TV thì như thế nào ạ? Nó bị nhè, nó có sọc 7 màu. Dạ đúng rồi. Có sọc. Còn đối với màn hình máy vi tính à? Là nó cứ bình gì á. Nói màn hình máy vi tính thì nó hơi lon lỗ chút xíu, nó hơi không ngô tí. Rồi ở đây thì nếu như mọi người để ý kỹ thì mọi người sẽ thấy đó là gì, đối với khi mọi người chụp trên màn hình TV cái độ sọc nó sẽ lớn hơn, nhưng mà gì, cái ảnh mọi người chụp vẫn còn nét. Còn đối với trên màn hình mà máy vi tính á, cái độ chạy lên chạy xuống của cái sọc này rất là nhiều, đúng không ạ? Và chụp nó sẽ bị mờ, hơi mờ tí, có không? Tại vì đó là gì, đối với cái đèn TV á là nó là đèn tĩnh nha, chứ không phải là đèn động, nó không chạy lên chạy xuống nhiều, nó chỉ đọc thôi. Còn đối với cái màn hình mà của máy vi tính á, đó là một cái đèn động, nó chạy lên chạy xuống, cho nên các bạn sẽ nhìn cái sọc nhỏ nó nhiều hơn là ở trên cái màn hình TV của bạn á. Nó không tin TV chụp thử biết liền mà, cái này em chụp biết, em so sánh biết.
Rồi tiếp theo chúng ta nói đến cái máy in. Thì máy in ở đây chúng ta cũng có 3 loại thôi nha. Đầu tiên đó là máy in kim. Thì máy in ở đây là cho phép chúng ta là in cái chữ hoặc là hình ảnh mà ra giấy. Thì chúng ta sẽ có 3 loại như sau. Đó là máy in kim, hay gọi là dot magic printer, nó viết theo giống một cái chữ là ma trận á. Thì đây là loại đầu tiên mà ra đời. Chất lượng hình ảnh nó không được mịn cho lắm, nhưng mà gì nó khá phổ biến ở các cái quầy mà thanh toán hoặc là các cái quầy trong ngân hàng, thu ngân ở trong ngân hàng. Khi vô mà các bạn nghe tiếng rét cái đó là máy in kim á. Còn đối máy in phun ở đây là dành cho máy in màu, inkjet printer. Thì ở đây nó sẽ tạo ra các cái điểm ở trên giấy bằng cách là phun cái tia mực siêu nhỏ, và ưu điểm của nó là cái lượng bản in nó rất là tốt, nhưng mà gì, nó tốn nhiều mực và giá hộp mực khá cao. Có nghĩa là ví dụ như khi bạn in ra, đúng không ạ, khi mà trong cái hộp mực của bạn mà hết một cái mực nào đó thì bắt buộc các bạn phải mua nguyên hộp mực, đúng không ạ? Đúng không ạ? Ai lại sử dụng máy này chưa ạ? Chắc có nhiều người dùng rồi chứ. Rồi tiếp theo một cái máy nữa, đó là máy in laser, và cái máy là rất chi là phổ biến, đúng không ạ? Laser printer. Thì đây là một loại máy in dùng kỹ thuật và ưu điểm của nó đây là loại máy in có chất lượng hình ảnh rất là cao, tốn ít mực hơn, cho nên là được dùng rất là rộng rãi. Nhưng mà nó chỉ có 2 màu, đó là màu trắng và màu đen, đúng không ạ? Đúng không ạ? Rồi tiếp theo cuối cùng là liên kết các hệ thống. Thì gì, các cái thiết bị máy tính được liên kết với nhau thông qua các cái đường bus, các cái khe cắm mở rộng hoặc là các kết nối, và các thành phần này thường được liên kết trên một cái bộ mạch chủ. Đó là gì? Đầu tiên là microprocessor, hay gọi là CPU, bộ xử lý. Sau đó đi đến các cặp bus, đi đến RAM, rồi sau đó là gì, đến ổ cứng, và đi đến các cái cổng PCI, đi ra các cái cổng bọt hay cổng GP, và đi theo các cái cáp và đi ra máy in. Và đây là sơ đồ một cái máy tính. Các bạn nhìn ở đây, cái máy tính này chắc cũng hơi cũ rồi. Đầu tiên là mình sẽ nói là ở đây là các bạn thấy, nhìn trong cái máy tính của bạn mà có những cái màu đen đen mà nhỏ nhỏ, đây là mạch ổn định, ổn áp cho CPU ha. Như thế nào? Còn mấy cái chân lớn này được gọi là cái tụ. Rồi ở trong đây được gọi là socket nè, hay gọi CPU socket đó. Tiếp theo là 2 cái cổng này hiện tại bây giờ vẫn còn, có một số thì còn, một số thì đã thay bằng USB rồi. Thì cổng stereo này được gọi là cổng đường và cổng cái dùng để cắm chuột, và khi các bạn cắm cùng đầu với nhau á, cắm cùng cái đầu đi nhau á, thì nó mới vô được. Còn các bạn cắm mà không cùng, không thể nào nó vô được đâu ha, nó sẽ gây ra hiện tượng là gãy cái chân. Rồi tiếp theo đó là cổng parallel. Cổng parallel là cổng này nè, là cổng này dùng để kết nối máy fax hoặc là máy in kim nha. Đây này, cổng parallel này. Rồi tiếp theo là cái cổng Vega, cổng com dưới đây nè, thì dùng để kết nối cho cái màn hình. Tiếp theo đó là net, để cắm dây đường truyền internet đi vào nha. Tiếp theo là có một cái bộ tản nhiệt ở bên trong, đó được gọi là chipset bus. Rồi và đây là gì? Tiếp theo là đến các cái đường ra của cái rack của loud mic. Và có ai hát karaoke trên này chưa? Có ai hát karaoke trên máy tính chưa? Hả? Có ai hát karaoke trên máy tính chưa nào? Chưa hề. Hát karaoke máy tính là nhớ cái loa có công suất lớn một tí nha, đừng chơi cái loa có công suất nhỏ nha. Ví dụ như cái dàn Soundmax 6 loa, 7 loa, 6 loa gì đấy, hát phát là phát loa luôn á. Rồi tiếp theo các bạn nhìn đây, các bạn nhìn vô đây có một cái pin mà màu trắng á, đó được gọi là pin C1, dùng trong cái trường hợp mà khi các bạn bị lỗi hoặc là bị quên mật khẩu gì đó, các bạn xả pin C1 này ra trong vòng 24 giờ, các bạn ráp lại để các bạn đặt lại. Tiếp theo là các cái khe cắm của FDD. Thì cái này dùng cho cái thời mà có cái cáp, thì cái cáp dài á. Rồi và các bạn nhìn thấy là 1, 2, 3, 4, 5 cái cổng, 5 cái màu trắng này á, được là cái gọi là cái cổng PCI. Khe cổng PCI đây có thể là PCI card màn hình này, hoặc là card tiếng ha. Rồi tiếp theo đó đến cái chipset NAND. Rồi cái khe cắm AGV, cái này dùng để là cắm cái mà ổ đĩa A hồi lâu rồi ha. Các khe cắm IDE hoặc là HDD hoặc là CD-ROM thì đây nó cũng nằm trong này, nhưng mà hiện tại bây giờ là các bạn dùng SSD rồi, nên cái này nó sẽ bỏ đi ha. Tiếp theo đó là khe cắm RAM. Khe cắm RAM của mọi người ở đây bây giờ chỉ có 2 RAM thôi, nhưng mà trong cái máy của bạn hiện tại bây giờ mình nhớ là có 4 cái chân RAM lần, đúng không ạ? 4 khe RAM. Và khi các bạn cắm 4 đối với 4 cái khe RAM nó sẽ khác với 2 khe RAM ha.
4 cái RAM ở đây thì các bạn sẽ cắm là theo số chẵn là theo số chẵn và số lẻ là theo số lẻ. Ví dụ như là 1 3 2 4. Các bạn nhớ nguyên tắc đó là gì? Số chẵn đi với số chẵn và số lẻ đi với số lẻ. Còn đối với cái mà có 2 RAM thôi thì các bạn có thể cắm 1 2. Và nếu như mà nó không nhận thì các bạn sẽ cắm ngược lại. Ví dụ các bạn mua một cái cây DRAM 1 về, nếu như nó không nhận thì các bạn sẽ bỏ qua cắm số 1. Rồi sau đó các bạn lấy cái RAM của các bạn mà có trong máy lúc các bạn mua, bạn cắm vào cổng số 2. Thì nó sẽ nhận. Rồi tiếp theo đó là trong cắm nguồn. Đây là các bạn bỏ bộ nguồn ra đây. Bạn cắm rồi sau đó bạn khởi động. Như nào? Rồi và các ở đây chúng ta nói các cái cổng bus, đây là các cái đường truyền mà có thông tin như là dữ liệu là lệnh, là địa chỉ chạy trên đó. Rồi tiếp theo là các khe cắm mở rộng, special slot. Đây được dùng để cắm các loại card màn hình như là card đồ họa, card âm thanh hoặc là các modem. Rồi các cổng bọt thì gồm một số loại cổng phổ biến đó là gì? PS2 là kết nối chuột và bàn phím, Vega là kết nối màn hình, LBT là kết nối máy in, rồi RI45 là cái modem hay gọi là cái dây cắm mạng của mọi người, cái đầu cắm mạng á, rồi RI45 rồi USB để kết nối nhiều rất nhiều cái thiết bị giao tiếp qua cái trường USB, rồi các cái cổng âm thanh và cổng đọc thẻ nhớ. Thì cái bài mà cấu trúc máy tính đến đây là hết. Bây giờ là chúng ta sẽ gì ạ? Cái phần ở đây là điểm danh. Recording stopped. Để mình lấy cái phần điểm danh ra đợi một tí ha.